Xin kính chào quý vị và các bạn. Từ những năm 1960, những bất đồng và mâu thuẫn trong nội bộ của các nước cộng sản, đặc biệt là giữa Liên Xô và Trung Quốc không dịu đi mà ngày càng trở nên trầm trọng và công khai. Những cuộc tranh luận gay gắt và bất đồng giữa hai nước này xoay quanh các vấn đề lý luận, đường lối chung của phong trào cộng sản quốc tế đã dẫn đến sự phân hóa của phong trào cộng sản thành hai phái. Hai nước lớn tranh nhau vị trí trung tâm, công kích lẫn nhau. Đảng nào cũng muốn giành lấy vai trò lãnh đạo các nước xã hội chủ nghĩa và phong trào quốc tế cộng sản. Lúc này, song song với các mâu thuẫn thì Liên Xô tăng cường củng cố quân đội. Năm 1961, Liên Xô có khoảng 12 sư đoàn hùng mạnh, 200 máy bay trên vùng biên giới Xô-Trung. Ngoài bất đồng quan điểm về tư tưởng, đường lối chính trị, Liên Xô và Trung Quốc cũng có nhiều mâu thuẫn về vấn đề lãnh thổ và biên giới. Một trong những vấn đề đó là về Cộng hòa Nhân dân Mông Cổ. Lãnh đạo Trung Quốc luôn có ý định sáp nhập Mông Cổ vào Trung Quốc. Điều này gặp phải sự phản đối mãnh liệt của Liên Xô và chính Mông Cổ. Tháng 9 năm 1964, không từ bỏ ý định bành trướng lãnh thổ, Trung Quốc yêu cầu xét lại các vùng lãnh thổ châu Á mà các hoàng đế Trung Hoa đã để mất vào tay Nga Hoàng ở thế kỷ 19. Thời kỳ này, Trung Quốc cũng gia tăng các hoạt động quân sự, củng cố lực lượng và đầu tư lớn cho quân đội. Năm 1964, Trung Quốc đã cho nổ trái bom nguyên tử đầu tiên của họ tại Lopbusnu. Tuy nhiên, xét về thực tế, sức mạnh quân sự của Trung Quốc tại thời điểm đó vẫn có sự chênh lệch nhất định so với Liên Xô. Sau năm 1965, quan hệ Trung Xô ngày càng trở nên căng thẳng. Ngoại lệ duy nhất không bị chấm dứt là việc Trung Quốc cho phép chuyên chở vũ khí và tiếp liệu của Liên Xô ngang qua lãnh thổ Trung Quốc để hỗ trợ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa trong cuộc xung đột chống Việt Nam Cộng Hòa và Hoa Kỳ trong chiến tranh Việt Nam. Tháng 1 năm 1967, quan hệ ngoại giao Trung Xô chưa chính thức bị cắt đứt nhưng bị rơi vào một tình trạng đóng băng nặng nề do Hồng vệ binh của Trung Quốc bao vây tòa đại sứ Liên Xô tại Bắc Kinh. Năm 1968, lợi dụng tình hình Trung Quốc có nguy cơ nổ ra nội chiến, Liên Xô gia tăng việc triển khai quân đội của họ dọc theo biên giới Trung Quốc, đặc biệt là vùng biên giới với Tân Cương, nơi mà có thể dễ dàng nuôi dưỡng mầm mống phong trào ly khai. Thời điểm này, Liên Xô có 25 sư đoàn, 1.200 máy bay và 120 hỏa tiễn tầm trung. Tuy nhận được sự giúp đỡ rất lớn của Trung Quốc trong chiến tranh Đông Dương và chiến tranh Việt Nam, nhưng các rạn nứt trong quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Trung Quốc cũng đã bắt đầu thể hiện từ năm 1968. Việt Nam cùng lúc muốn giữ mối quan hệ nồng ấm với cả Moscow lẫn Bắc Kinh, trong khi mâu thuẫn giữa Liên Xô và Trung Quốc đã lên cao. Bất đồng quan điểm giữa Việt Nam và Trung Quốc về cách thức tiến hành cuộc chiến tranh với Hoa Kỳ tại miền Nam Việt Nam trở nên rõ rệt. Trung Quốc muốn Việt Nam chỉ tiếp tục chiến tranh du kích có giới hạn chống Hoa Kỳ, trong khi đó Việt Nam muốn tiến hành chiến tranh quy mô để thống nhất đất nước, và hơn thế nữa, Việt Nam muốn trực tiếp đàm phán với Hoa Kỳ, không cần thông qua một nước nào làm trung gian. Bất chấp sự phản đối của Trung Quốc, sau sự kiện Tết Mậu Thân năm 1968, Việt Nam bắt đầu đàm phán trực tiếp với Hoa Kỳ. Trong lúc đó, các căng thẳng dọc theo biên giới Trung Xô ngày càng trở nên leo thang. Tháng 3 năm 1969, các cuộc đụng độ quân sự giữa Trung Quốc và Liên Xô nổ ra trên dọc sông Usuri trên đảo Trân Bảo. Sau đó đã xảy ra thêm nhiều cuộc đụng độ trong tháng 8 năm 1969. Vào năm 1970, Trung Quốc nhận thấy không thể đối đầu cùng lúc với cả Liên Xô và Hoa Kỳ do phải tập trung ngăn chặn những bất ổn trong nước. Mặc dù sự thật là chiến tranh Việt Nam đang ở giai đoạn cao điểm và thái độ chống Mỹ của Trung Quốc đang ở đỉnh cao. Nhưng Trung Quốc nhận định rằng Liên Xô là một mối đe dọa lớn nhất vì vị trí địa lý của nó nằm ngay cạnh Trung Quốc. Do vậy, Trung Quốc muốn tìm một sự hòa giải với Hoa Kỳ để đương đầu với Liên Xô. Tháng 7 năm 1971, Henry Kissinger, lúc này là cố vấn an ninh quốc gia của Mỹ, bí mật viếng thăm Bắc Kinh và dọn đường cho Tổng thống Hoa Kỳ là Nixon sang thăm Trung Quốc. Liên Xô vô cùng giận dữ và chẳng bao lâu họ cũng đã tổ chức một cuộc họp thượng đỉnh riêng với Nixon. Năm 1972, chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Nixon tới Bắc Kinh và thỏa thuận giữa Mỹ với Trung Quốc được Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa xem như là một sự phản bội. Từ năm 1973, ban lãnh đạo Trung Quốc đã có chỉ thị bề ngoài ta đối xử tốt với Việt Nam như đối xử với đồng chí của mình, nhưng trên tinh thần phải chuẩn bị họ sẽ trở thành kẻ thù của chúng ta. Năm 1974, Trung Quốc cho quân đánh chiếm quần đảo Hoàng Sa đang được Việt Nam Cộng Hòa quản lý trong sự làm ngơ của Hoa Kỳ. Năm 1975, trong chuyến thăm Bắc Kinh, Tổng Bí thư Đảng Lao động Việt Nam Lê Duẩn nêu ra vấn đề Hoàng Sa và phản ứng không nhượng bộ của Trung Quốc làm nhà lãnh đạo Việt Nam khó chịu. Lê Duẩn thẳng thừng từ chối việc đưa Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa vào liên minh chống Liên Xô của Trung Quốc. Ông cũng phủ nhận quan niệm của Trung Quốc rằng chủ nghĩa bành trướng của Liên Xô là mối đe dọa với các nước cộng sản châu Á.
Ông rút ngắn thời gian thăm Trung Quốc và rời nước này mà không tổ chức tiệc đáp lễ Trung Quốc theo truyền thống ngoại giao, cũng không ký thỏa thuận chung, không đưa ra bất cứ một phát biểu hoặc thông cáo nào về cuộc viếng thăm. Cũng trong chuyến thăm này, Trung Quốc thông báo rằng sẽ không giữ mức viện trợ cho Việt Nam như đã hứa vào năm 1973. Bắc Kinh bắt đầu nói về một Việt Nam hắc tâm, vô ơn, ngạo ngược. Trong khi đó ở Campuchia, vào năm 1975, sau khi lên nắm quyền, Khmer Đỏ bác bỏ đề nghị đàm phán xây dựng mối quan hệ đặc biệt từ phía Việt Nam do lo ngại Việt Nam âm mưu áp đảo Campuchia và lôi kéo Campuchia vào Liên bang Đông Dương. Khmer Đỏ tìm đến Trung Quốc để có được sự hậu thuẫn của nước này. Trung Quốc ủng hộ Khmer Đỏ do nước này cần một đồng minh tại Đông Nam Á để thay thế cho Việt Nam trong lúc quan hệ Việt-Trung ngày càng trở nên xấu đi. Đồng thời Trung Quốc cho rằng Việt Nam sẽ bành trướng ở Đông Dương nên cần phải ngăn chặn nguy cơ bá quyền của Việt Nam. Ngay từ khi mới giành được chính quyền, Khmer Đỏ đã gây hấn với các nước láng giềng là Việt Nam và Thái Lan. Quan hệ Việt Nam-Campuchia ngày càng đi xuống, thể hiện ngay từ tháng 5 năm 1975 khi Khmer Đỏ cho quân đánh chiếm các đảo Phú Quốc và Thổ Chu của Việt Nam và bắt đi hàng trăm dân thường. Từ tháng 8 năm 1975, Trung Quốc bắt đầu giảm mạnh viện trợ kinh tế cho Việt Nam nhưng lại bắt đầu tăng cường viện trợ cho Campuchia. Cụ thể, Trung Quốc cho Campuchia vay không lấy lãi 1 tỷ đô la Mỹ và ký kết một hiệp ước quân sự bí mật với chính quyền Khmer Đỏ vào tháng 2 năm 1976. Theo đó, Trung Quốc đã đồng ý viện trợ quân sự cho Campuchia 226 triệu nhân dân tệ tương đương với 1,5 tỷ đô la Mỹ trong 3 năm từ năm 1976 đến năm 1978. Điều kiện Trung Quốc đặt ra cho Việt Nam để nối lại viện trợ là phải từ chối tất cả các khoản viện trợ của Liên Xô. Bởi khi Việt Nam ngày càng có quan hệ chặt chẽ hơn với Liên Xô thì Trung Quốc cảm thấy mình bị đe dọa từ hai phía. Đồng thời, việc Việt Nam thống nhất đã trở thành một sức mạnh quan trọng trong vùng, làm giảm ảnh hưởng của Trung Quốc tại khu vực Đông Nam Á. Những điều này làm cho Trung Quốc lo ngại về một tiểu bá quyền Việt Nam cộng với việc bị Liên Xô bao vây từ phía Bắc. Như vậy, nước Campuchia chống Việt Nam đã trở thành một đồng minh quan trọng đối với Trung Quốc. Tháng 2 năm 1977, Trung Quốc tuyên bố với Việt Nam là sẽ không sẵn sàng cung cấp viện trợ cho Việt Nam trong công cuộc tái thiết đất nước sau chiến tranh. Tháng 7 năm 1977, Trung Quốc đòi quân đội Liên Xô phải hoàn toàn triệt thoái khỏi Mông Cổ, đồng thời giảm số lượng các lực lượng vũ trang trên suốt tuyến biên giới Trung Xô. Từ tháng 9 đến tháng 12 năm 1977, Campuchia và Trung Quốc có những chuyến thăm nhau nhằm thắt chặt quan hệ đồng minh giữa hai nước, đồng thời đi thị sát những vùng gần biên giới Việt Nam. Trung Quốc tuyên bố không một lực lượng nào có thể đứng ra cản trở quan hệ hữu nghị giữa Trung Quốc và Campuchia. Hai nước sẽ là đồng chí với nhau mãi mãi. Campuchia cũng tích cực củng cố quân đội. Trung Quốc và Campuchia ký một hiệp định xúc tiến viện trợ quân sự cho Campuchia Dân Chủ, bắt đầu chuyển vũ khí đến Campuchia. Theo một số báo nước ngoài, tháng 7 năm 1977, Campuchia chỉ có 6 sư đoàn, nhưng đến tháng 1 năm 1978, Campuchia đã có tới 25 sư đoàn. Ngày 12 tháng 4 năm 1978, chính phủ Mông Cổ công khai bác bỏ yêu cầu của Trung Quốc, tuyên bố rằng lực lượng quân đội Liên Xô được tăng cường và triển khai dọc theo biên giới Mông Cổ Trung Quốc là theo yêu cầu của Mông Cổ nhằm đáp trả việc tăng cường lực lượng Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc trên biên giới. Với lý do cần kinh phí để hỗ trợ Hoa Kiều hồi hương, tháng 5 năm 1978, lần đầu tiên Trung Quốc tuyên bố cắt một phần viện trợ là 72 trong số 111 công trình viện trợ không hoàn lại đã ký cho Việt Nam và rút bớt chuyên gia về nước. Ngày 17 tháng 6 năm 1978, Trung Quốc yêu cầu các lãnh sự quán Việt Nam ở Côn Minh, Quảng Châu và Nam Ninh phải rời về nước. Tháng 7 năm 1978, Trung Quốc tuyên bố cắt hết viện trợ và rút hết chuyên gia đang làm việc tại Việt Nam về nước. Trong khi đó, Liên Xô ngày càng tăng cường viện trợ cho Việt Nam. Theo các nguồn tin chính thức của Mỹ vào tháng 8 năm 1978, Việt Nam có 4.000 cố vấn và chuyên gia Liên Xô, thì đến giữa năm 1979, con số đã tăng lên đến 8.000 người. Tháng 9 năm 1978, Liên Xô bắt đầu cung cấp vũ khí mới như máy bay, tên lửa phòng không, xe tăng và vũ khí đạn dược, cơ sở vật chất phục vụ chiến tranh cho Việt Nam bằng đường hàng không và đường biển. Liên Xô cũng tăng cường áp lực lên Trung Quốc. Ngày 3 tháng 11 năm 1978, Việt Nam ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác giữa Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Liên bang Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Xô Viết. Ngoài các điều khoản về hợp tác thương mại và văn hóa, hiệp ước còn có những thỏa thuận về quốc phòng như một hiệp ước về phòng thủ chung, có nghĩa là tham khảo ý kiến chung và hành động hiệu quả để đảm bảo an ninh quốc phòng của cả hai nước. Trong lúc đó, Trung Quốc ra sức bày tỏ sự ủng hộ đối với Campuchia. Theo tính toán, từ năm 1975 đến năm 1978, Trung Quốc đã cung cấp cho Campuchia súng đại bác, súng cối, súng bazooka,
súng đại liên, súng trung liên, vũ khí các loại, xe cộ và xăng dầu đầy đủ để trang bị cho đội quân 200.000 người. Trung Quốc cũng gửi khoảng 10.000 cố vấn và chuyên gia quân sự sang Campuchia để hỗ trợ và huấn luyện quân đội Pol Pot. Ngày 22 tháng 12 năm 1978, Trung Quốc ngừng tuyến xe lửa liên vận tới Việt Nam. Vào những năm 1977 đến năm 1978, quân Khmer Đỏ đã nhiều lần đánh sâu vào lãnh thổ Việt Nam, tàn sát hàng chục nghìn người dân. Trong suốt thời gian đó và cả về sau, Trung Quốc luôn là nước viện trợ đắc lực cho Khmer Đỏ về vũ khí cũng như cố vấn quân sự. Cuối năm 1978, căng thẳng giữa Việt Nam với Campuchia cũng như Trung Quốc đều dâng lên một nấc thang mới. Ở biên giới phía Tây Nam của Việt Nam, chính quyền Khmer Đỏ với sự bảo trợ của Trung Quốc bắt đầu leo thang hoạt động quân sự lấn chiếm miền Nam Việt Nam. Các xung đột lẻ tẻ ở khu vực này đã nhanh chóng bùng nổ thành chiến tranh biên giới Việt Nam-Campuchia, với hệ quả là Việt Nam đưa quân vào Campuchia lật đổ chính quyền diệt chủng Khmer Đỏ. Đứng trước tình hình đó, Trung Quốc quyết định tấn công xâm lược Việt Nam với lý do dạy cho Việt Nam một bài học theo lời của Đặng Tiểu Bình. Nhưng mục đích chính là phân chia lực lượng quân đội của Việt Nam để giúp chính quyền diệt chủng Khmer Đỏ. Đầu tháng 1 năm 1979, đường bay Bắc Kinh Hà Nội cũng bị cắt. Trước những căng thẳng đã lên đến đỉnh điểm, ngày 16 tháng 2 năm 1979, Đặng Tiểu Bình tuyên bố về khả năng xảy ra một cuộc chiến tranh tổng lực chống Liên Xô. Dọc tuyến biên giới Xô-Trung đã tập hợp khoảng 1,5 triệu quân giải phóng nhân dân Trung Quốc trên tổng số quân thường trực chiến đấu là 3,6 triệu người. Phía Liên Xô đã triển khai hơn 40 sư đoàn Hồng quân. Tháng 5 năm 1979, trên biên giới Xô-Trung xảy ra một xung đột quân sự nghiêm trọng có sự tham gia của cả máy bay trực thăng chiến đấu. Cũng trong tháng 5 năm 1979, các tàu Liên Xô bắt đầu đi vào hải phận Cam Ranh tăng cường hỗ trợ cho Việt Nam. Ít lâu sau, các máy bay của hạm đội Thái Bình Dương của Liên Xô tiếp tục hạ cánh xuống Cam Ranh, báo hiệu một cuộc xung đột dữ dội đang cận kề. Xin kính chào quý vị và các bạn. Các diễn biến phức tạp tính đến năm 1978 không chỉ dừng lại ở sự căng thẳng trong mối quan hệ giữa Liên Xô, Trung Quốc, Việt Nam và Campuchia mà còn tiềm ẩn trong cả vấn đề Hoa Kiều tại Việt Nam. Với những biến cố trong suốt chiều dài lịch sử hơn 2.000 năm của Trung Quốc, từ thế kỷ 3 trước công nguyên, người Hoa đã di cư sang quốc gia khác để tránh chiến tranh, sự thanh trừng của triều đình, những người phản loạn, tù binh bỏ trốn hoặc di cư để làm ăn. Người Trung Quốc hầu như đã bắt đầu di cư vào Việt Nam từ đầu thời kỳ Bắc thuộc. Một danh từ để chỉ người Trung Quốc được chấp nhận và sử dụng phổ biến trên khắp thế giới là người Hoa. Nếu xếp theo phân loại của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa thì người Hoa cơ bản là dân tộc Hán. Vào thế kỷ 17 tại Trung Quốc, sự sụp đổ của nhà Nam Minh dẫn đến làn sóng người Hoa trung thành với nhà Minh và không thần phục nhà Thanh, bỏ quê hương để di dân sang vùng Đông Nam Á. Trong đó có Việt Nam bằng con đường vượt biên hoặc bằng tàu biển, nên họ được người dân miền Nam Việt Nam bản địa gọi là người Tàu. Tuy thu lợi được từ người Hoa định cư tại Việt Nam, nhưng các vị vua chúa Việt Nam vẫn chưa bao giờ cảm thấy yên tâm về lòng trung thành của họ. Tại thời điểm xấu nhất của quan hệ giữa hai bên, 10.000 người Hoa ở vùng Cù Lao Phố đã bị quân Tây Sơn tàn sát vào thế kỷ 18. Sau khi nhà Nguyễn ban hành quy chế thành lập các khu vực Hoa Kiều, người Hoa sinh sống rải rác ở Việt Nam với tất cả 7 khu vực, thời đó được gọi là 7 bang. Đến thế kỷ 19, người Pháp tạo điều kiện cho người Hoa vào định cư ở Sài Gòn, Chợ Lớn. Thời kỳ này, người Hoa sang Việt Nam theo các đợt tuyển mộ phu đồn điền của người Pháp. Khoảng thời gian từ năm 1939 đến năm 1945, có một số lượng người Hoa từ Quảng Đông chạy sang Việt Nam lánh nạn khi đế quốc Nhật Bản xâm chiếm Trung Hoa lục địa. Trước năm 1945, tại Việt Nam, chính quyền thuộc địa Pháp giành độc quyền buôn bán 3 mặt hàng quan trọng nhất là gạo, muối và rượu. Đặc biệt là thuốc viện được Pháp công khai buôn bán, khuyến khích người Việt sử dụng chứ không bị cấm như ở chính quốc. Pháp giao việc phân phối, bán lẻ thuốc viện cho tư nhân, đa số là người Hoa. Người Hoa thu được những món lợi lớn từ việc buôn thuốc viện cho Pháp trong thời kỳ này, từ đó tạo ra nguồn lực cho việc họ khống chế kinh tế miền Nam Việt Nam cho tới thập niên 1980. Năm 1949, lại có thêm một số người Hoa chạy sang Việt Nam khi Trung Quốc Quốc dân Đảng thua ở lục địa. Chính phủ Trung Hoa Dân Quốc tuyên bố rằng tất cả người Hoa ở nước ngoài đều là công dân Trung Quốc, rằng Trung Quốc có quyền ngoài lãnh thổ, quyền can thiệp vào các quốc gia khác để bảo vệ công dân của mình. Đến năm 1950, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa mới chính thức thu hồi lời tuyên bố nêu trên. Ở miền Bắc, năm 1955, hai chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa thống nhất rằng người Hoa ở Việt Nam do chính quyền Việt Nam quản lý và được hưởng đầy đủ các quyền lợi của công dân Việt Nam. Người Hoa ở miền Bắc được hưởng cả quyền bầu cử nhưng lại không phải chịu nghĩa vụ quân sự.
Do ảnh hưởng của cách mạng văn hóa ở Trung Quốc, một số người Hoa bắt đầu tham gia vào các hoạt động của Hồng Vệ binh và tố cáo Đảng Cộng sản Việt Nam. Để giảm khả năng thao túng tiềm tàng của Trung Quốc đối với người Hoa, chính phủ Việt Nam bắt đầu giảm các bài học lịch sử và ngôn ngữ tại các trường của người Hoa. Các biển hiệu bằng tiếng Trung bắt đầu biến mất ở các thành phố như Hải Phòng và Hà Nội. Theo một số tài liệu, từ đầu thế kỷ 20, những hội nhóm, băng đảng xã hội đen như Thiên Địa Hội, Hội Tam Hoàng của Trung Quốc đang hoạt động vô cùng mạnh mẽ và được cho là những tổ chức khét tiếng và tàn bạo nhất thế giới thời bấy giờ. Họ gieo rắc những nỗi ám ảnh cho người dân và gây ra nhiều tội ác rùng rợn. Thiên Địa Hội là một hội kín bắt nguồn từ Trung Hoa vào thời Khang Hy với mục đích phản thanh phục minh. Hội này đã phát triển khá mạnh ở thành thị và thôn quê 6 tỉnh Nam Kỳ. Nơi đây tiếp nhận rất nhiều Hoa Kiều sang làm ăn mua bán. Hội Tam Hoàng được cho là hợp lại từ hai nhóm giang hồ Thiên Địa Hội và Thanh Bang nổi tiếng ở Trung Quốc. Nhóm này cũng đẩy mạnh các hoạt động bất hợp pháp ở miền Nam Việt Nam như tổ chức cờ bạc, mại dâm, bảo kê, cho thuê nặng lãi, buôn bán thuốc phiện diễn ra công khai và được chính quyền thời bấy giờ nhắm mắt cho qua vì những khoản tiền khổng lồ mà các tổ chức này nộp về cho chính quyền qua những thỏa thuận ngầm. Khu Đại Thế Giới, tức khu chợ lớn, từng là địa bàn cát cứ hoạt động rất mạnh của giới xã hội đen gốc Hoa và là một điểm nóng trong các địa bàn hoạt động mạnh của Hội Tam Hoàng Trung Hoa tại Đông Nam Á. Dưới sự bảo trợ của Bảy Viễn, thiếu tướng quân đội quốc gia, thủ lĩnh lực lượng Bình Xuyên, vừa là quân đội vừa là băng đảng xã hội đen, kiêm tổng trấn Sài Gòn chợ lớn và cũng là một người gốc Hoa. Người Hoa thậm chí còn mua chuộc một số tướng lĩnh Việt Nam Cộng Hòa, quận trưởng, tỉnh trưởng để có thể giành được những hợp đồng đầu tư. Người Hoa tạo nên những xã hội nhỏ, những khu tự trị trong quốc gia mà họ cư trú, như là ở khu chợ lớn ở miền Nam Việt Nam. Người Hoa cũng nổi tiếng là biết dùng tiền để mua chuộc quan chức trong chính quyền sở tại. Ở miền Nam, từ năm 1956, chính phủ Ngô Đình Diệm đề ra chính sách buộc tất cả những người Hoa phải nhập quốc tịch Việt Nam hoặc bị trục xuất. Một sắc luật bổ sung số 52 ban hành ngày 29 tháng 8 năm 1956 đòi hỏi tất cả người Hoa phải lấy tên tiếng Việt trong thời hạn 6 tháng, nếu không sẽ bị phạt. Ngày 6 tháng 9 năm 1956, Việt Nam Cộng Hòa lại ban hành sắc luật số 53 cấm người nước ngoài hoạt động trong 11 ngành nghề, kể cả buôn gạo và bán hàng tạp hóa, những ngành mà người Hoa chiếm ưu thế. Những người Hoa đang hoạt động trong khu vực kinh tế này có từ 6 tháng đến 1 năm để bán hay sang nhượng lại thương nghiệp cho công dân Việt Nam, nếu không có thể sẽ bị trục xuất hoặc bị phạt tiền. Chính phủ Ngô Đình Diệm cũng bắt các trường học của người Hoa trong vùng Sài Gòn chợ lớn phải dùng tiếng Việt trong giảng dạy và bổ nhiệm hiệu trưởng là người Việt Nam. Đây là những chính sách nhằm thẳng vào khối 1 triệu người Hoa sinh sống ở miền Nam Việt Nam thời bấy giờ. Tháng 5 năm 1957, Bắc Kinh phản đối và cho rằng đây là một sự xâm phạm tàn nhẫn các quyền hợp pháp của người Hoa. Người Hoa xuống đường gây bạo động phản đối chính sách của Ngô Đình Diệm. Mùa hè năm 1957, người Hoa đóng cửa gần hết các trường học, hoạt động thương mại và rút tiền ra khỏi ngân hàng. Khoảng 800 triệu đến 1,5 tỷ đồng, tức 17% tiền tệ đang lưu hành ở miền Nam Việt Nam biến mất khỏi thị trường, thương mại bất ngờ ngưng trệ. Đến khoảng giữa tháng 5 năm 1957, có khoảng 6.000 cửa hàng của người Hoa đã đóng cửa, 200.000 người mất công ăn việc làm. Hoa Kiều còn phản đối bằng việc ngừng vận tải hàng hóa do các hãng vận tải lớn đều do họ nắm giữ. Với sự hỗ trợ của giới buôn lớn, chủ ngân hàng Hoa Kiều ở Đông Nam Á và chính quyền Đài Loan, người Hoa nhất loạt đình chỉ hoạt động tẩy chay không bốc rỡ gạo Việt Nam đã cập bến cảng nước ngoài. Do ngừng mọi hoạt động vận chuyển, nông sản ứ đọng ở vùng quê, trong khi Sài Gòn chợ lớn lại rất khan hiếm, nền kinh tế miền Nam Việt Nam trở nên kiệt quệ. Nhận thấy ảnh hưởng không thể thay thế của người Hoa trong nền kinh tế, chính phủ Ngô Đình Diệm đã nhượng bộ. Cuối tháng 7 năm 1957, người Hoa được quyền ghi danh cửa hàng bằng tên của bà con sinh tại Việt Nam hoặc nhập tịch Việt Nam theo thủ tục đơn giản. Hiệu trưởng các trường học chỉ cần là người Hoa sinh tại Việt Nam. Tiếng Hoa được sử dụng lại trong trường học trừ các môn lịch sử, địa lý và văn học. Người Hoa cũng được đối xử mềm mỏng khi áp dụng luật thi hành quân dịch. Trong những năm sau đó, người Hoa ít bị tác động, tự trị tự quản về nhiều mặt. Các khu người Hoa giống như các vùng tự trị ngay trên đất nước Việt Nam. Cùng lúc chiến tranh leo thang ở Việt Nam, một bộ phận cực đoan người Hoa đã góp phần gây ra những tác động xấu, dẫn tới tình trạng tham nhũng, hối lộ, trốn thuế, trốn quân dịch, gây bất ổn định chính trị trong xã hội miền Nam thời đó. Từ năm 1961 đến năm 1962, lãnh đạo Đảng Cộng sản Trung Quốc lần đầu tiên xúi giục một nhóm công nhân Trung Quốc tại Mông Cổ gây áp lực lên chính phủ Liên Xô thông qua các cuộc đình công lớn, do lúc này Trung Quốc và Liên Xô đang có những rạn nứt và căng thẳng. Lãnh đạo Đảng Cộng sản Trung Quốc lại áp dụng chiến thuật này đối với miền Bắc Việt Nam vì Trung Quốc cho rằng Việt Nam đang là chính phủ thân Liên Xô. Năm 1967 đến năm 1968, mối quan hệ giữa Trung Quốc và Việt Nam Dân chủ Cộng hòa bị sa sút nghiêm trọng, chủ yếu vì Trung Quốc phản đối quyết định của Việt Nam mở rộng hợp tác với Liên Xô và việc Hà Nội bắt đầu đàm phán trực tiếp với Hoa Kỳ tại Paris.
Trong số các vụ việc, có vụ công nhân Trung Quốc ở Việt Nam đã gây ẩu đả với các chuyên gia kỹ thuật Liên Xô với mục tiêu là buộc giới lãnh đạo còn do dự của Việt Nam phải lựa chọn hoặc đứng về phía Liên Xô hoặc đứng về phía Trung Quốc. Khi căng thẳng gia tăng dẫn đến các vụ đụng độ giữa dân Việt Nam và đơn vị hậu cần mà Trung Quốc triển khai ở miền Bắc Việt Nam, Hà Nội đề nghị chính phủ Trung Quốc rút quân. Năm 1970, Bắc Kinh tuân thủ nhưng các sự cố tiếp tục xảy ra do Việt Nam và Trung Quốc đang căng thẳng xung quanh vấn đề Campuchia và Hà Nội không hài lòng với chính sách của Trung Quốc và Mỹ. Về đường biển, theo các số liệu do đội thuyền buôn kiểm kê cung cấp vào năm 1972 thì có 35 chiếc thuyền, trọng tải từ 650 đến 2.500 tấn, trong đó gần một nửa thuộc sở hữu tư nhân hoặc do tư nhân thuê của nước ngoài, tư nhân ở đây cũng là người Hoa. Năm 1973, thành phố Sài Gòn có 36 rạp chiếu bóng thì 17 rạp là của người Hoa. Trong tổng số 31 ngân hàng hoạt động ở miền Nam Việt Nam trước năm 1975, Đài Loan có 3 ngân hàng, còn 7 ngân hàng khác là của người Hoa mang quốc tịch Việt. Ước lượng hàng năm các ngân hàng của người Hoa chiếm khoảng 80% tổng số tín dụng dành cho thương mại. Cuối năm 1973, trong số gần 10.000 xí nghiệp lớn nhỏ được kiểm kê, 80% là tài sản của tư sản gốc Hoa. Người Hoa cũng nắm phần lớn vốn trong các ngành công nghiệp sản xuất đồ gia dụng, luyện kim, cơ khí, rượu, hóa chất. Người Hoa chiếm khoảng 50% doanh số bán lẻ của toàn miền Nam và gần như nắm độc quyền về bán buôn ở miền Nam Việt Nam. Tư sản người Hoa cũng làm chủ khoảng một nửa số khách sạn lớn và 90% số khách sạn nhỏ, nhà trọ ở vùng Sài Gòn. Trong khi ở miền Bắc, Hoa Kiều không đóng vai trò đặc biệt trong nền kinh tế, nhà nước quản lý tập trung, thì ở miền Nam, Hoa Kiều kiểm soát gần như toàn bộ các vị trí kinh tế quan trọng và đặc biệt nắm chắc 3 lĩnh vực là sản xuất, phân phối và tín dụng. Cũng vào cuối năm 1973, Đại sứ quán Trung Quốc đã giảm các hoạt động tuyên truyền nhằm vào người Hoa vì họ biết điều này sẽ khiến lãnh đạo chính quyền Việt Nam tức giận ra sao. Hà Nội cũng đã có những biện pháp nhất định nhằm ngăn ngừa xung đột leo thang. Điển hình như trước khi Trung Quốc có ý định bành trướng quần đảo Hoàng Sa đang thuộc quyền quản lý của Việt Nam Cộng Hòa lúc đó, thì lãnh đạo Việt Nam cũng thường cho người Hoa về thăm nhân thân của họ ở Trung Quốc mà không gây cản trở gì. Theo báo cáo của Đại sứ quán Hungary, năm 1974, hàng ngàn lính Trung Quốc mặc thường phục đã vào khu vực tranh chấp tại tỉnh Cao Bằng, Việt Nam, nơi giới chức Việt Nam cũng đề nghị binh lính của họ mặc thường phục trục xuất những người Trung Quốc mà không dẫn đến nổ súng. Sau khi Việt Nam thống nhất về mặt lãnh thổ vào năm 1975, vấn đề về người Hoa càng thêm phần trầm trọng khi họ treo quốc kỳ Trung Quốc và ảnh của Mao Trạch Đông trong vùng chợ lớn, làm chính phủ Việt Nam nghi ngờ về lòng trung thành của họ. Trong khi đó, giới ngoại giao Trung Quốc liên lạc chặt chẽ với cộng đồng Hoa Kiều, một số người Hoa tích cực học theo lý thuyết của Mao Trạch Đông, một số rất ít người Hoa coi chính sách của cuộc cách mạng văn hóa là điều khủng khiếp. Tuy nhiên, đa phần người Hoa vẫn quyết tâm giữ bản sắc dân tộc của họ và giữ mối quan hệ với Trung Quốc bất kể là ai lên nắm quyền. Tháng 2 năm 1976, người Hoa được lệnh đăng ký lại theo quốc tịch đã nhận thời Việt Nam Cộng Hòa. Chỉ một nhóm người Hoa là tuân thủ, đa phần là các cá nhân đã bị đồng hóa theo nếp sống người Việt. Sau đó, giới chức Việt Nam muốn tịch thu hộ chiếu Trung Quốc của người gốc Hoa bằng nhiều lý do, nhưng đa phần người Hoa từ chối. Họ cho rằng hộ chiếu Trung Quốc là tối cần thiết để họ về thăm lại nhân thân. Với những hành động này, chính phủ Việt Nam đã lờ đi những thỏa thuận rằng khi thống nhất sẽ tham khảo ý kiến của Trung Quốc về vấn đề người Hoa ở Việt Nam. Chính sách của Việt Nam trong năm 1976 là đánh vào tư sản người Hoa và tịch thu tài sản của họ đã bị ảnh hưởng bởi sự thay đổi nhanh chóng của mối quan hệ giữa Việt Nam và Trung Quốc, với nỗi e ngại rằng Trung Quốc có thể sử dụng Hoa Kiều để ép Việt Nam theo các chính sách của mình. Vấn đề Hoa Kiều được chính phủ Việt Nam xem như một thử thách đối với chủ quyền quốc gia hơn là một vấn đề nội bộ đơn giản. Trung Quốc coi việc tiến hành cải tạo công thương nghiệp, tịch thu tài sản của giới công thương người Hoa ở miền Nam Việt Nam là một sự thách thức chính sách bảo vệ Hoa Kiều của Trung Quốc. Phản ứng lại chính sách cải tạo công thương của nhà nước Việt Nam, một phong trào đòi lấy lại quốc tịch Trung Quốc trong người Hoa ở Việt Nam nổi lên. Trung Quốc đưa ra chính sách đoàn kết với giai cấp tư sản Hoa Kiều, kêu gọi chống lại chính sách bài Hoa của Việt Nam, đồng thời lan truyền trong cộng đồng người Việt gốc Hoa về một cuộc chiến tranh không thể tránh khỏi giữa Việt Nam và Trung Quốc, khiến cộng đồng người Hoa càng trở nên hoảng hốt. Năm 1977, sự ngừng trệ nghiêm trọng của các vùng kinh tế phía Tây Nam Việt Nam do các xung đột về biên giới với Campuchia, người Hoa ở chợ lớn tổ chức biểu tình đòi giữ quốc tịch Trung Quốc. Chính phủ Việt Nam lo sợ rằng Hoa Kiều có thể bị lôi kéo theo các mục tiêu chính trị của Trung Quốc và nguy cơ Việt Nam bị rối loạn cả từ bên trong lẫn bên ngoài. Hoa Kiều rất có thể là một lực lượng sẵn sàng tiếp tay cho Trung Quốc để phá hoại Việt Nam. Trước tình hình đó, trong tháng 3 và tháng 4 năm 1978, khoảng 30.000 doanh nghiệp lớn nhỏ của Hoa Kiều bị quốc hữu hóa ở Việt Nam. Vị thế kinh tế của đa số tư sản Hoa Kiều bị hủy bỏ. Việt Nam thắt chặt kiểm soát nền kinh tế. Quan hệ ngày càng xấu đi giữa Việt Nam và Trung Quốc cũng làm tăng thêm một số người Hoa rời Việt Nam.
Phía Trung Quốc tố cáo Việt Nam đã xua đuổi người Hoa sống ở phía Bắc Việt Nam về Trung Quốc. Đầu tiên là những vụ di cư nhỏ lẻ, sau đó là trào lưu ồ ạt những người di tản đi đến những bờ biển của các nước láng giềng. Kết quả là có khoảng 250.000 Hoa Kiều sang Trung Quốc qua biên giới phía Bắc Việt Nam từ tháng 4 năm 1978 đến mùa hè năm 1979. Thống kê cho thấy số người Hoa di tản khỏi Việt Nam tăng gấp đôi trong 6 tháng đầu năm 1979. Trung Quốc gọi đây là vấn đề nạn kiều. Thực chất, Trung Quốc đã dụ dỗ, đe dọa, lần lượt cưỡng ép những Hoa Kiều đang sống yên ổn ở Việt Nam về nước. Tiếp đó, Trung Quốc trắng trợn vu cáo Việt Nam ngược đãi, xua đuổi Hoa Kiều, gây ra tình trạng hết sức căng thẳng. Ngày 30 tháng 4 năm 1978, chủ nhiệm Văn phòng Hoa Kiều vụ đã phát biểu bày tỏ sự quan tâm đối với hiện tượng Hoa Kiều ở Việt Nam về nước hàng loạt, hứa hẹn sẽ sắp xếp thích đáng cho những người Hoa Kiều đã trở về một cách vội vàng. Trung Quốc lập ra các trạm đón tiếp dọc theo biên giới hai nước. Sau đó, tháng 5 năm 1978, Trung Quốc đưa tàu sang đón người Hoa về Trung Quốc. Ngày 12 tháng 7 năm 1978, Trung Quốc đóng cửa biên giới Việt Nam-Trung Quốc, làm cho hàng vạn người Hoa muốn đi Trung Quốc bị kẹt lại tại biên giới. Do có quá nhiều người Hoa xin nhập cảnh vào Trung Quốc, nước này đưa ra điều kiện là chỉ đón nhận những nạn kiều người Hoa đang bị chính quyền Việt Nam ngược đãi, chứ không nhận về người Việt gốc Hoa hay người Hoa có quốc tịch Việt Nam. Trung Quốc ráo riết thực hiện các hoạt động nghi binh, đề ra kế hoạch dạy cho người Việt Nam một bài học và chuẩn bị chiến tranh trừng phạt Việt Nam. Xin kính chào quý vị và các bạn. Sau khi Trung Quốc tìm cách để có sự tham gia của cộng đồng Hoa Kiều trong các văn bản ngoại giao với Việt Nam, căng thẳng trong quan hệ giữa hai nước đã lên tới đỉnh điểm. Phía Trung Quốc tăng cường xây dựng kế hoạch quân sự để chuẩn bị tiến đánh Việt Nam. Theo nguồn tin từ Cục Tình báo Trung ương Hoa Kỳ CIA, thì từ giữa năm 1978, Trung Quốc đã hoàn chỉnh các phương án tác chiến. Các đơn vị quân đội Trung Quốc đã sẵn sàng mở cuộc tiến công quân sự quy mô lớn chống Việt Nam, chỉ cần thời cơ đến là phát động chiến tranh. Trong những buổi họp báo của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc từ giữa năm 1978 đến cuối năm 1978, nhiều biện pháp trừng phạt Việt Nam bằng quân sự đã được đưa ra bàn thảo. Tháng 9 năm 1978, tại Văn phòng Tổng tham mưu trưởng Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc diễn ra một cuộc họp về cách giải quyết vấn đề lãnh thổ bị quân Việt Nam chiếm đóng. Mối quan tâm ban đầu là nhằm vào cuộc xung đột biên giới. Đề xuất đầu tiên tại cuộc họp là muốn có một cuộc tấn công nhỏ vào một trung đoàn Việt Nam tại Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, giáp với tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc. Tuy nhiên, khi nhận được tin tình báo cho biết Việt Nam sẽ tấn công Campuchia, đa số những người dự họp cho rằng cần có một cuộc tấn công tác động lớn đến Hà Nội. Họ đề nghị tấn công vào một đơn vị quân chính quy Việt Nam ở một khu vực địa lý rộng lớn. Cuộc họp kết thúc khi chưa thống nhất ý kiến. Nhiều nguồn tin phương Tây cho rằng từ tháng 10 năm 1978, Trung Quốc đã thực hiện hàng loạt các vụ tấn công thăm dò vào các vị trí phòng thủ của Việt Nam tại biên giới với mục đích thu thập thông tin tình báo, đe dọa quân Việt Nam và đánh lạc hướng khỏi mục tiêu chính của chiến dịch sắp tới. Các cuộc tấn công nhỏ này tăng dần về quy mô khi lực lượng quân Trung Quốc tập trung tại biên giới ngày càng đông. Ngày 5 tháng 11 năm 1978, Đặng Tiểu Bình đi thăm các nước ASEAN. Trong chuyến đi này, Đặng Tiểu Bình cho rằng việc Việt Nam ký hiệp ước Việt-Xô vào ngày 3 tháng 11 năm 1978 là mối đe dọa đối với tất cả các nước ASEAN. Đặng Tiểu Bình kêu gọi thành lập mặt trận chống Liên Xô và Việt Nam, bao gồm Trung Quốc, khối nước ASEAN để cân bằng lại quyền lợi của các nước Đông Nam Á và nói rõ quyết tâm của Trung Quốc không để khu vực Đông Nam Á rơi vào tay Việt Nam. Trong chuyến đi này, Đặng Tiểu Bình công khai ý định dùng biện pháp quân sự đối phó với Việt Nam. Các nước ASEAN đều cho rằng cuộc xung đột Việt Nam-Campuchia và Việt Nam-Trung Quốc là nhân tố không ổn định đối với hòa bình khu vực. Vì Việt Nam nghiêng về phía Liên Xô nên các nước ASEAN nhận thấy cần phải nhích lại gần Trung Quốc hơn nữa. Tại Bangkok, theo yêu cầu của Đặng Tiểu Bình, Thái Lan đồng ý cho phép máy bay Trung Quốc quá cảnh qua vùng trời Thái Lan để đi Campuchia và trở về. Liên minh giữa Bắc Kinh và Bangkok đã mở ra con đường mòn cho Đặng Tiểu Bình xuyên qua Thái Lan và biến Thái Lan thành một cái then chặn chiến lược an toàn của Trung Quốc tại Campuchia. Ngày 7 tháng 12 năm 1978, Ủy ban Quân sự Trung ương Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa họp và ra quyết định mở một cuộc chiến hạn chế ở biên giới Việt Nam-Trung Quốc. Cuộc chiến này sẽ được tiến hành trong phạm vi 50 km từ biên giới Trung Việt và kéo dài trong 2 tuần. Ngày 8 tháng 12 năm 1978, Quân ủy Trung ương Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa ra chỉ thị cho các quân khu Quảng Châu và Côn Minh chuẩn bị đầy đủ lực lượng trước ngày 10 tháng 1 năm 1979 để thực hiện chiến dịch tấn công Việt Nam. Thực tế, từ giữa tháng 12 năm 1978, Trung Quốc đã chọn lực lượng quân đội từ 5 quân khu và áp sát biên giới Việt Trung. Ngày 22 tháng 12 năm 1978, Trung Quốc cắt đứt tuyến đường sắt hữu nghị nối liền hai nước. Tuyên bố chiến tranh của Bắc Kinh nói rằng
Đây là cuộc chiến để quân Trung Quốc phản công chống lại các khiêu khích của Việt Nam. Phát ngôn viên của Tân Hoa Xã nói rằng các lực lượng biên phòng Trung Quốc đã hành động khi tình hình trở nên không thể chấp nhận được và không còn lựa chọn nào khác. Chúng tôi không muốn một tấc đất nào của Việt Nam. Cái chúng tôi muốn là một đường biên giới ổn định và hòa bình. Sau khi đánh trả các thế lực hiếu chiến đủ mức cần thiết, các lực lượng biên phòng của chúng tôi sẽ quay lại bảo vệ chặt chẽ biên giới của Tổ quốc. Theo kế hoạch, tướng Hứa Thế Hữu, tư lệnh Đại quân khu Quảng Châu, chỉ huy hướng tiến công vào Đông Bắc Việt Nam với trọng điểm là Lạng Sơn và Cao Bằng. Tướng Dương Đắc Chí, tư lệnh Đại quân khu Côn Minh, đảm nhiệm hướng Tây Bắc với trọng điểm là Hoàng Liên Sơn, nay là Lào Cai. Ban đầu, Trung Quốc dự tính sử dụng 6 quân đoàn chủ lực đánh từ 3 đến 5 ngày vào một số huyện biên giới, tiêu diệt 1 đến 2 sư đoàn của Việt Nam. Ngày 31 tháng 12 năm 1978, Quân ủy Trung Quốc lại họp hội nghị tác chiến, quyết định mở rộng quy mô, tăng thêm 3 quân đoàn, đổi mục tiêu tấn công huyện lỵ thành các tỉnh lỵ biên giới. Thời gian kéo dài từ 15 đến 20 ngày nhằm tiêu diệt từ 3 đến 5 sư đoàn Việt Nam. Nguyên tắc chủ đạo khi giao chiến của Trung Quốc gồm 3 điểm. Một là tập trung tấn công vào các vị trí quan trọng nhưng không phải điểm mạnh của quân đối phương. Hai là sử dụng lực lượng và hỏa lực áp đảo để đập tan quân phòng ngự tại những điểm mấu chốt. Ba là các đơn vị xung kích phải hết sức nhanh chóng thọc sâu và tấn công vào tất cả các con đường dẫn đến căn cứ quân đối phương. Do địa hình miền núi phía Bắc Việt Nam phức tạp, không thuận lợi cho Trung Quốc triển khai các đơn vị tăng thiết giáp. Bù lại, Trung Quốc có đội quân Sơn Cước tuyển mộ từ những người Hoa ở Việt Nam lâu năm, vốn quen biết địa hình địa phương để dẫn đường cho quân đội. Nhiều nhà sử học phương Tây cho rằng cuộc chiến có những mục đích không rõ ràng, trong đó dễ thấy nhất là mục đích trừng phạt Việt Nam vì đã lật đổ chế độ Khmer Đỏ tại Campuchia, một đồng minh của Trung Quốc và là một trong những chế độ tàn bạo nhất của thế kỷ 20. Một số nhà sử học lại cho rằng cuộc chiến có vẻ là một phần trong kế hoạch hiện đại hóa quân đội của Đặng Tiểu Bình khi nó thể hiện rõ các khiếm khuyết của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc. Những người khác cho rằng Đặng Tiểu Bình gây ra chiến tranh để giữ cho quân đội bận rộn trong khi ông củng cố quyền lực và loại bỏ các đối thủ cánh tả từ thời Mao Trạch Đông. Các học giả Hoa Kỳ cho rằng nguyên nhân trước tiên và quan trọng nhất là cách Đặng Tiểu Bình phản ứng trước đe dọa của Liên Xô với Trung Quốc khi đó. Liên minh của Hà Nội và Moscow khiến Đặng Tiểu Bình tin rằng đe dọa của Liên Xô không chỉ từ phía Bắc mà cả từ phía Nam. Các lãnh đạo Trung Quốc cho rằng tấn công trừng phạt Việt Nam sẽ là cú đòn đánh vào chiến lược bành trướng toàn cầu của Liên Xô. Có lẽ Trung Quốc đã phản ứng thái quá trước đe dọa của Liên Xô. Ngoài ra, tình hình chính trị trong nước và quan hệ với Mỹ cũng tác động không nhỏ đến Trung Quốc. Trung Quốc muốn trừng phạt đồng minh phản bội vì họ cho rằng sau nhiều năm họ phải hy sinh giúp Việt Nam đánh Mỹ, nhưng Việt Nam đã có những hành vi sai trái, đặc biệt là liên minh với Liên Xô làm người Trung Quốc giận dữ. Đồng thời, Trung Quốc kích động các va chạm biên giới, tuyên truyền về một Việt Nam vô ơn để thu phục lòng dân Trung Quốc. Yếu tố tình cảm đóng vai trò quan trọng để tạo nên sự đồng thuận trong giới lãnh đạo chính trị và quân sự ủng hộ Đặng Tiểu Bình gây chiến với Việt Nam. Mặt khác, Trung Quốc liên minh với phương Tây để chứng tỏ Trung Quốc có giá trị trong cuộc đấu tranh chống Liên Xô bành trướng và rằng để đổi lại, phương Tây sẽ giúp Trung Quốc cải tổ kinh tế. Bên cạnh ý định xâm lấn Việt Nam để bình định vùng biên giới sau nhiều năm căng thẳng với các xung đột ngày càng nhiều, Trung Quốc phải hành động để chứng tỏ uy tín của mình trong việc bảo vệ đồng minh Khmer Đỏ. Cuộc chiến ở biên giới Việt Trung thực chất là một phần trong kế hoạch bành trướng về phía Nam mà Trung Quốc đã chuẩn bị từ lâu. Trước khi có xung đột, Trung Quốc đã viện trợ vũ khí, thuốc men và các nhu yếu phẩm khác cho Campuchia và xây dựng nhiều cơ sở hạ tầng, đồng thời xúi giục Khmer Đỏ tấn công Việt Nam. Sau khi khống chế Campuchia, Trung Quốc sẽ dùng Campuchia làm bàn đạp để phối hợp với quân của họ ở phía Bắc làm thế gọng kìm bao vây. Nếu cần, sẽ tấn công để buộc Việt Nam khuất phục. Theo phân tích của phía Việt Nam, mục tiêu chính của Trung Quốc trong hành động quân sự lần này, một là nhanh chóng chiếm đóng vùng biên giới Việt Trung, đặc biệt là các thị xã trọng yếu gồm Lạng Sơn là chốt chặn nối quốc lộ 1A của Việt Nam với Trung Quốc, Cao Bằng và Lào Cai. Vùng chiếm đóng dự kiến với bề sâu chừng vài chục km sẽ được Trung Quốc sử dụng làm bàn đạp cho các cuộc tấn công vào sâu nội địa Việt Nam. Hai là tiêu hao lực lượng chủ lực và làm suy yếu khả năng phòng ngự phía Việt Nam bằng việc quét sạch các đồn biên phòng, tiêu diệt một phần lực lượng quân địa phương và các đơn vị quân đội độc lập khác của Việt Nam. Ba là hủy diệt cơ sở hạ tầng và nền kinh tế ở các vùng chiếm đóng để đưa nền kinh tế Việt Nam tới sụp đổ. Vào thời điểm đầu năm 1979, Trung Quốc ước tính có khoảng 4,5 triệu quân. Toàn bộ quân đội Trung Quốc có 121 sư đoàn bộ binh, 11 sư đoàn thiết giáp, 40 sư đoàn pháo binh, 3 sư đoàn không quân với 5.000 máy bay chiến đấu, 400.000 lính phòng không và 300.000 lính hải quân. Theo các tài liệu, để chuẩn bị cho cuộc chiến, Trung Quốc đã huy động quân của 2 đại quân khu Quảng Tây và Vân Nam, gồm 9 quân đoàn chủ lực và một số sư đoàn bộ binh độc lập, tổng cộng 32 sư đoàn, 6 trung đoàn xe tăng, 4 sư đoàn và nhiều trung đoàn pháo binh, phòng không. Lực lượng được huy động khoảng trên 600.000 quân,
550 xe tăng, chưa kể hơn 200 tàu chiến của hạm đội Nam Hải và 948 máy bay sẵn sàng phía sau, gồm 706 tiêm kích J5, J6, J7, 120 tiêm kích bom J6, Q5 và 122 máy bay ném bom H5, H6. Hải quân Trung Quốc cũng phái một lực lượng đặc nhiệm gồm 2 tàu mang tên lửa cùng 3 đội tàu phóng lôi nhanh có hỏa tiễn tới quần đảo Hoàng Sa để phòng trường hợp Liên Xô can thiệp bằng hải quân. Không quân Trung Quốc không tham gia trực tiếp vì e ngại lực lượng phòng không và lực lượng không quân giàu kinh nghiệm của Việt Nam, nhưng đã có 8.500 chuyến bay trinh thám và 228 chuyến bay trực thăng vận tải. Trung Quốc đã huy động khoảng 18.000 khẩu pháo và súng cối, dàn phóng hỏa tiễn các loại. Ngoài lực lượng quân chính quy, Trung Quốc còn huy động hàng chục vạn dân công và lực lượng dân binh ở các tỉnh biên giới để tải đồ tiếp tế, phục vụ, tải thương, hỗ trợ quân chính quy phục vụ cho chiến dịch. Chỉ riêng tại Quảng Tây đã có đến 215.000 dân công được huy động. Về phân phối lực lượng của Trung Quốc, hướng Lạng Sơn có 3 quân đoàn, hướng Cao Bằng có 3 quân đoàn, hướng Hoàng Liên Sơn có 2 quân đoàn, hướng Lai Châu có 1 quân đoàn, hướng Quảng Ninh, Hà Tuyên, nay là Hà Giang, mỗi nơi cũng có từ 1 đến 2 sư đoàn. Đây là đợt huy động quân sự lớn nhất của Trung Quốc kể từ thời chiến tranh Triều Tiên. Với ưu thế về quân số và trang bị, các tướng lĩnh Trung Quốc tin tưởng rằng họ sẽ đè bẹp đối phương chỉ trong phút mốt. Đầu năm 1979, Quân đội Nhân dân Việt Nam có ít nhất 600.000 bộ binh chính quy, 3.000 binh sĩ hải quân, 300 máy bay và 12.000 bộ đội phòng không, trong đó 19 sư đoàn tập trung ở biên giới Tây Nam, 4 sư đoàn ở biên giới Lào. Các lực lượng quân chính quy giữ Hà Nội và các tỉnh Bắc Bộ vào khoảng 100.000 quân. Do phần lớn các quân đoàn chính quy, 3 trong 4 quân đoàn đang chiến đấu ở Campuchia, nên phòng thủ ở biên giới với Trung Quốc chỉ có một số sư đoàn chủ lực quân khu, chủ yếu là tân binh của quân khu 1 và 2, cùng các đơn vị bộ đội địa phương của tỉnh, huyện, công an biên phòng, các dân quân tự vệ tại 6 tỉnh biên giới Lai Châu, Hoàng Liên Sơn, nay là Lào Cai, Yên Bái, Hà Tuyên, nay là Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh. Lực lượng tinh nhuệ nhất của phía Việt Nam đóng ở biên giới Việt Trung là sư đoàn 3 đóng tại Lạng Sơn và sư đoàn 316A đóng tại Sapa. Ngoài ra còn có các sư đoàn 346 ở Cao Bằng, 325B ở Quảng Ninh, 345 ở Lào Cai, 326 ở Phong Thổ, Lai Châu. Đầu năm 1979, Việt Nam đã tăng cường lực lượng tham chiến ở khu vực Bắc Bộ từ 100.000 quân lên ít nhất 250.000 quân, trong đó khoảng 100.000 quân chính quy và 150.000 quân địa phương. Lực lượng này bao gồm 7 sư đoàn, 15 trung đoàn độc lập, biên phòng và dân quân tự vệ. Từ ngày 1 tháng 1 năm 1979, phía Trung Quốc liên tiếp có nhiều phát biểu và bình luận mà nội dung là tố cáo Việt Nam xâm lược, lên án Việt Nam chiếm đóng Phnom Penh. Trung Quốc kêu gọi Campuchia đánh Việt Nam lâu dài và hứa sẽ ủng hộ toàn diện. Trung Quốc đưa ra Hội đồng Bảo an dự thảo nghị quyết đòi Việt Nam rút quân, kêu gọi các nước chấm dứt viện trợ cho Việt Nam. Trước dư luận trong nước và quốc tế, Trung Quốc công khai tuyên bố Việt Nam là tiểu bá theo đại bá Liên Xô. Trung Quốc quyết không để cho ai làm nhục. Cuộc tiến công của Trung Quốc vào Việt Nam sắp tới là nhằm dạy cho Việt Nam một bài học. Trong tháng 1 năm 1979, Trung Quốc cũng bắt đầu đẩy mạnh các hoạt động trinh sát vũ trang dọc biên giới. Từ ngày 1 tháng 1 năm 1979, theo chỉ thị của Thường vụ Quân ủy Trung ương Việt Nam, các lực lượng vũ trang biên giới được lệnh chuyển sang trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Từ vài tháng trước khi chiến tranh nổ ra, Hà Nội đã tiến hành huấn luyện và trang bị vũ khí hạng nhẹ cho quân dân ở các tỉnh biên giới. Trong tháng 1 năm 1979 và tuần đầu tiên của tháng 2 năm 1979, Trung Quốc gây ra 230 vụ xâm phạm vũ trang vào lãnh thổ Việt Nam, từ gây hấn cho tới phục kích, bắt cóc người đưa về Trung Quốc, bắn phá các đồn biên phòng và trạm gác của công an, dân quân Việt Nam cũng như các cơ sở sản xuất của người dân. Trong những vụ xâm phạm này, lính Trung Quốc đã giết trên 40 dân thường và binh sĩ Việt Nam, làm bị thương hàng trăm người và bắt đi hơn 20 người. Ngày 14 tháng 1 năm 1979, Trung Quốc cho quân tiến sâu vào lãnh thổ Việt Nam tới 5 km để tập kích trạm gác của dân quân ở Bản Lầu, Hoàng Liên Sơn. Đến cuối tháng 1 năm 1979, 17 sư đoàn chính quy của Trung Quốc với khoảng 250.000 quân đã tập trung gần biên giới với Việt Nam. Hơn 700 máy bay chiến đấu và máy bay ném bom, tương đương với gần 1/5 lực lượng không quân Trung Quốc, đã được đưa đến các sân bay ở gần biên giới. Song song với các hoạt động quân sự, Trung Quốc đẩy mạnh hoạt động ngoại giao, tuyên truyền về cuộc chiến với Việt Nam. Trung Quốc tổ chức các chuyến thăm ngoại giao tới Hoa Kỳ, Nhật Bản để thiết lập quan hệ đồng minh với mục đích nhận được sự ủng hộ từ các nước này. Ngày 7 tháng 2 năm 1979, Bắc Kinh báo trước về một chiến dịch tấn công Việt Nam với thông cáo chính thức của Chính phủ Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa phản đối việc quân đội Việt Nam tiến vào lãnh thổ Campuchia và đề nghị tất cả các quốc gia yêu hòa bình dùng mọi biện pháp có thể để chấm dứt cuộc tấn công của Việt Nam vào đất Campuchia, vì Trung Quốc coi đó là một cuộc xâm lược của quân đội Việt Nam.
Ngày 10 tháng 2 năm 1979, Trung Quốc đã huy động một tiểu đoàn chính quy tấn công vào cao điểm 400 ở Thanh Lòa, Cao Lộc, Lạng Sơn, Việt Nam. Các vụ pháo kích lớn của Trung Quốc đã sử dụng rất nhiều pháo 85 ly, súng cối, vân vân. Ngày 11 tháng 2 năm 1979, tại cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Việt Nam đã đề cập tới các động thái leo thang của Trung Quốc ở biên giới Việt-Trung. Ngày 15 tháng 2 năm 1979, nhân dịp chính thức kết thúc Hiệp ước Hợp tác Trung-Xô về vấn đề Mông Cổ, Đặng Tiểu Bình tuyên bố Trung Quốc chuẩn bị tấn công có giới hạn vào Việt Nam. Để cảnh báo Liên Xô và cũng nhằm ngăn chặn bị tấn công từ hai phía, Trung Quốc đặt toàn bộ quân đội đóng dọc biên giới Trung Xô vào tình trạng báo động, đồng thời thiết lập một sở chỉ huy quân đội mới ở Tân Cương và di tản 300.000 dân khỏi vùng biên giới với Liên Xô. Còn Liên Xô thì tin rằng Trung Quốc chỉ muốn xâm nhập vào lãnh thổ Việt Nam khoảng 20 đến 30 km rồi rút về nước. Do đó, Việt Nam hoàn toàn đủ sức chiến đấu với Trung Quốc. Để đối phó lại việc Trung Quốc tập trung bộ binh và vũ khí hạng nặng tại biên giới cũng như các cuộc đột kích vũ trang của Trung Quốc ngày càng gia tăng, Việt Nam đã tổng động viên các vị trí phòng ngự và chuyển sang trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Tinh thần của quân đội phía Việt Nam đã lên rất cao, hầu như không có dấu hiệu e sợ trước đối thủ khổng lồ từ phía Bắc của họ. Xin kính chào quý vị và các bạn. Sau những động thái gây hấn ở biên giới và các ván bài ngoại giao, Trung Quốc đã chuẩn bị một lực lượng rất mạnh, sẵn sàng cho một cuộc tấn công vào biên giới Việt Nam. 5 giờ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, giới lãnh đạo Trung Quốc với quan điểm mình là cha của thiên hạ, mẹ của thiên nhiên, ông tiên của vũ trụ, đã nhanh chóng huy động 3 quân đoàn với khoảng 120.000 quân, 160 xe thiết giáp và 350 pháo cơ giới bắt đầu tiến vào Việt Nam trên toàn tuyến biên giới. Tất cả các hướng tấn công đều có xe tăng, pháo binh hỗ trợ. Tuy nhiên, không quân và hải quân không được sử dụng trong toàn bộ cuộc chiến. Lợi thế của Trung Quốc rõ ràng không phải bàn cãi. Họ vừa vượt trội về lực lượng, lại chủ động về thời gian, mục tiêu và địa điểm tổ chức tấn công. Để tạo ra thế trận phong tỏa, quân đội Trung Quốc chia làm hai cánh, phía Đông và phía Tây. Đối với cánh phía Đông, Sở Chỉ huy Tiền phương đặt tại Nam Ninh và mục tiêu chính là Lạng Sơn, Cao Bằng và Quảng Ninh. Cánh phía Đông có 3 hướng tiến song song. Hướng thứ nhất do quân đoàn 42A dẫn đầu từ Long Châu đánh vào thị trấn Đồng Đăng nhằm làm bàn đạp đánh chiếm thị xã Lạng Sơn. Hướng thứ hai do quân đoàn 41A dẫn đầu từ Tĩnh Tây và Long Châu tiến vào thị xã Cao Bằng và thị trấn Đông Khê. Hướng thứ ba do quân đoàn 55A tiến từ Phòng Thành và Móng Cái thuộc tỉnh Quảng Ninh. Đối với cánh phía Tây, Sở Chỉ huy Tiền phương đặt tại Mông Tự, mục tiêu chính là Lào Cai, Hà Giang và Lai Châu. Cánh phía Tây có 3 hướng tiến công chính. Hướng thứ nhất do các quân đoàn 13A và 11A dẫn đầu đánh vào thị xã Lào Cai. Hướng thứ hai từ Văn Sơn đánh vào Hà Giang. Hướng thứ ba do sư đoàn 42D của quân đoàn 14A dẫn đầu từ Kim Bình đánh vào Lai Châu. Tổng cộng, quân đội Trung Quốc xâm nhập Việt Nam trên 26 điểm. Hệ thống phòng thủ của Việt Nam dọc theo biên giới cũng không phải dạng vừa, với các hầm hào, hang động tại các điểm cao dọc theo biên giới do lực lượng quân sự tinh nhuệ có trang bị và huấn luyện tốt trấn giữ. Từ khoảng 5 giờ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, quân đội Trung Quốc tiến hành bắn pháo dồn dập từ bên kia biên giới vào Việt Nam. Ngay từ đêm 16 tháng 2 năm 1979, các tổ thám báo Trung Quốc đã mang theo bộc phá trà trộn vào lãnh thổ Việt Nam, móc nối với lực lượng người Việt gốc Hoa trên đất Việt Nam, lập thành các toán vũ trang phục sẵn ở các ngã ba đường, bờ suối, các cây cầu để ngăn chặn lực lượng tiếp viện của Việt Nam từ phía sau lên. Các lực lượng này cũng bí mật cắt các đường dây điện thoại để cô lập Sở Chỉ huy Sư đoàn với các chốt, trận địa pháo, âm mưu phá hoại nhằm mở đường cho bộ binh Trung Quốc tấn công. Chỉ riêng việc cắt đứt hàng loạt các đường dây điện thoại đã gây gián đoạn thông tin không nhỏ cho các tuyến của quân đội Việt Nam. Quân đoàn 55 quân đội Trung Quốc nhanh chóng tràn qua cao điểm 386, sâu 1,5 km trong biên giới Việt Nam. Khu vực này có 118 bộ đội địa phương Việt Nam trấn giữ. Họ đã chiến đấu quả cảm đến những viên đạn cuối cùng và bị phía Trung Quốc tiêu diệt toàn bộ. Tuy nhiên, trước khi nằm lại nơi chiến trường, họ cũng đã khiến cho hơn 300 lính Trung Quốc tử trận khi người Trung Quốc sử dụng chiến thuật điển người tràn lên đánh các cao điểm. Sau khi chiếm được cao điểm 368, quân đội Trung Quốc lên kế hoạch chiếm Đồng Đăng, cụm cứ điểm Thâm Mô và các cao điểm 339, 423 và 505. Thị trấn Đồng Đăng là một trong những nơi đầu tiên bị tấn công dữ dội.
Mặc dù chiến sự diễn ra ác liệt ở cửa khẩu Hữu Nghị và nhiều nơi ở Đồng Đăng, nhưng phần lớn lực lượng trấn thủ phía Việt Nam vẫn đang giữ vững được Đồng Đăng và xung quanh cụm chốt Thâm Mô. Đó là nhờ sự phòng vệ có tổ chức của lực lượng Trung đoàn 12 và Sư đoàn 3 rất tinh nhuệ của Việt Nam. Cụm chốt này tọa lạc trên một ngọn đồi thấp, gần nơi giao nhau giữa quốc lộ 4A, quốc lộ 1B và đường sắt Lạng Sơn - Nam Ninh, với hai cao điểm 423 và 505 ở phía đông và cao điểm 339 ở phía tây. Trung đoàn 12 đóng quân ở cao điểm 438, cách cao điểm 339 1 km về phía tây. Ở giữa cụm chốt Thâm Mô và cao điểm 339, tọa lạc trên một ngọn đồi về phía nam của thị trấn là pháo đài Đồng Đăng, được xây dựng kiên cố 1,5 mét bê tông từ thời Pháp chiếm đóng. Pháo đài này cùng với cụm chốt Thâm Mô và cao điểm 339 tạo thành phòng tuyến hình tam giác vững chãi, có khả năng yểm trợ hỏa lực tốt để ngăn chặn quân đối phương tiến vào Đồng Đăng. Lực lượng Trung Quốc tiến đánh Đồng Đăng gồm 2 sư đoàn bộ binh, 1 trung đoàn xe tăng và chi viện của 6 trung đoàn pháo binh, với tổng quân số khoảng 27.000 lính và được trang bị hơn 6.000 quả đạn pháo. Quân đội Việt Nam được trang bị súng AK, CKC, Đại Liên, B40. Chốt giữ pháo đài Đồng Đăng lúc đó là đại đội 42 thuộc Trung đoàn 4 Sư đoàn 3 và đại đội 5 Công an Vũ trang với quân số khoảng 1.000 người. Tỷ lệ 1:27 rõ ràng là quá khủng khiếp. Toàn bộ lực lượng biên phòng và bộ đội Việt Nam được lệnh di chuyển lên pháo đài Đồng Đăng, sẵn sàng chiến đấu, quyết tâm được đẩy lên rất cao vì phía sau họ giờ đây là gia đình và Tổ quốc. Khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, quân đội Trung Quốc tràn vào lãnh thổ Việt Nam tại vị trí cột mốc 16 với lực lượng vô cùng hung hãn, được sự yểm hộ của nhiều xe tăng và pháo binh. Với sự giúp đỡ của lực lượng người Việt gốc Hoa trên đất Việt Nam, quân đội Trung Quốc đã tiến vào ga Đồng Đăng và nhanh chóng chiếm được ga này. Pháo đài Đồng Đăng nằm trên trục đường chính, bao quát 4 phía thị trấn Đồng Đăng và chỉ cách cửa khẩu 2 km đường chim bay. Muốn tiến vào chiếm thị xã Lạng Sơn, mục tiêu của quân đội Trung Quốc là tiêu diệt được pháo đài này bằng mọi giá. Trung Quốc điều động 6 xe tăng tiến lên bắn phá dữ dội vào các cao điểm. Ngay sau đó, bộ binh Trung Quốc ồ ạt xung phong. Hàng trăm người dân ở thị trấn phải dồn lên pháo đài trú ẩn. Phán đoán được Trung Quốc có ý định tấn công vào phía tây pháo đài trước. Phía Việt Nam điều một lực lượng chặn đánh và đã bắn cháy 2 xe tăng, khiến lực lượng Trung Quốc ở cánh này hoảng hốt. Tuy nhiên, Trung Quốc ồ ạt tấn công từ mọi phía xung quanh pháo đài, bất chấp thương vong. Khoảng 6 giờ 30 phút sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, quân đội Trung Quốc vây kín dưới chân pháo đài, hỏa lực từ pháo binh và xe tăng Trung Quốc dưới chân pháo đài bắn lên. Bên kia biên giới, pháo binh Trung Quốc cũng được lệnh bắn dồn dập để hủy diệt pháo đài. Các chuyên gia đọc lệnh Trung Quốc dự đoán rằng, với lực lượng bộ binh và pháo binh hùng hậu, họ có thể hạ pháo đài Đồng Đăng chỉ trong phút mốt, sau đó thừa thắng tấn công và chiếm trọn khu vực Lạng Sơn. Tuy nhiên, người tính không bằng trời tính, quân đội Trung Quốc đã phải đột kích lên pháo đài tổng cộng 3 lần từ 7 giờ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979 đến 9 giờ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979 để giành giật pháo đài này với quân đội Việt Nam. Trong 2 lần đột kích đầu tiên của Trung Quốc, lực lượng phòng thủ phía Việt Nam sử dụng B40 từ đỉnh cao bắn xuống khá hiệu quả, gây thương vong lớn cho quân đối phương. Tuy nhiên, lực lượng phía Việt Nam mỏng hơn rất nhiều, phải chống chọi rất khó khăn vì quân số ngày càng hao hụt sau mỗi đợt xung phong của lính Trung Quốc. Nhiều lực lượng quân Việt Nam ở phía Tây và phía Nam pháo đài Đồng Đăng phải gánh chịu thương vong lên tới hàng trăm người chỉ trong vài giờ đồng hồ. Trong 2 đợt đột kích, lính Trung Quốc bị đánh bật trở lại do sự đáp trả không khoan nhượng từ phía bộ đội Việt Nam. Tuy nhiên, Trung Quốc với quan điểm đối phương bắn mãi thì kiểu gì cũng phải hết đạn nên đã tiếp tục sử dụng chiến thuật biển người, quyết xung phong chiếm pháo đài lần thứ 3. Trung Quốc sử dụng ưu thế về lực lượng, tràn lên từ các bờ ruộng, cứ một lớp quân bị đẩy lui thì một lớp quân khác lại tràn lên. Quân đội Việt Nam ở 4 hướng của pháo đài kiên quyết cố thủ, khiến lính Trung Quốc vẫn không thể đột kích và bị quân Việt Nam đánh dạt xuống bờ suối gần đó. Nhận thấy các đợt tấn công của bộ binh không hiệu quả, Trung Quốc tiếp tục đẩy mạnh sử dụng pháo binh bắn ác liệt vào pháo đài, quyết tận diệt đối phương. Tình hình chiến sự diễn ra vô cùng căng thẳng, phía Việt Nam gặp bất lợi với quân số ngày càng mỏng nên phải lui dần vào pháo đài để cố thủ, bảo toàn lực lượng. Việc đột phá vòng vây lúc này gần như là không thể, bộ đội Việt Nam chỉ có 2 phương án, một là đầu hàng, 2 là tử chiến, và phương án đầu hàng đã bị loại bỏ nhanh chóng. Lực lượng bên trong pháo đài lúc này còn khoảng 700 người, bao gồm đại đội 42, một đơn vị cảnh sát dã chiến Đồng Đăng, công an vũ trang cùng một số người dân địa phương. Song song với các đợt tấn công lên pháo đài, quân đội Trung Quốc mở thêm 2 mũi công phá vào sườn đồi của cụm cứ điểm Thâm Mô. Mũi tấn công thứ nhất tiến về hướng làng Thâm Lũng do đơn vị 33980 quân đoàn 54 của Trung Quốc đảm nhiệm. Mũi tấn công thứ hai tiến về Cồn Khoang, phía sau cao điểm 339.
Ý đồ di chuyển về cồn khoang của lính Trung Quốc đã bị quân đội Việt Nam phát hiện và phục kích bởi đại đội 63 vào lúc 9 giờ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979. Một đại đội khác của quân đội Việt Nam cũng có mặt hỗ trợ kịp thời nhằm chặn đường rút lui của lính Trung Quốc, dẫn đến một tiểu đoàn Trung Quốc bị tiêu diệt. Tại Thâm Lũng, quân đội Trung Quốc mở nhiều đợt tấn công lên các cao điểm, nhưng trước sự kháng cự quyết liệt của quân đội Việt Nam, quân đội Trung Quốc không thể chọc thủng phòng tuyến của Việt Nam ở Thâm Lũng. Tuy nhiên, nhờ vào ưu thế hỏa lực và có nội gián là người Hoa tại địa phương, trong sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, quân đội Trung Quốc đã chiếm được hầu hết các trận địa phòng ngự chủ yếu của quân đội Việt Nam ở Đồng Đăng, cắt đứt tuyến đường 1A và 1B, gây khó khăn cho các hoạt động vận tải, thông tin liên lạc của Việt Nam. Chỉ còn pháo đài Đồng Đăng nằm trên ngọn đồi nhỏ phía nam thị trấn là Trung Quốc vẫn chưa chiếm được. 14 giờ ngày 17 tháng 2 năm 1979, quân Trung Quốc tiếp tục sử dụng pháo binh tấn công ồ ạt lên pháo đài. Quân đội Việt Nam chống trả quyết liệt trong nhiều giờ. Lực lượng phòng thủ của Việt Nam ở pháo đài lúc này càng lúc càng mỏng và tiếp tục phải chịu nhiều thương vong. Tuy nhiên, với tinh thần chiến đấu cao, quân đội Việt Nam vẫn quyết tâm cố thủ để giữ pháo đài. Quân Trung Quốc tiếp tục bị đánh bật khỏi trận địa. Đến đêm ngày 17 tháng 2 năm 1979, Trung Quốc dùng lực lượng thám báo Sò La với ý định đột kích bất ngờ lên pháo đài khiến cho quân đội Việt Nam không kịp trở tay. Nhưng với tinh thần cảnh giác cao độ, quân Việt Nam đã phục kích sẵn tại các vị trí ở pháo đài, đẩy lui đợt tấn công bất ngờ của quân đối phương. Trong ngày đầu tiên của cuộc chiến, Trung Quốc thiệt hại lớn khi sư đoàn 163 mất phân nửa số xe tăng đi theo yểm trợ trong lúc tấn công vào pháo đài Đồng Đăng. Thương vong trên 1.000 quân, trong đó ở pháo đài Đồng Đăng có ít nhất một tiểu đoàn Trung Quốc bị xóa sổ hoàn toàn. Về phía Việt Nam, gần 300 người đã ngã xuống vì hỏa lực chủ yếu từ xe tăng và pháo binh vòng ngoài của đối phương. Dù bị tổn thất, các đơn vị hỗn hợp của quân đội Việt Nam như Sư đoàn 3, Trung đoàn 12 Thanh Xuyên, Tiểu đoàn 11 Bộ đội địa phương, Tiểu đoàn 1 Cảnh sát cơ động, Đại đội 5 Công an vũ trang, Đồn biên phòng Hữu Nghị Quan cùng dân quân tự vệ đã bám trụ trận địa, tổ chức tiến công giành giật lại các vị trí bị chiếm đóng, gây cho đối phương những thiệt hại hết sức nặng nề. Một ngày sau, tức ngày 18 tháng 2 năm 1979, Trung đoàn 2 quân đội Việt Nam tổ chức phản công trên tất cả các vị trí bị bao vây, đẩy lùi các đơn vị quân đội Trung Quốc về cao điểm 409, 611 và 675. Ở Thâm Mô, quân đội Trung Quốc liên tục bị quân đội Việt Nam đẩy lùi và chịu thương vong lớn. Nhận thấy tình hình không khả quan, các tướng lĩnh Trung Quốc quyết định thay đổi chiến thuật, sử dụng nhiều đơn vị nhỏ, cơ động thay cho chiến thuật biển người không còn hiệu quả, tấn công vào những vị trí hiểm yếu mà quân đội Việt Nam án ngữ. Sáng ngày 19 tháng 2 năm 1979, quân đội Trung Quốc điều một lực lượng khoảng 1.400 quân chia làm nhiều hướng tấn công quân đội Việt Nam. Trong đó, một đại đội với khoảng 100 lính tiếp tục tấn công vào pháo đài Đồng Đăng, quyết giành được vị trí trọng yếu này, nơi mà quân Việt Nam vẫn đang trấn giữ. Hai tiểu đoàn Trung Quốc với tổng số khoảng 1.300 lính chia làm hai mũi, một mũi tấn công quyết liệt vào Thâm Mô và mũi còn lại tấn công vào cao điểm 339. Lính Trung Quốc tiến tới đâu là cướp bóc, phá hoại tài sản ở đó. Một cựu binh Việt Nam thời chiến tranh biên giới nói rằng, ông chứng kiến phía sau đám lính là một đội dân binh rất đông, di chuyển theo để hỗ trợ. Chúng là đội quân ô hợp hôi của, chúng vào nhà dân bắt gà, bắt lợn, xuống cả ao bắt cá. Đám quân ô hợp ấy đặt bộc phá giật đổ nhà cửa dân cư. Trên đường tìm về pháo đài, ông đã tiêu diệt thêm mấy tên lính Trung Quốc. Khi chạy qua đám xác chết, ông còn gặp một tên chết trong tư thế hai tay vẫn ôm chặt bao khoai lang. Có đến nửa quân số của một đại đội thuộc Trung đoàn 489 quân đội Trung Quốc đã thiệt mạng trong một cuộc công kích pháo đài Đồng Đăng vào ngày 19 tháng 2 năm 1979. Ở các vị trí phòng thủ khác, quân đội Việt Nam giữ vững tinh thần chiến đấu và đẩy lui các đợt tấn công của quân Trung Quốc. Cũng trong ngày 19 tháng 2 năm 1979, Đặng Tiểu Bình trong cuộc gặp với giới ngoại giao Argentina đã tuyên bố cuộc chiến ở biên giới Việt Trung là cuộc chiến tranh hạn chế và Trung Quốc sẽ rút quân ngay sau khi đạt được mục tiêu giới hạn. Cùng ngày, Moscow yêu cầu Trung Quốc rút quân khỏi Việt Nam. Đồng thời, Liên Xô cũng viện trợ gấp vũ khí cho Việt Nam qua cảng Hải Phòng. Trong hai ngày 18 và 19 tháng 2 năm 1979, chiến sự lan rộng trên toàn tuyến biên giới. Ở các khu đô thị ven biển như Móng Cái, Quảng Ninh, quân đội hai bên cũng có những trận chiến giành giật dai dẳng. Tuy tấn công ồ ạt những ngày đầu của cuộc chiến, nhưng quân Trung Quốc nhanh chóng giảm tốc độ do gặp nhiều trở ngại về địa hình. Đồng thời, hệ thống hậu cần của Trung Quốc quá lạc hậu, phải dùng lừa, ngựa và người thồ hàng. Quân đội Trung Quốc hầu như không thể sử dụng lực lượng ở mức sư đoàn, mà phải dùng đội hình nhỏ và thay đổi chiến thuật. Quân đội Việt Nam kháng cự rất mạnh với tinh thần chiến đấu cao, buộc phía Trung Quốc phải tiến chậm chạp, giành giật từng đường hầm, từng điểm cao với quân đội Việt Nam. Cả hai bên đều phải chịu thương vong cao, hàng ngàn lính Trung Quốc chết trong hai ngày đầu của cuộc chiến.
Sau 2 ngày tấn công, quân đội Trung Quốc đã chiếm được 11 làng mạc và thị trấn, đồng thời bao vây Đồng Đăng, thị trấn có vị trí then chốt ở đường biên giới Việt Trung. Thế trận phòng ngự của quân đội Việt Nam vẫn được duy trì liên tục cho đến ngày 20 tháng 2 năm 1979, xung quanh thị trấn Đồng Đăng và ngã ba Tam Lung, với các điểm nóng ở khu vực cửa khẩu Hữu Nghị và điểm cao 402, cụm chốt Thâm Mô, pháo đài, điểm cao 339, ga Đồng Đăng, khu đồi Chậu Cảnh, điểm cao Khôn Làng. Ngày 21 tháng 2 năm 1979, sau khi củng cố lực lượng, quân đội Trung Quốc tăng cường thêm 2 sư đoàn với khoảng 25.000 quân, vây kín xung quanh với mục đích bóp nát pháo đài Đồng Đăng bằng mọi giá. Rút kinh nghiệm từ những lần tấn công trước, quân đội Trung Quốc tăng cường hỏa lực, sử dụng pháo binh bắn dữ dội vào pháo đài, kết hợp với sức mạnh của lực lượng bộ binh vừa được tăng cường tấn công dồn dập. Quân đội Việt Nam lúc này với lực lượng rất mỏng, tuy nhiên họ đã chiến đấu rất anh dũng. Đan xen với những đợt phản công, quân đội Việt Nam lại rút về cố thủ trong pháo đài, khiến quân Trung Quốc phải giao tranh trong nhiều giờ mới chiếm được phần lớn pháo đài này. Trung Quốc liên tục phát loa yêu cầu Việt Nam đầu hàng. Tuy nhiên, có vẻ như khái niệm đầu hàng là một thứ gì đó khá xa xỉ với lực lượng phòng thủ của Việt Nam tại đây. Trước tình hình đó, quân đội Trung Quốc quyết định dùng mộc phá dập sập cửa hầm, dùng lựu đạn cay thả xuống các lỗ thông hơi, sau đó đổ xăng xuống hầm rồi phóng hỏa, tàn sát phần lớn quân đội Việt Nam và dân thường ở bên trong. Như vậy, tuy với lực lượng và trang bị vũ khí áp đảo đối phương, nhưng quân Trung Quốc phải rất khó khăn, hứng chịu nhiều tổn thất mới có thể chiếm được pháo đài Đồng Đăng từ quân đội Việt Nam. Ngày 22 tháng 2 năm 1979, các thị xã Lào Cai và Cao Bằng cũng bị quân đội Trung Quốc chiếm đóng. Trung Quốc chiếm thêm một số vùng tại Hà Tuyên, Cao Bằng, Lạng Sơn và Quảng Ninh. Quân đội Việt Nam cùng lúc với việc triển khai phòng ngự quyết liệt, khoảng từ 3 đến 5 sư đoàn gồm 30.000 quân cũng được giữ lại để thành lập một tuyến phòng ngự cánh cung từ Yên Bái tới Quảng Yên với nhiệm vụ bảo vệ Hà Nội và Hải Phòng. 20 giờ ngày 22 tháng 2 năm 1979, sau nhiều ngày tấn công, sư đoàn 163 Trung Quốc chiếm được Thâm Mô. Đến ngày 23 tháng 2 năm 1979, quân đội Trung Quốc chia làm 6 đợt tấn công dữ dội vào Phai Môn, một cứ điểm nằm ở phía đông của Thâm Lũng. Tuy nhiên, chiến thuật tấn công của Trung Quốc không mang lại hiệu quả do vấp phải sự chống trả quyết liệt từ phía quân đội Việt Nam. Các đợt tấn công của Trung Quốc lần lượt bị quân đội Việt Nam đẩy lui. Để đạt được mục tiêu chiếm toàn bộ Đồng Đăng, quân đội Trung Quốc phải tổ chức liên tiếp thêm 12 đợt tấn công ồ ạt vào Thâm Lũng. Cuộc tấn công ác liệt kéo dài cả ngày. Phải rất khó khăn, quân đội Trung Quốc mới vượt qua được tuyến phòng thủ của quân Việt Nam và xuyên thủng được Thâm Lũng. Thừa thắng, Trung Quốc cho quân tấn công ồ ạt vào các vị trí phòng ngự khác của quân đội Việt Nam trong ngày 23 tháng 2 năm 1979 và cuối cùng Trung Quốc đã chiếm được thị trấn Đồng Đăng. Đáp trả lại những đợt tấn công của Trung Quốc, quân đội Việt Nam đã mở một số đợt phản kích đánh vào 2 thị trấn biên giới là Ninh Minh ở tỉnh Quảng Tây và Malipo ở tỉnh Vân Nam Trung Quốc với mục đích gây rối loạn tinh thần chiến đấu của quân đội Trung Quốc và thể hiện một quan điểm rõ ràng rằng người Việt Nam không ngán ngẩm bất kỳ đối thủ nào. Cũng vào ngày 23 tháng 2 năm 1979, Đặng Tiểu Bình nhắc lại tuyên bố về cuộc chiến tranh hạn chế ở biên giới Việt Trung và hứa hẹn sẽ rút quân trong vòng 10 ngày. Đây được xem là thông điệp nhằm ngăn Liên Xô can thiệp quân sự cũng như đáp lại kêu gọi rút quân của Mỹ, xoa dịu các nước đang lo ngại về một cuộc chiến quy mô hơn ở Việt Nam. Thương vong và tổn thất trong trận Đồng Đăng đến nay vẫn là một vấn đề gây tranh cãi. Phía Trung Quốc cho rằng họ thương vong tổng số 2.220 binh sĩ, trong đó có 531 lính tử trận. Phía Việt Nam lại cho rằng con số thương vong của Trung Quốc lớn hơn nhiều chính bởi vì chiến thuật biển người mà họ sử dụng. Chỉ riêng lượng binh sĩ tử trận đã lên tới 2.400 quân, đồng thời có đến 21 xe tăng đã bị phá hủy. Số lượng lính Trung Quốc bị thương phải chuyển về tuyến sau, tuy chưa có thống kê chính xác nhưng chắc chắn là gấp nhiều lần so với số tử trận. Nguồn phía Trung Quốc cho rằng trong trận Đồng Đăng, Việt Nam đã có gần 4.000 quân tử trận. Việt Nam cho rằng con số Trung Quốc đưa ra hoàn toàn không có cơ sở, vì thực tế tổng quân số Việt Nam phòng thủ ở đây chỉ có khoảng hơn 1.000 người. Việt Nam công bố trong số toàn bộ lực lượng quân đội, dân quân và công an phòng thủ tại pháo đài Đồng Đăng chỉ có 6 người sống sót. Hầu hết tất cả đã mãi mãi nằm lại để bảo vệ Tổ quốc phía sau lưng họ. Ngày 26 tháng 2 năm 1979, quân đội Trung Quốc huy động thêm 2 sư đoàn với khoảng 25.000 quân tập kết quanh khu vực Lạng Sơn với ý đồ chuẩn bị cho một trận chiến đánh chiếm khu vực này. Sau khi thị sát chiến trường, Bộ Tổng tham mưu quân đội Việt Nam đề xuất điều động một quân đoàn từ Campuchia cùng một tiểu đoàn pháo phản lực BM-21 vừa được Liên Xô viện trợ về Lạng Sơn. Liên Xô cũng bắt đầu dùng máy bay giúp Việt Nam chở quân và vũ khí ra miền Bắc.
phi đoàn máy bay vận tải AN-12 của Liên Xô đã tiến hành không vận quân đoàn 2 quân đội Việt Nam từ Campuchia về Lạng Sơn. Xin kính chào quý vị và các bạn. Sau những đợt tấn công ồ ạt đầu tiên của Trung Quốc vào ngày 17 tháng 2 năm 1979 trên toàn tuyến biên giới với 120.000 quân, trong đó tập trung ngay từ đầu tới 27.000 quân tại Đồng Đăng, quân đội Trung Quốc đã làm chủ được pháo đài này sau 7 ngày giao tranh dữ dội. Họ đã trải qua những trận đánh vô cùng khó khăn khi phải đối mặt với tinh thần quyết tử của bộ đội Việt Nam. Không dừng lại ở đó, phía Trung Quốc liên tục tăng quân trên toàn tuyến biên giới. Nhiều thống kê cho biết con số đã lên tới 600.000 quân chỉ trong vòng 2 tuần tính từ thời điểm bắt đầu nổ ra chiến sự. Lúc này, phần lớn quân đội Việt Nam đang tiến sâu vào đất Campuchia để đánh đuổi quân Khmer Đỏ. Khi được tin quân Trung Quốc tiến đánh biên giới phía Bắc, một số đơn vị đặc công, không quân, pháo binh và tăng thiết giáp của quân đội Việt Nam đã được lệnh cơ động gấp ra Hà Nội để lên Lạng Sơn tiếp ứng. Tiểu đoàn đặc công 35 thuộc Trung đoàn 198 Bộ Tư lệnh Đặc công với khoảng 200 binh sĩ tinh nhuệ là một trong những đơn vị đầu tiên được lệnh ra Hà Nội. Ngày 26 tháng 2 năm 1979, Tiểu đoàn đặc công 35 đã có mặt tại Hà Nội và di chuyển thẳng về hướng Lạng Sơn, khu vực đang bị Trung Quốc uy hiếp liên tục với quân số áp đảo. Một binh sĩ của Tiểu đoàn đặc công 35 kể lại, dọc đường đi, chứng kiến cảnh già trẻ lớn bé người dân tộc Tài Nùng, lũ lượt gồng gánh, dắt díu nhau chạy loạn, cảnh đổ nát tang tóc của làng quê, chúng tôi chỉ muốn xung trận ngay. Con đường hành quân gian khổ giữa tiết trời tháng 2 nơi biên giới đầy mưa phùn, gió bấc, rét buốt thấu xương. Những người lính đặc công Việt Nam vừa đánh trận ở biên giới Tây Nam được cơ động gấp ra Bắc nên đã không kịp chuẩn bị quân tư trang mùa rét. Các tài liệu lịch sử Việt Nam có ghi lại, mỗi người họ có một bộ quần áo, nằm ở hậu cứ thì hai người lính ôm nhau xua đi cái rét nơi biên thùy thấm vào da thịt. Khi hành quân, trời tối đen như mực, đội hình di chuyển cấp tốc, tìm cách đột kích vào hậu tuyến của đối phương, đáp trả những gì kẻ thù đã gây ra cho đồng đội và những người dân vô tội. Ngày 27 tháng 2 năm 1979, Quân đoàn 2, binh đoàn Hương Giang đang làm nhiệm vụ truy quét Khmer Đỏ tại Campos, Kampong Som, Campuchia, cũng được lệnh cơ động gấp toàn bộ lực lượng về Việt Nam, tập kết ra Bắc, hỗ trợ quân đoàn 14 ở Lạng Sơn. Trực thăng và máy bay vận tải của Trung đoàn Không quân 916, 918 và đoàn bay 919 của Tổng cục Hàng không Dân dụng phối hợp với Không quân Liên Xô hỗ trợ quân đoàn 2 thực hiện những cuộc chuyển quân thần tốc. 200 sĩ quan chủ chốt của sư đoàn 304 thuộc quân đoàn 2 đã bay chuyến đầu tiên để tiền trạm bằng máy bay Boeing 707. Hầu hết các đơn vị khác của sư đoàn đi từ cảng Kampong Som về Sài Gòn để lên máy bay bay ra Hà Nội. Từ đây, họ hành quân bằng đường bộ lên Lạng Sơn. Quân đoàn 2 sử dụng các loại xe kéo pháo như pháo phòng không, pháo mặt đất, trên thùng thì chở đạn và người. Sau đuôi xe có móc nối kéo theo các khẩu pháo. Đơn vị có 36 khẩu pháo. Trong khi đó, lữ đoàn xe tăng 203 đi bằng tàu thủy về cảng Hải Phòng, sau đó hành quân tiến lên biên giới phía Bắc. Lẽ ra sẽ có những trận không chiến dữ dội vì quân đội Việt Nam ngoài việc sở hữu những tiêm kích dòng MiG, còn có các máy bay A-37 và F-5 thu được của quân Mỹ trong chiến tranh. Nhưng thời điểm đó máy bay của hai bên không cất cánh được do thời tiết rất xấu, khí lạnh, trời mù, tầm nhìn bị hạn chế, không tốt cho không quân hoạt động. Tuy vậy, quân đội Việt Nam vẫn điều động tổ bay U-17 tiến hành trinh sát khu vực biên giới. Trong tháng 2 năm 1979, tổ bay U-17 đã thực hiện nhiều chuyến bay đến các huyện vùng cao thuộc 6 tỉnh biên giới sát Trung Quốc để do thám tình hình. 6 giờ sáng ngày 27 tháng 2 năm 1979, Trung Quốc điều thêm 2 sư đoàn là 160 và 161 với khoảng 25.000 quân từ Đồng Đăng và Lộc Bình, phía đông nam Lạng Sơn, đồng thời bổ sung thêm một lực lượng mới với quân số khoảng 5.000 quân từ Trung Quốc thâm nhập Việt Nam để tăng viện tiến vào chiếm thị xã Lạng Sơn. Một phóng viên người Mỹ có mặt tại vùng biên giới Việt Nam thời điểm đó đã viết: hỏa lực dày đặc tới mức nó gần giống với tiếng oanh tạc của máy bay B-52. Có những cuộc nã pháo kéo dài cả tiếng đồng hồ, chứ không phải vài phút hay vài chục phút như thường thấy trong các đợt không kích của Mỹ. Phóng viên này cho biết, hàng chục ngàn lính Trung Quốc dưới sự yểm trợ của thiết giáp, pháo binh, từng đoàn quân ồ ạt tiến vào các tỉnh biên giới của Việt Nam, trong đó có Lạng Sơn, giống như những đợt thác lũ tràn qua đập. Tại Lạng Sơn, các sư đoàn 3 và 337 của Việt Nam với quân số khoảng 25.000 quân đã tổ chức phòng thủ chặt chẽ và phản ứng mãnh liệt trước các đợt tấn công của quân Trung Quốc. Trong buổi sáng ngày 27 tháng 2 năm 1979, ở hướng Cao Lộc,
Sư đoàn 129 của Trung Quốc với khoảng 10.000 quân ồ ạt tấn công vào các vị trí phòng ngự của quân đội Việt Nam, nhưng không phá nổi trận địa phòng thủ của Trung đoàn 141 Việt Nam đang trấn giữ tại đây. Cả hai bên đều thương vong lớn. Lợi dụng ưu thế về quân số, một nửa lực lượng của Sư đoàn 161 của Trung Quốc mở các đợt tấn công dồn dập vào các vị trí then chốt của 3.000 lính thuộc Trung đoàn 12 quân đội Việt Nam. Tuy nhiên, Trung Quốc đã đánh giá sai khi dự đoán về sức mạnh của quân đội Việt Nam. Do đã có kinh nghiệm từ giai đoạn đầu của cuộc chiến, quân Việt Nam liên tiếp mở các đợt tiến công nhanh rồi rút về các vị trí phòng thủ, làm tiêu hao nhuệ khí của quân đối phương, khiến quân đội Trung Quốc tiến lại lui, xuất hiện tâm lý chán nản và lo sợ, không chọc thủng được các phòng tuyến của Việt Nam và bị ghim chân tại các vị trí ở hướng đường 1B. Trong khi đó, ở hướng đường 1A, Trung đoàn 2 quân đội Việt Nam đã có những trận đánh khó khăn khi vừa phải chặn đánh Sư đoàn 160 của Trung Quốc từ phía Bắc tiến vào, vừa phải chống lại cánh quân thu hồi của Sư đoàn 161 quân đối phương từ hướng Tây Bắc thọc sang, khiến lực lượng Trung đoàn 2 Việt Nam tử thương rất nhiều. Quân Trung Quốc đã đẩy hàng ngàn binh sĩ vào các cuộc chiến để cố gắng đánh bật quân đội Việt Nam trên những ngọn đồi và khu vực thung lũng. Các trận đấu diễn ra vô cùng ác liệt. Do phải chiến đấu ở tất cả các hướng, quân đội Việt Nam phải chia nhỏ lực lượng thành hai cánh để chống trả và đã thương vong tới hàng trăm bộ đội. Tuy nhiên, lực lượng Việt Nam tại đây có nhiều đơn vị dày dặn kinh nghiệm từ thời chống Mỹ, đã loại khỏi vòng chiến gần 2.000 quân Trung Quốc. Đến 14 giờ ngày 27 tháng 2 năm 1979, hai tiểu đoàn quân Trung Quốc với khoảng 1.300 lính bí mật luồn qua phía sau, bất ngờ đánh chiếm cao điểm 800, nơi đặt đài quan sát pháo binh của Sư đoàn 3 Sao Vàng. Lực lượng quân đội Việt Nam quyết liệt chống trả, nhưng do bị tấn công bất ngờ, cùng với hỏa lực mạnh của Trung Quốc từ dưới dồn dập lên, quân Việt Nam đã bị Trung Quốc chiếm đóng cao điểm 800. Thế trận phòng ngự của Việt Nam ở phía tây đường 1A từ Cốc Chủ đến điểm cao 417 bị chọc thủng. Từ ngày 28 tháng 2 năm 1979, cuộc chiến đấu trên mặt trận Lạng Sơn bước sang một giai đoạn cam go mới. Phía Trung Quốc huy động thêm khoảng 8.000 lính bộ binh, bổ sung hàng chục xe tăng cùng pháo binh, mở cuộc tiến công quy mô lớn trên cả ba hướng, Đông, Bắc và Tây, nhằm siết chặt gọng kìm vào thị xã Lạng Sơn. Lực lượng vũ trang Việt Nam tổ chức kháng cự quyết liệt. Các trận đánh phòng ngự, tập kích và phản kích dữ dội tiếp tục diễn ra trên các trục đường 1A và 1B. Quân Trung Quốc mở thêm nhiều đợt tấn công vào các vị trí trọng yếu của Việt Nam như Bản Sâm, Cao Lộc, khu vực Tam Thanh, Nhị Thanh, Hoàng Đồng, Mai Pha cùng rất nhiều nơi khác. Do các pháo thủ Trung Quốc có ít kinh nghiệm thực chiến khi căn tọa độ khai hỏa, hệ quả là pháo binh Trung Quốc không thể yểm trợ một cách hiệu quả. Hỏa lực pháo binh Trung Quốc chỉ giới hạn ở những vụ tập kích ồ ạt, quy mô lớn vào các cấu trúc địa hình rộng lớn hoặc bắn không chính xác vào các mục tiêu nhỏ hơn. Do đó, các báo phương Tây nhận định rằng pháo binh Trung Quốc chẳng hơn pháo binh thời Napoleon hay thời kỳ đầu của cuộc nội chiến ở nước Mỹ là mấy. Tuy nhiên, vấn đề này vẫn còn gây nhiều tranh cãi. Sư đoàn 337 của quân đội Việt Nam được tăng cường để chiến đấu với mũi vu hồi chiến dịch của quân Trung Quốc trên hướng cầu Khánh Khê, đường 1B, phối hợp với Trung đoàn 12 quân Việt Nam tại đây, tiếp tục kìm chân quân Trung Quốc và chờ thời cơ để đánh bật quân đối phương ra khỏi các vị trí này. Chiến sự diễn ra vô cùng căng thẳng, hai bên liên tục giành đi giật lại nhiều lần các vị trí như điểm cao 500, 607, 649 thuộc đường 1B và các điểm cao 449, 473 ở Cao Lộc. Tin mừng cho phía Việt Nam khi tiểu đoàn đặc công 35 lúc này đã hành quân tới Lạng Sơn. Với nguyên tắc chiến thuật là bí mật luồn sâu, 15 giờ chiều ngày 28 tháng 2 năm 1979, tiểu đoàn đặc công 35 luồn sâu vào phía sau của quân đội Trung Quốc để trinh thám và phát hiện quân đội đối phương đang đóng ở thôn Nà Lệnh, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Gia Bình, tỉnh Lạng Sơn với một lực lượng khoảng 700 lính. Sau khi báo cáo và phân tích tình hình, đơn vị quyết định nổ súng ngay trong đêm 28 tháng 2 năm 1979. Hơn 30 lính đặc công tinh nhuệ của tiểu đoàn 35 đã hình thành thế bao vây, áp sát hai mé đồi hai bên, gần với quả đồi mà quân Trung Quốc chiếm đóng, tập kích quân đối phương bằng hỏa lực B-41 tại điểm cao ở thôn Nà Lệnh. Chỉ sau 7 phút tập kích, tiểu đoàn đặc công 35 đã hoàn thành nhiệm vụ. Hàng trăm lính Trung Quốc thương vong, số còn lại rút chạy khỏi cao điểm ở thôn Nà Lệnh. Để đáp trả mạnh tay hơn đối với những đợt tập kích ồ ạt của quân Trung Quốc, ngay từ cuối tháng 2 năm 1979, phía Việt Nam đã mở các đợt phản kích đánh vào các thị trấn, thị xã, huyện biên giới của Trung Quốc là Ma Lật Pha, Bằng Tường, Ninh Minh, Hà Khẩu và Đông Hưng, gây ra tổn thất khá nhiều về cơ sở hạ tầng cho đối phương. Sau đó, Việt Nam rút quân về biên giới để phòng thủ. Ngày 1 tháng 3 năm 1979, quân đội Việt Nam đã thực hiện một cuộc đột kích cảm tử vào phi trường Ninh Minh thuộc tỉnh Quảng Tây, cách xa biên giới Việt Trung 40 km về phía lãnh thổ Trung Quốc.
Từ ngày 2 tháng 3 năm 1979, Sư đoàn 337 của quân đội Việt Nam đóng quân tại khu vực cầu Khánh Khê, Lạng Sơn, tạo ra thế trận phòng thủ. Lúc này, 3 sư đoàn bộ binh của Trung Quốc là sư đoàn 160, 161 và 129, cùng sự yểm trợ của nhiều xe tăng, pháo binh đã mở những đợt tấn công ác liệt vào sư đoàn 3 của Việt Nam. Bước đầu, quân Việt Nam đã chống trả quyết liệt và phản kích quân Trung Quốc trên một đoạn đường dài 20 km từ xã Hồng Phong, huyện Văn Lãng đến xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn. Tuy Trung Quốc chiếm được cao điểm 800 và Tam Lung từ ngày 27 tháng 2 năm 1979 và có sự trợ giúp chỉ điểm đắc lực của lực lượng người Việt gốc Hoa tại Lạng Sơn, nhưng do quân đội Trung Quốc có kiến thức nghèo nàn về địa hình của Việt Nam cũng như khả năng đọc bản đồ yếu kém, đồng thời Trung Quốc không lường trước được tinh thần chiến đấu không hề nao núng và khả năng thực hiện các cuộc tấn công bất ngờ nhằm cản đường quân đối phương của Việt Nam. Vì vậy, trong suốt các ngày từ 28 tháng 2 năm 1979 đến ngày 2 tháng 3 năm 1979, quân Trung Quốc vẫn không vượt qua được đoạn đường 4 km để tiến vào thị xã Lạng Sơn, dù đã điều động gần 5 sư đoàn bộ binh cho hướng tiến công này. Ngày 2 tháng 3 năm 1979, quân đoàn 5 trực thuộc quân khu 1 của quân đội Việt Nam được thành lập. Cùng lúc này, quân đội Việt Nam bổ sung thêm một lực lượng của 2 sư đoàn là 327 và 338 với tổng số 12.600 quân để tiếp ứng cho các sư đoàn bộ binh đang chiến đấu bảo vệ Lạng Sơn là sư đoàn 3 và 337. Như vậy, tính từ ngày 27 tháng 2 năm 1979 đến ngày 2 tháng 3 năm 1979, Việt Nam huy động khoảng 50.000 binh sĩ để tham chiến ở mặt trận Lạng Sơn. Chiều tối ngày 2 tháng 3 năm 1979, quân Trung Quốc chiếm được Kỳ Lừa. Các đơn vị của quân đội Việt Nam được lệnh rút về phía nam sông Kỳ Cùng. Tuy chiếm được Kỳ Lừa, nhưng Trung Quốc đã phải gánh chịu những thiệt hại nặng nề với số thương vong rất cao do hàng ngàn binh lính bị chia cắt bởi hệ thống súng máy bắn ra từ các công sự chiến đấu và dính mìn của quân đội Việt Nam. Trận đánh này đã khiến cho không ít lính Trung Quốc bị sang chấn tâm lý. Nhiều người trong số họ không hiểu nổi mình được đưa sang chiến trường Việt Nam và tham gia cuộc chiến này để làm gì. Ở phía đối diện, Việt Nam cũng phải gánh chịu hàng trăm thương vong. Bộ Tư lệnh Quân đoàn 5 của Việt Nam quyết định điều sư đoàn 3 về làm lực lượng dự bị. Riêng Trung đoàn 12 thuộc sư đoàn 3 tiếp tục bám trụ trên đường 1B, đánh vào sau lưng đối phương, phối hợp với sư đoàn 337 kiên quyết chặn tuyến giao thông này, không cho quân Trung Quốc vượt qua cầu Khánh Khê tiến sang thị xã Lạng Sơn và huyện Văn Quan. Trung Quốc điều động thêm lực lượng dự bị chiến dịch của sư đoàn 162 thuộc quân đoàn 54 và dùng 6 sư đoàn hỗn hợp khác với tổng cộng 70.000 quân tấn công đồng loạt trên nhiều hướng. Sau nhiều trận đánh đẫm máu giành giật các cao điểm quanh Lạng Sơn, có nhiều trận quân phòng thủ của Việt Nam đánh đến viên đạn cuối cùng, nhưng do lực lượng quân Trung Quốc đông áp đảo nên đối phương đã từng bước bao vây thị xã Lạng Sơn vào ngày 2 tháng 3 năm 1979. Ngày 3 tháng 3 năm 1979, Quân đoàn 1, binh đoàn Quyết Thắng điều động sư đoàn bộ binh 320B cấp tốc hành quân lên Lạng Sơn với mục tiêu chơi một trận sòng phẳng cùng lực lượng quân Trung Quốc đóng tại đây. Trung đoàn bộ binh 209 thuộc sư đoàn bộ binh 312 và tiểu đoàn pháo tầm xa 130 ly của lữ đoàn pháo binh 45 cũng được điều động gấp lên để phối hợp với sư đoàn 320B. Cũng trong ngày 3 tháng 3 năm 1979, quân đội Trung Quốc tiếp tục bổ sung thêm một lực lượng với khoảng 5.000 quân tiến công vào các điểm cao, nâng tổng số quân tiến vào chỉ riêng đối với tỉnh Lạng Sơn từ ngày 27 tháng 2 năm 1979 đến ngày 3 tháng 3 năm 1979 đã lên tới hơn 125.000 quân, hòng tiêu diệt lực lượng khoảng hơn 50.000 quân phòng thủ phía Việt Nam. Trung Quốc thực hiện 3 mũi đột kích từ các cao điểm 520, Hoàng Đồng và Kỳ Lừa. Trên hướng Mai Pha, quân đội Trung Quốc cũng tổ chức 2 mũi tiến công đánh từ phía bắc sông Kỳ Cùng và đông nam thị xã Lạng Sơn. Trung Quốc liên tục nã pháo vào Lạng Sơn hàng ngày, bất kể ngày hay đêm. Hậu quả của những trận pháo kích này là nhiều trẻ em mất đi cha mẹ, trở thành mồ côi và nhiều người già trở thành neo đơn. Vì sau mỗi buổi trưa, họ lại phải lang thang ra những cánh rừng hoa sim, những cánh đồng, những vườn đào để tìm xác người thân. Chiều ngày 4 tháng 3 năm 1979, trên hướng đông, đông nam, một cánh quân Trung Quốc đã vượt sông Kỳ Cùng, chiếm được cao điểm 340 và vào tới thị xã Lạng Sơn. Một cánh quân khác của sư đoàn 128 Trung Quốc với khoảng 5.000 quân cũng chiếm sân bay Mai Pha, điểm cao 391 ở phía tây nam thị xã Lạng Sơn. Một số tài liệu thống kê cho rằng, tính đến hết ngày 4 tháng 3 năm 1979, tại mặt trận Lạng Sơn, quân đội Việt Nam đã loại khỏi vòng chiến hơn 19.000 quân Trung Quốc, phá hủy 76 xe tăng, thiết giáp, 52 xe quân sự. Cũng tại mặt trận Lạng Sơn trong khoảng thời gian đó, con số thương vong của phía Việt Nam phải gánh chịu lên tới ít nhất trên 9.000 bộ đội.
Trong đó con số bộ đội chủ lực là trên 7.000, còn lại là khoảng 2.000 bộ đội địa phương và biên phòng. Đó là chưa kể số lượng hàng ngàn dân thường vô tội, thiệt mạng vì bom đạn hoặc bị phía Trung Quốc tàn sát khi tổ chức cướp bóc ở các khu vực chiếm được. Chỉ tính riêng trong số 7.000 thương vong của bộ đội chủ lực Việt Nam, thì sư đoàn 3 phải gánh chịu 2.000 thương vong, trong đó tổn thất hơn 800 bộ đội và khoảng 1.200 người khác bị thương. Con số thương vong của sư đoàn 337 và 338 là khoảng 2.200 bộ đội. Các đơn vị chủ lực khác phía quân đội Việt Nam còn có thêm hơn 2.800 thương vong. Có rất nhiều ngôi mộ gió, hay còn gọi là mộ chiêu hồn, được đắp lên ở các triền đồi tại Lạng Sơn. Những ngôi mộ này không có thi thể ở dưới lòng huyệt, mà chỉ là những nấm đất tượng trưng để tưởng nhớ đồng đội, tưởng nhớ người thân đã thiệt mạng, không tìm thấy xác trong các cuộc chiến ác liệt ở vùng biên giới vào thời điểm đó. Chỉ sau khoảng 2 tuần quân Trung Quốc tấn công, nhà cửa của người dân ở các tỉnh biên giới Việt Nam hầu như không còn nguyên vẹn. Các trường học và cơ sở y tế trở thành bình địa, các cơ quan xí nghiệp trở thành đống đổ nát. Nhiều người dân Việt Nam mất người thân, tài sản bị cướp phá chẳng còn gì, họ phải tìm cách di cư trốn chạy, lâm vào tình cảnh khốn cùng. Trước những tổn thất nặng nề của lực lượng quân địa phương tiền tuyến, phía Việt Nam đã nhanh chóng điều động các sư đoàn chủ lực có xe tăng, pháo binh, không quân hỗ trợ áp sát mặt trận, chuẩn bị phản công giải phóng các khu vực bị chiếm đóng. Tối ngày 4 tháng 3 năm 1979, Bộ Tư lệnh Quân đoàn 5 thông qua và bắt đầu triển khai phương án mở chiến dịch phản công trên toàn mặt trận Lạng Sơn. Cùng thời điểm này, lực lượng tăng cường của Quân đoàn 1 cũng đã hoàn tất triển khai vào vị trí chiến đấu trên tuyến Chi Lăng, Đồng Mỏ, Hữu Kiên, phía nam thị xã Lạng Sơn. Trung đoàn pháo binh 204 của Việt Nam với 3 hệ thống, gồm 36 dàn phóng hỏa tiễn 40 nòng BM-21 đã tập kết và sẵn sàng khai hỏa. Quân đoàn 2 thực hiện di chuyển quân thần tốc bằng cả đường biển, đường bộ, đường sắt và đường không, bắt đầu từ cuối tháng 2 năm 1979. Đến thời điểm ngày 4 tháng 3 năm 1979, thì hầu hết các đơn vị của quân đoàn 2, gồm bộ binh, pháo binh, phòng không, trinh sát, cùng các đơn vị tác chiến khác đã có mặt ở Lạng Sơn, sẵn sàng chơi một trận tới bến với quân chủ lực của Trung Quốc. Đặc biệt là các phi đội thuộc Trung đoàn Không quân 917, 935, 937, gồm 10 trực thăng UH-1, 3 máy bay trinh sát U-17, 10 máy bay cường kích A-37, 10 máy bay F-5 lần lượt được triển khai ở căn cứ Hỏa Lạc, Kép, Bạch Mai và Nội Bài, cùng với các phi đội tiêm kích MiG-17, MiG-21 của sư đoàn Không quân 371, đặt trong trạng thái sẵn sàng chiến đấu cao độ. Mặc dù trước đó, các lực lượng không quân này đã có các hoạt động trinh sát nhưng chưa tham chiến. Tất cả đã sẵn sàng cho một cuộc phản kích dữ dội nhằm đáp trả lại những bài học mà Trung Quốc định dạy cho Việt Nam. Xin kính chào quý vị và các bạn. Khi chiến sự bắt đầu trên toàn tuyến biên giới Việt Trung, nếu như mặt trận Lạng Sơn đã chứng kiến vô số cuộc giao tranh ác liệt, thì cách đó không xa, hàng loạt trận quyết chiến tại Cao Bằng cũng thực sự không hề kém phần khủng khiếp, thậm chí là vô cùng ám ảnh. Tính trong toàn cuộc chiến, Trung Quốc đã huy động tổng cộng ít nhất 176.000 quân để tấn công tại mặt trận Cao Bằng, hòng đè bẹp hơn 73.000 quân Việt Nam, bao gồm cả bộ đội chủ lực và quân địa phương phòng thủ tại đây. Vào tối 16 tháng 2 năm 1979, phía Việt Nam nhận được tin báo quân đội Trung Quốc đang tập trung quân dọc biên giới phía Bắc, không chỉ tấn công vào Lạng Sơn mà còn có dấu hiệu tấn công sang nhiều tỉnh biên giới khác của Việt Nam, trong đó có Cao Bằng. Các trạm gác nằm sát biên giới ở khu vực xã Lũng Nặm, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng, lúc này được bố trí một tiểu đoàn quân chính quy với gần 1.000 bộ đội trực chiến. Một tổ công tác của đồn biên phòng Lũng Nặm, đóng quân tại xã Lũng Nặm, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng với khoảng 20 người đã được cử lên khu vực biên giới để tiến hành các hoạt động trinh sát. Khoảng 3 giờ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, vừa đến ngã ba Thiêng Hoài, tổ công tác của đồn biên phòng phía Việt Nam đã chạm trán với một đội lính trinh sát Trung Quốc gồm 30 người. Sau vài phút chiến đấu, đồn trưởng và một binh nhất của đồn biên phòng Lũng Nặm đã bị quân Trung Quốc bắn gục tại chỗ. Đây là 2 người lính biên phòng đầu tiên ngã xuống trên mặt trận Cao Bằng trong cuộc chiến biên giới Việt Trung. Trước khi bị bắn, 2 người lính này đã bắn súng để báo động cho cả tuyến sau của phía Việt Nam. 18 người còn lại của đơn vị phía Việt Nam bị thương quá nửa, nhưng vẫn kiên trì di chuyển đến các trạm gác biên giới để thông báo tình hình. 30 lính trinh sát Trung Quốc bị bộ đội Việt Nam bắn tử trận 3 người và có ít nhất 10 lính khác bị thương. Sau đó, lực lượng này đã rút về để chuẩn bị cho một cuộc tấn công quy mô lớn. Mất yếu tố bất ngờ,
Từ 4 giờ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, quân đội Trung Quốc mở 8 mũi tấn công chính vào các vị trí là Bảo Lạc, Thông Nông, Hà Quảng, Trà Lĩnh, Trùng Khánh, Hạ Lang, Phục Hòa và Thạch An. Phía Trung Quốc liên tục nã pháo và đưa một sư đoàn bộ binh với hơn 10.000 quân tấn công vào các trạm gác biên giới, khiến lực lượng gần 1.000 quân của Việt Nam bố trí sẵn tại đây phải rất khó khăn để phòng thủ. Tuy nhiên, lực lượng phía Trung Quốc quá đông đảo, mặt khác còn được trang bị nhiều vũ khí, nên sau vài giờ giao tranh, quân Việt Nam đã bị thương vong khoảng 100 người và phải rút lui để bảo toàn lực lượng. Từ đó, quân Trung Quốc theo đường mòn Cây Tắc, Kéo Yên, tức cột mốc 681 hiện nay, Nậm Sấn, Lũng Nậm, tức cột mốc 686 hiện nay, tấn công vào doanh trại đồn biên phòng của bộ đội Việt Nam tại đây nhằm dọn đường để tiến vào hướng Hà Quảng. 40 lính biên phòng Việt Nam đang đóng chốt tại khu vực này bị bao vây bởi một sư đoàn bộ binh Trung Quốc có yểm trợ của pháo binh. Trên hướng Thông Nông, cũng trong ngày 17 tháng 2 năm 1979, quân đội Trung Quốc với gần 15.000 quân tiến vào nhằm chiếm lấy thị trấn Thông Nông làm bàn đạp để đánh chiếm thị xã Cao Bằng. Trên đường tiến quân, phía Trung Quốc đã vấp phải sự kháng cự quyết liệt của một tiểu đoàn quân đội Việt Nam với gần 1.000 quân đang trấn giữ khu vực này. Trung Quốc bắn đạn pháo dữ dội vào lực lượng quân Việt Nam, đồng thời cho bộ binh tấn công vào các chốt phòng thủ của Việt Nam. Lực lượng quân Việt Nam, nếu tính cả số lượng quân tiếp viện trong tối ngày hôm đó lên đến gần 4.000 quân, cũng chỉ bằng khoảng 1/4 quân Trung Quốc, nên các chốt phòng ngự rất khó khăn. Mặc dù chống trả quyết liệt nhưng với lực lượng mỏng hơn rất nhiều so với quân đối phương, Việt Nam đã phải gánh chịu thương vong lên đến 200 người. Nhiều đồng đội nằm lại chiến trường, nhưng quân đội Việt Nam không thể đưa được thi thể về phía sau vì các vùng đất đã bị Trung Quốc đánh chiếm. Phía Việt Nam sau đó phải rút quân về các vị trí an toàn và nhanh chóng báo cáo chờ lệnh của quân khu 1. Cuối cùng, quân đội Trung Quốc đã chiếm được thị trấn Thông Nông, rồi dùng xe tăng tiến thẳng về thị xã Cao Bằng. Trên hướng Thạch An, một lữ đoàn khác với lực lượng hơn 5.000 quân của Trung Quốc cũng sử dụng hỏa lực mạnh tấn công vào thị trấn Đông Khê. Tại đây, quân đội Việt Nam bố trí hơn 3.000 quân, trong đó có một trung đoàn với khoảng 2.800 binh sĩ, cùng lực lượng hơn 200 dân quân tự vệ và bộ đội địa phương phòng thủ. Một cựu chiến binh ở mặt trận Đông Khê, Cao Bằng vào năm 1979 đã kể lại, quân Trung Quốc đến nhanh và quá tàn bạo, không ai kịp trở tay. 9 giờ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, xe tăng Trung Quốc đã kéo đến Đông Khê. Lúc chiếc xe tăng đầu tiên mắc kẹt ở cầu cạn đầu thị trấn, cả đoàn dồn ứ lại, dân còn ra vẫy xem vì không biết đó là quân Trung Quốc. Khi nhìn thấy có chữ bát nhất bằng chữ Trung Quốc, cũng là lúc quân Trung Quốc hướng nòng bắn thẳng vào đám đông, làm hàng chục người dân thiệt mạng và những ngôi nhà xung quanh đó nổ tung. Lúc này, đám đông mới nháo nhào chạy trốn. Trước đó, ở trường trung học thị trấn Đông Khê, dân quân thông báo chỉ lúc nào nghe thấy kẻng ở bưu điện thì mới được sơ tán theo chỉ dẫn của bộ đội để tránh việc hỗn loạn sơ tán nhằm hướng có địch. Nhưng kẻng chưa vang lên mà pháo của quân Trung Quốc đã dội ầm ầm, nhà cửa tan nát, một viên đạn pháo rơi trúng bưu điện, toàn bộ những người lao công đang làm việc ở đó đều bỏ mạng. Chỉ đến khi xe tăng tràn vào thị trấn, theo sau là hàng đoàn lính Trung Quốc ùa đến thi nhau xả súng, rồi xe tăng hướng nòng bắn thẳng vào trường học, thì học sinh, giáo viên và người dân quanh đó quá bất ngờ, bỏ chạy trong trạng thái hoảng loạn. Một cựu binh khác chứng kiến khung cảnh ấy đã kể lại rằng, điều căm phẫn nhất là lính Trung Quốc bắn cả học sinh. Các em nhỏ chạy tan tác qua cả những nòng súng trên xe tăng. Trong đám lính Trung Quốc có người chụp lại cảnh đó, đem về tuyên bố rằng đó là nhân dân Cao Bằng chào đón quân Trung Quốc. Ngày đó, tim tôi đầy hận thù. Tôi không nghĩ đến việc sống chết nữa, chỉ muốn tiêu diệt hết lính Trung Quốc. Trong ngày 17 tháng 2 năm 1979, cả thị trấn Đông Khê tan hoang bởi lính Trung Quốc đốt phá hết những ngôi nhà, ốp mìn nổ tung từng cột điện, rồi lùng sục khắp nơi, những xác người cháy đen, những tiếng khóc la ai oán vang lên khắp nơi. Trước tình cảnh đó, bộ đội chính quy Việt Nam phối hợp với dân quân, bộ đội địa phương chống trả quyết liệt. Lực lượng được chia nhỏ, một bộ phận tấn công trực diện vào quân Trung Quốc, một bộ phận khác di chuyển lên các ngọn đồi, bắn xối xả vào từng đoàn lính Trung Quốc đi qua. Quân Trung Quốc tỏ ra hoảng loạn khi có rất nhiều đạn được bắn ra từ các sườn đồi, hơn 300 lính Trung Quốc đã thương vong. Tuy nhiên, với ưu thế về vũ khí và quân số, Trung Quốc nhanh chóng tổ chức lại lực lượng, tiếp tục bắn phá, càn quét thị trấn Đông Khê. Do không thể bắn hạ hết lực lượng quân đội Việt Nam, Trung Quốc tấn công dữ dội, tàn sát người dân trong thị trấn. Cũng trong buổi sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, nhân viên bưu điện huyện Thạch An báo cáo về tỉnh cho biết xe tăng Trung Quốc đã đi qua trước cửa bưu điện hướng về thị xã Cao Bằng.
Nhận được tin báo, Tư lệnh Quân khu 1 lập tức ra lệnh cho Ban Chỉ huy Quân sự tỉnh Cao Bằng và Sư đoàn 346 tổ chức đưa lực lượng đến đèo Ngườm Kim và khu vực Nậm Nàng thuộc xã Kim Đồng để chặn đánh. Trên các hướng Trùng Khánh, Hạ Lang và Bảo Lạc, quân Trung Quốc với tổng số khoảng 15.000 quân chia làm 3 hướng, mỗi hướng khoảng 5.000 quân, tấn công vào các đồn biên phòng Pò Peo, Lý Vạn, Cốc Bàng và một số chốt chặn tại biên giới của lực lượng địa phương Việt Nam từ ngày 17 tháng 2 năm 1979. Tại Trùng Khánh, cũng vào ngày 17 tháng 2 năm 1979, khi lực lượng khoảng 5.000 quân Trung Quốc tấn công vào đồn biên phòng gần cửa khẩu Pò Peo, một đại đội dân quân Việt Nam với gần 200 người, hầu hết là người dân trong xã Ngọc Khê, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, đã tổ chức chặn đánh tại vị trí này. Quân Trung Quốc đã bắn pháo và đốt phá hầu như toàn bộ nhà dân tại những điểm đi qua. Người già, trẻ em được sơ tán vào núi, gần 200 dân quân xã Ngọc Khê thì bám đất, bám làng để chiến đấu. Có những gia đình, cả 6 người cùng tham gia vào hàng ngũ chiến đấu vệ quốc. Trận đánh tại Pò Peo vô cùng ác liệt, cả một lữ đoàn quân Trung Quốc với trang bị vũ khí đầy đủ, tấn công dồn dập vào phía quân đội Việt Nam. Cứ lớp này tiến lên, bị quân Việt Nam đẩy lui thì lớp khác lại tiếp tục tràn đến. Trong khi đó, phía Việt Nam chỉ có một đại đội dân quân địa phương chống trả. Chưa kể trang bị vũ khí phía Việt Nam là khá khiêm tốn, súng và đạn không đủ để tổ chức phòng ngự kéo dài. Do đó, quân Việt Nam phải rút vào các hang đá hoặc ngọn đồi để bảo toàn lực lượng. Một cựu binh có mặt tại trận Trùng Khánh cho biết, chốt trực là các hang đá, đêm xuống lạnh buốt thấu xương. Chúng tôi thay nhau trực, thay nhau ngủ, cứ một người thức, 4 người ngủ. Người thức phải ra ngoài hang để ngồi trực dưới màn sương đêm rét căm căm. Nơi nào có chỗ ẩn nấp thì chợp mắt tạm, cứ tựa lưng vào đá mà ngủ, lạnh buốt nhưng không được đốt lửa. Ngày hôm sau, tức 18 tháng 2 năm 1979, phía Trung Quốc tấn công dữ dội hơn. Đại đội dân quân Việt Nam với quân số quá ít lại không có quân chi viện ngay nên không thể chặn được đường tiến công của quân Trung Quốc. Hơn 100 người trong đội dân quân đã tử trận, số còn lại rút về các sườn đồi và chờ thời cơ để tiêu diệt các đoàn quân Trung Quốc đang hành quân tiến sâu vào Trùng Khánh. Lúc này, phía Việt Nam gấp rút điều động một trung đoàn với gần 3.000 quân đến chặn đánh quân Trung Quốc tiến vào Trùng Khánh. Tuy nhiên, quân đội Trung Quốc đã sử dụng hỏa lực mạnh, tấn công bộ đội Việt Nam, tàn sát người dân trong vùng, phá hoại cơ sở vật chất. Những nơi quân Trung Quốc đi qua chỉ để lại một đống hoang tàn và đổ nát. Số lượng người dân thiệt mạng trong trận chiến là không đếm xuể, nhà cửa, làng mạc không còn nơi nào nguyên vẹn. Bệnh viện huyện Trùng Khánh cũng bị đạn pháo của Trung Quốc phá nát. Tại Bảo Lạc và Hạ Lang, cũng trong ngày 17 tháng 2 năm 1979, quân Trung Quốc dùng lực lượng quân địa phương với khoảng 5.000 quân mỗi hướng đánh nghi binh, hòng thu hút, kiềm chế lực lượng của quân đội Việt Nam. Trong lúc Việt Nam chia lực lượng để chặn đánh các hướng tấn công khác, thì phía Trung Quốc sẽ dồn lực lượng để chiếm thị xã Cao Bằng, rồi đánh vào các huyện lân cận. Quân Trung Quốc thẳng tay tàn sát, cướp bóc tài sản, phá hoại nhà cửa, cơ quan, trường học, bệnh viện, công trường, xí nghiệp, kho tàng, bến bãi ở những địa điểm đi qua. Các đơn vị bộ đội chủ lực, bộ đội địa phương, công an vũ trang, biên phòng, dân quân tự vệ của Việt Nam tại 2 huyện biên giới Bảo Lạc và Hạ Lang được bố trí lực lượng gần 3.000 quân ở mỗi huyện. Tuy quân đội Việt Nam nhận được thêm sự giúp đỡ của người dân địa phương và chiến đấu quả cảm, nhưng cuối cùng quân Trung Quốc đã phá được hàng phòng ngự này để tiến vào chiếm các khu vực khác ở Cao Bằng. Tại Lũng Nặm, đến chiều ngày 18 tháng 2 năm 1979, lực lượng còn khoảng gần 900 bộ đội Việt Nam tại các chốt chặn biên giới tập hợp lại và rút về hướng đồn biên phòng Lũng Nặm để chi viện cho 40 bộ đội biên phòng đang bị quân Trung Quốc bao vây. Sau vài giờ giao tranh, gần 200 bộ đội Việt Nam bị thương, trong đó có 2 xạ thủ Đại Liên vừa tròn 20 tuổi đã bị quân đội Trung Quốc bắn tử trận khi chiến đấu đến viên đạn cuối cùng. Trung Quốc điều động thêm gần 3.000 quân tiến vào hướng Lũng Nặm với mục tiêu nhanh chóng phá tan lực lượng phòng thủ tại đây để tiến sâu vào Hà Quảng và nhiều địa phận khác, nhằm chia cắt, gây rối loạn hệ thống chỉ huy của Việt Nam. Với hỏa lực mạnh từ phía Trung Quốc cùng tương quan lực lượng chênh lệch quá lớn nên dù chiến đấu vô cùng dũng cảm từ ngày đầu của cuộc chiến, nhưng tính đến tối 18 tháng 2 năm 1979 thì 20 trong số 40 lính biên phòng tại Lũng Nặm đã tử trận. Đó là chưa kể thương vong rất nhiều của lực lượng dân quân. Những người còn sống phải nhường quần áo cho người đã mất để chôn cất những người đồng đội đã ngã xuống, bởi vì quần áo họ mặc trong mấy ngày chiến đấu đều rách bươm. Các lực lượng còn sống sót của Việt Nam buộc phải rút lui, men theo các khe núi, ẩn nấp, tìm thời cơ bắn vào quân đối phương trên đường tiến quân của họ. Phía Trung Quốc tuy áp đảo về quân số, nhưng cũng phải chịu khoảng 150 thương vong do sự chống trả quyết liệt của lính biên phòng Việt Nam.
Cuối cùng, quân đội Trung Quốc đã chọc thủng được hệ thống phòng thủ của quân Việt Nam tại Lũng Nặm và tiếp tục tiến công trên hướng Hà Quảng. Trên một hướng tiến công khác vào Hà Quảng, trong ngày 17 tháng 2 năm 1979, các đơn vị của Việt Nam gồm Trung đoàn 246 thuộc Sư đoàn 346, Tiểu đoàn 6 Hà Quảng, đồn biên phòng Sóc Giang cùng bộ đội địa phương và dân quân tự vệ với tổng quân số gần 4.000 quân đã chiến đấu anh dũng với một sư đoàn quân Trung Quốc với lực lượng gần 15.000 quân. Quân Trung Quốc tiến tới đâu là bắn giết ở đó, người dân ở trong các bản làng chỉ biết cắm đầu chạy, hễ có đoàn người chạy loạn là lính Trung Quốc lại xả thẳng súng đạn vào đám đông, không cần biết đó là dân hay là bộ đội Việt Nam. Sau khi quân Trung Quốc hành quân đến địa điểm khác, người dân mới dám trở về, nhưng đã không còn bất cứ thứ gì nguyên vẹn. Bệnh viện, trường học vỡ nát, nhà cửa sụp đổ, xác người vương vãi cháy đen, mùi tử khí bốc lên khắp nơi, gia đình ly tán, người mất, người còn. Cuộc chiến tiếp tục diễn ra ác liệt trên các chốt Cốc Ngự, Cốc Vường, Nà Xác, Trúc Long, Địa Lan thuộc xã Sóc Hà, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng, hay Trường Hà, điểm cao 505. Tại chốt Cốc Ngự, cũng trong ngày 17 tháng 2 năm 1979, sau những trận giao tranh giữ chốt dữ dội, có ít nhất hàng chục bộ đội Việt Nam đã mãi mãi ngã xuống tại đây. Khi chiến sự diễn ra ngày càng ác liệt, để đi từ chốt Cốc Ngự sang các chốt khác, các binh sĩ Việt Nam bắt buộc phải băng qua một đường hào. Một cựu binh nhớ lại, đường hào dài hơn 10 mét chính là con đường đi từ chốt Cốc Ngự sang các chốt Cốc Vường, Nà Xác, Trúc Long, Địa Lan. Vì thế, đây là mục tiêu bắn tỉa của quân Trung Quốc. Để đảm bảo thông tin thông suốt, bộ đội Việt Nam phải bằng mọi giá vượt qua vị trí nguy hiểm này. Hàng loạt đạn pháo của quân đối phương được bắn liên tục để cày nát đường hào. Nếu không may mắn, bất cứ người lính Việt Nam nào cũng sẽ phải bỏ mạng trong quãng đường đó. Đêm 18 tháng 2 năm 1979, quân đội Trung Quốc tập kích bằng pháo cối. Mặc dù lực lượng phía Việt Nam đã chiến đấu vô cùng anh dũng, nhưng do tương quan lực lượng rất lớn giữa quân đội Việt Nam và Trung Quốc, nên trận địa Nà Xác đã bị quân đội Trung Quốc chiếm mất một phần. Sáng 19 tháng 2 năm 1979, trên 50 bộ đội Việt Nam thương vong do trúng đạn bắn tỉa của quân Trung Quốc. Lúc này, quân Trung Quốc đã đến ngã ba Đôn Trương, thuộc thị trấn Xuân Hòa, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng, ngay sát trận địa Nà Xác, chuẩn bị chiếm đóng Sóc Giang. Tối ngày 19 tháng 2 năm 1979, quân Trung Quốc chiếm được chốt Cốc Ngự. Phía Việt Nam thương vong tới gần 100 bộ đội, trong đó ít nhất 30 người đã nằm lại chiến trường. Các đơn vị khác của Trung đoàn 246 được lệnh rút về Sóc Giang. Ngày 20 tháng 2 năm 1979, các đơn vị đã chiến đấu kiên cường không cho quân Trung Quốc chiếm được Sóc Giang. Đến 16 giờ ngày 20 tháng 2 năm 1979, quân Trung Quốc huy động 8 xe tăng chạy thẳng từ ngã ba Đôn Trương vào Sóc Giang. Các lực lượng của Tiểu đoàn 3 thuộc Trung đoàn 246 cùng lực lượng hỏa lực đã chủ động tấn công và phá hủy thành công 8 xe tăng của quân đối phương, loại khỏi vòng chiến khoảng 100 lính Trung Quốc. Đây là một chiến công lớn của Tiểu đoàn 3 thuộc Trung đoàn 246 quân Việt Nam tại trận địa Nà Xác. Trong ngày 21 tháng 2 năm 1979, quân Trung Quốc chủ yếu dùng pháo kích, tung hỏa mù để tấn công các vị trí chốt chặn ở trận địa Nà Xác. Đêm ngày 21 tháng 2 năm 1979, Tiểu đoàn 3 quân đội Việt Nam được lệnh rút lên phía tây huyện Hà Quảng để hành quân về huyện Nguyên Bình. Bị tổn thất không ít, ngày 22 tháng 2 năm 1979, quân Trung Quốc làm đường cho xe tăng tiến công ở khu vực mốc 109, theo đường Bắc Bó, Nà Mạ, Đôn Trương, đánh vô hồi vào sau lưng và bên sườn trận địa của quân đội Việt Nam, kết hợp với tấn công chính diện theo hướng cửa khẩu Sóc Giang. Trung đoàn 246 của Việt Nam mặc dù chiến đấu dũng cảm nhưng bị bao vây và cắt đường tiếp tế. Trước sức ép của quân Trung Quốc phải rút khỏi Sóc Giang lên khu vực thung lũng giữa Hà Quảng và Thông Nông tiến hành đánh du kích. Quân đội Trung Quốc chiếm được Sóc Giang và tiếp tục phát triển quân xuống phía Nam Hà Quảng. Trên hướng Thông Nông, chấp hành mệnh lệnh của Tư lệnh Quân khu 1, tối ngày 17 tháng 2 năm 1979, Trung đoàn 851 thuộc Sư đoàn 346 của Việt Nam với gần 3.000 binh sĩ khẩn trương tập hợp lực lượng sẵn sàng chiến đấu. Khi lính Trung Quốc tiến quân về hướng thị xã Cao Bằng, quân Trung Quốc tàn sát người dân và san phẳng tất cả. Từng đoàn xe tăng Trung Quốc kéo đến Khao Lỉ, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng, mang theo chết chóc, đổ nát và những cuộc chạy nạn kinh hoàng. Dọc các con đường ở Khao Lỉ, hằn in những bánh xích xe tăng, những mái nhà bị đạn pháo bắn phá, húc đổ tan hoang. Trong các ngày 18 và 19 tháng 2 năm 1979, Trung đoàn 851 liên tục chiến đấu với các mũi tiến công cơ giới của quân đội Trung Quốc trên đường số 4 và đường từ nước 2 về thị xã Cao Bằng. Quân đội Việt Nam đã bắn cháy hàng chục xe tăng của Trung Quốc ở khu vực Bản Sẩy thuộc thị xã Cao Bằng, Đức Long thuộc Hòa An, đoạn từ km số 9 đến 12 trên đường số 4.
Một số xe tăng của Trung Quốc đến được Nà Tòng, ngoại vi thị xã Cao Bằng cũng bị lực lượng bộ đội thuộc Trung đoàn 851 của Việt Nam tiêu diệt. Do sự bắn phá ác liệt của quân đội Trung Quốc, người dân tại khu vực này phải bỏ lại nhà cửa, chạy lên các đỉnh núi hoặc bất cứ nơi nào tránh được đạn pháo. Cảnh tượng hết sức ám ảnh khi những người chạy loạn, lạc mất người thân hay những đứa trẻ phải ngồi khóc bên thi thể của cha mẹ. Từ ngày 19 tháng 2 năm 1979, quân đội Trung Quốc bắt đầu áp sát thị xã Cao Bằng từ nhiều hướng. Trên hướng Trà Lĩnh, Trung đoàn 677 thuộc Sư đoàn 346 phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh và các đơn vị địa phương với tổng số gần 3.000 quân, kiên cường đánh trả một lực lượng rất lớn, ước tính khoảng hơn 10.000 quân Trung Quốc ở bình độ 700, điểm cao 800 và 815, khu vực mỏ mangan, trục đường Xuân Nội, Quang Trung. Các đơn vị quân đội Việt Nam trên hướng này đã đánh bại các đợt tiến công của quân Trung Quốc trong nhiều ngày. Trên hướng Phục Hòa, ngày 17 tháng 2 năm 1979, Trung đoàn 567 của Việt Nam điều động tiểu đoàn 1 với gần 1.000 quân từ xã Chí Thảo, huyện Quảng Hòa, tỉnh Cao Bằng, lên lập chốt tại Phục Hòa, cạnh cửa khẩu Tà Lùng. Thời điểm đó, cửa khẩu Tà Lùng chỉ có một trung đội công an vũ trang với khoảng 40 người giữ ở cửa khẩu. Tiểu đoàn 1 thuộc Trung đoàn 567 của Việt Nam gồm 4 đại đội, nhưng chủ yếu là bộ đội địa phương làm kinh tế. Vũ khí chỉ có súng AK, lựu đạn, vài khẩu B40, B41, cối 60, cối 82. Khẩu đội súng máy 14,5 ly thuộc đại đội 16 Trung đoàn 567 với 3 khẩu súng và 36 binh sĩ được cử lên chi viện cho tiểu đoàn 1 đang chặn đánh quân Trung Quốc tại Phục Hòa. Sau 2 giờ dập pháo liên hồi, cả biển lính Trung Quốc với gần 15.000 quân tiến sang địa phận biên giới Việt Nam. Đi đầu là khoảng hơn 20 chiếc xe tăng khai hỏa dữ dội. Tiếp đó là lực lượng xung kích Trung Quốc được trang bị lựu đạn đeo đầy người, cuối cùng mới đến dân binh tải đạn táng thương. Bộ đội Việt Nam trên đồi tập trung bắn vào tốp lính đi đầu, khiến lớp sau khiếp sợ quay đầu bỏ chạy. Đơn vị súng máy 14,5 ly của Việt Nam ở trận địa cách mặt đường chỉ 300 m, liên tục nã đạn gây khiếp đảm với quân Trung Quốc. Trước tình hình chiến sự căng thẳng, người dân ở khu vực này phải chạy lên rừng sơ tán. Ác liệt nhất là trận địa chốt của đại đội 1 thuộc tiểu đoàn 1 Trung đoàn 567 với gần 200 quân ở ngã ba Đỏng Lèng, gần nhà máy đường Phục Hòa, ngăn mũi tấn công chính của quân đối phương. Nhiều xe tăng của quân đội Trung Quốc chạy trước bộ binh vài trăm mét nhưng lại bị mắc xích lạc vào trong ruộng mía. Bộ đội Việt Nam men theo các vạt mía cao quá đầu người, áp sát, bắn cháy 3 xe tăng, khiến cả đội quân Trung Quốc hoảng loạn và tháo chạy. Cũng trong ngày 17 tháng 2 năm 1979, quân Trung Quốc không phá nổi các chốt phòng thủ của tiểu đoàn 1 Trung đoàn 567 phía Việt Nam. Ngày 18 tháng 2 năm 1979, quân Trung Quốc tấn công ác liệt vào đầu cầu Tà Lùng, khiến trung đội công an vũ trang duy nhất đang trấn giữ tại khu vực này tử trận toàn bộ, không một ai sống sót. Quân đội Trung Quốc chiếm được nhà máy đường Phục Hòa, cách cửa khẩu Tà Lùng khoảng 300 đến 400 mét, nhưng không đánh bật được các chốt phòng ngự tiếp theo của tiểu đoàn 1. Đến chiều tối ngày 18 tháng 2 năm 1979, tiểu đoàn 1 thuộc Trung đoàn 567 của Việt Nam có khoảng 30 binh sĩ tử trận, đạn dược cạn kiệt nên được lệnh rút về phía sau dãy Khao Chỉa, nơi có 2 tiểu đoàn quân Việt Nam đang lập phòng tuyến chặn quân Trung Quốc. Khẩu đội súng máy 14,5 ly cũng nhận được lệnh rút ra đèo Khao Chỉa lập trận địa phòng ngự. Đèo Khao Chỉa cách cửa khẩu Tà Lùng khoảng 10 km, trên đoạn đường từ Tà Lùng về đèo Mã Phục, cách thị xã Cao Bằng gần 50 km. Men theo đèo Khao Chỉa là đoạn đường quanh co khoảng 10 km, lên núi cao vút bên vực sâu thẳm. Tiểu đoàn 1 thuộc Trung đoàn 567 của Việt Nam đã hành quân cả đêm. Đến trưa ngày 19 tháng 2 năm 1979, tiểu đoàn 1 đi qua Khao Chỉa đến xã Hồng Định, huyện Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng. Tại đây, do lực lượng của tiểu đoàn 1 đã chiến đấu liên tiếp 2 ngày trước đó nên có dấu hiệu kiệt sức, cả tiểu đoàn tạm nghỉ tại ven đường. Chưa đầy 5 phút, 3 chiếc xe tăng của Trung Quốc vừa tiến tới vừa bắn đạn pháo dữ dội. Tiểu đoàn 1 quăng lựu đạn liên tiếp nhằm tiêu diệt lực lượng quân Trung Quốc đang ngồi trên tháp pháo. Đồng thời, bộ đội Việt Nam tấn công tiêu diệt một phần lớn lực lượng bộ binh Trung Quốc đi phía sau. 3 chiếc xe tăng quay đầu rút lui. Từ ngày 20 tháng 2 năm 1979, quân Trung Quốc đánh dồn dập vào các trận địa phòng ngự ở đồi Khao Chỉa. Phía Việt Nam tiếp tục sử dụng súng máy 14,5 ly diệt nhiều sinh lực, chặn bước tiến của quân đối phương. Ngày 22 tháng 2 năm 1979, khẩu đội súng máy 14,5 ly thuộc đại đội 16 của Việt Nam đã chi viện đắc lực cho gần 1.000 binh sĩ của tiểu đoàn 5 Trung đoàn 567. Các lực lượng này xuất kích, đánh vào đội hình của Trung Quốc trên đồi Khao Chỉa, diệt 2 xe tải chở thám báo, thu 1 xe chỉ huy pháo binh, 1 tổng đài liên lạc, 8 máy thông tin và nhiều tài liệu quan trọng khác.
Cũng trong thời gian chốt giữ trận địa Khao Chỉa, một lực lượng bộ đội Việt Nam đã bắt sống 2 sĩ quan cùng hơn 20 lính Trung Quốc, thu 2 súng K54 và gần 100 quả lựu đạn. Chỉ tính riêng đến ngày 22 tháng 2 năm 1979, phía Trung Quốc phải gánh chịu thương vong lên đến 9.200 binh sĩ, trong đó có ít nhất 3.000 binh sĩ tử trận, khoảng 6.200 binh sĩ bị thương. Việt Nam không có ưu thế về quân số, nên dù chiến đấu vô cùng anh dũng, nhưng rất nhiều cứ điểm đã rơi vào tay của quân đối phương chỉ trong 6 ngày chóng vánh. Và cũng mới chỉ trong 6 ngày đầu, thương vong của Việt Nam đã lên đến trên 4.000 bộ đội, đó là chưa kể số lượng thương vong của quân dân địa phương. Rất nhiều người trong số họ đã mãi mãi nằm lại vì mục tiêu bảo vệ vùng đất của người Việt mà cho đến tận ngày nay vẫn chưa thể tìm thấy hài cốt. Vô cùng ác liệt là vậy, nhưng chiến sự tại Cao Bằng vẫn chưa hề kết thúc, mà trái lại, nó thậm chí còn đang chuẩn bị bước vào một giai đoạn cam go mới khi quân Trung Quốc tấn công từ tất cả các hướng và đang tiếp tục áp sát với mục tiêu hủy diệt thị xã Cao Bằng bằng mọi giá. Xin kính chào quý vị và các bạn. Trong giai đoạn từ ngày 17 tháng 2 năm 1979 đến ngày 22 tháng 2 năm 1979, nhiều trận chiến dữ dội đã diễn ra giữa quân đội Trung Quốc và Việt Nam tại Cao Bằng. Trong giai đoạn tiếp theo của cuộc chiến, Trung Quốc đã điều động thêm gần 88.000 quân, nâng tổng số quân Trung Quốc tấn công vào Cao Bằng lên đến 176.000 quân trong toàn cuộc chiến, với ý đồ nhanh chóng chiếm được thị xã Cao Bằng và mở rộng đánh chiếm sâu vào các địa phận khác của Việt Nam. Để tăng cường lực lượng chiến đấu cho mặt trận Cao Bằng, Bộ Tư lệnh Quân khu 1 nhanh chóng tập hợp thêm một lực lượng với gần 50.000 quân, nâng tổng quân số của Việt Nam tại mặt trận Cao Bằng lên đến hơn 73.000 quân. Phía Việt Nam tổ chức điều động, phân bổ lực lượng của các đơn vị vào những vị trí trọng yếu để chặn đánh các hướng tấn công của quân Trung Quốc. Theo thu thập của một nhóm trinh sát phía Việt Nam, thì tính đến ngày 22 tháng 2 năm 1979, một lực lượng rất lớn quân Trung Quốc trên cả 8 hướng là Bảo Lạc, Thông Nông, Hà Quảng, Trà Lĩnh, Trùng Khánh, Hạ Lang, Phục Hòa, Thạch An đã tiến sâu vào nội địa áp sát thị xã Cao Bằng. Đặc biệt, một lực lượng quân Trung Quốc với khoảng 25.000 quân đã có mặt ở cầu Tài Hồ Xìn, chỉ cách thị xã Cao Bằng hơn 10 km. Ngay từ khi Trung Quốc tràn sang biên giới Việt Nam vào rạng sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, Tiểu đoàn Đặc công 45 với gần 300 đặc công đã nhận nhiệm vụ phối hợp với Bộ Tư lệnh Quân khu 1 hành quân thần tốc đến Cao Bằng để tiếp ứng. Rạng sáng ngày 22 tháng 2 năm 1979, tiểu đoàn đã đến được vị trí tập kết ở thị xã Cao Bằng. Tại đây, khí thế của các đặc công dâng lên rất cao, nhưng họ phải đối mặt với nhiều khó khăn trước tình thế nhận lệnh chiến đấu gấp, thời gian chuẩn bị gần như không có, địa bàn tác chiến mới lạ, di chuyển quãng đường dài, chưa có thời gian nghỉ ngơi mà đã phải tham gia chiến đấu ngay, nên thể lực của các đặc công chưa được phục hồi tốt nhất. Tuy nhiên, toàn lực lượng của tiểu đoàn đã khẩn trương vào vị trí, triển khai đào hầm hào công sự chiến đấu. Cũng trong ngày 22 tháng 2 năm 1979, một lực lượng của Việt Nam với khoảng 14.000 quân được điều động lên lập chốt phòng ngự ở khu vực quanh đèo Tài Hồ Xìn để phòng thủ, chặn đánh quân Trung Quốc tại đây. Từ ngày 23 tháng 2 năm 1979, quân Trung Quốc tiếp tục tiến công đánh chiếm thị xã Cao Bằng từ hướng Thông Nông và Hà Quảng xuống, từ Thạch An, Tài Hồ Xìn lên, nhằm làm mặt đạp mở rộng đánh chiếm các vùng xung quanh. Cuộc chiến đấu bảo vệ thị xã Cao Bằng diễn ra vô cùng ác liệt. Trên hướng Thông Nông và Hà Quảng, Trung đoàn 851 hợp lực với Trung đoàn 246 của Việt Nam tiến về hướng thị xã Cao Bằng. Trong quá trình tiến quân, phía Việt Nam tăng viện thêm 3 trung đoàn bộ đội chủ lực khác, nâng tổng quân số của Việt Nam trên hướng này lên đến 12.000 quân. Toàn quân phía Việt Nam vượt qua khu vực Bản Sẩy, tiếp tục chặn đánh khoảng 15.000 quân Trung Quốc trên đường số 4 đang tiến sát vào thị xã Cao Bằng. Trên hướng Thạch An, từ thị trấn Đông Khê, lữ đoàn bộ binh của Trung Quốc được chi viện thêm 2 sư đoàn với hơn 25.000 quân, nâng tổng số quân Trung Quốc ở hướng này lên đến 30.000 quân, cùng với khoảng 40 chiếc xe tăng cũng tiến về hướng thị xã Cao Bằng. Trung Quốc tập hợp một lực lượng rất lớn từ các hướng, với quyết tâm đánh chiếm thị xã bằng mọi giá trong thời gian ngắn nhất. Phía Việt Nam đã nhận được tin báo từ trước đó và nhanh chóng điều động sư đoàn 346 với hơn 12.000 quân, tổ chức đưa lực lượng đến đèo Ngườm Kim và khu vực Nậm Nàng thuộc xã Kim Đồng để phục kích và chặn đánh. Mặc dù quân đội Việt Nam chiến đấu dũng cảm trên tất cả các hướng áp sát thị xã Cao Bằng, nhưng do quân Trung Quốc điều động một lực lượng quá lớn, có sự yểm trợ của pháo binh và xe tăng,
nên đến ngày 24 tháng 2 năm 1979, quân đội Trung Quốc đã chiếm được thị xã Cao Bằng và bắt đầu triển khai những mũi vô hồi đánh lấn xuống khu vực đường số 3, đèo Cao Bắc, Nguyên Bình, đồng thời điều động thêm một lực lượng tiếp viện cho các khu vực trên hướng Trà Lĩnh. Có những mũi tấn công của Trung Quốc thọc sâu vào lãnh thổ Việt Nam từ 50 đến 60 km. Nhiều đơn vị của Việt Nam bị tổn thất, rơi vào tình thế bị chia cắt, bao vây cả bốn mặt. Cũng trong ngày 24 tháng 2 năm 1979, trên hướng Phục Hòa, Tiểu đoàn 1 và Tiểu đoàn 5 thuộc Trung đoàn 567 của Việt Nam vẫn đang phản kích quân Trung Quốc dữ dội, giữ vững trận địa Khao Chỉa. Tại Khao Chỉa, quân Trung Quốc thiệt mạng rất nhiều vì chiến thuật của họ là chỉ dàn hàng ngang tiến đánh, hết lượt này lên lại đến lượt khác trong chiến thuật biển người. Trong ngày 25 tháng 2 năm 1979, một tiểu đoàn của Việt Nam với gần 700 quân được cử lên chi viện cho Tiểu đoàn 1 và Tiểu đoàn 5 Trung đoàn 567 đang chốt giữ trận địa Khao Chỉa. Lực lượng bộ đội Việt Nam lúc này trấn thủ ở khu vực giữa đèo, ngăn không cho quân Trung Quốc tiến lên đỉnh đèo. Những trận giao tranh dữ dội đã diễn ra khi tiểu đoàn quân Việt Nam chạm trán với hai tiểu đoàn quân Trung Quốc với gần 1.000 lính. Do không chiếm được đèo Khao Chỉa trong nhiều ngày, Trung Quốc đã thay đổi chiến thuật từ đánh chính diện sang dùng pháo binh bắn vào các vị trí phòng thủ của Việt Nam và cho lính bọc hậu lên. Quân Trung Quốc sử dụng pháo bắn từ dưới chân đèo lên nhằm tiêu diệt một phần lực lượng quân Việt Nam đang trấn giữ đèo Khao Chỉa. Đồng thời, Trung Quốc cho bộ binh tấn công bắn phá dữ dội. Một cựu binh đã đánh giá, chiến thuật của Trung Quốc chủ yếu là lợi dụng quân số đông, đánh cả trước và tập hậu, cho quân Sơn Cước đi trước. Lính Sơn Cước của Trung Quốc di chuyển rất tốt, có những ngọn núi đá dựng đứng, cảm tưởng không thể lên được nhưng lính Trung Quốc vẫn ném dây kéo nhau lên. Phía Việt Nam lợi dụng địa hình ở trên cao hơn so với đối phương, nấp vào những tảng đá, bắn một loạt đạn bằng súng máy xuống những nhóm quân Trung Quốc đang tràn lên, khiến lực lượng Trung Quốc thương vong hơn 200 lính. Cuộc chiến diễn ra từ sáng đến tối khiến hai tiểu đoàn quân Trung Quốc trở nên rệu rã mà vẫn không thể chiếm được đèo Khao Chỉa. Tuy vậy, phía Việt Nam cũng đã phải chịu ít nhất 400 thương vong. Lực lượng còn sống sót khoảng 300 quân Việt Nam buộc phải rút lui lên các chốt chặn của tiểu đoàn 1 và tiểu đoàn 5 thuộc Trung đoàn 567. Một cựu binh khác kể lại, do thị xã Cao Bằng bị chiếm từ ngày 24 tháng 2 năm 1979 nên liên lạc đã bị cắt đứt. Các đơn vị đang trấn giữ đèo Khao Chỉa gần như bị cô lập và phải chiến đấu độc lập. Đánh đến ngày 25 tháng 2 năm 1979, các đơn vị quân Việt Nam đã sử dụng gần hết đạn cối, lương thực cũng cạn dần. Bộ đội Việt Nam phải vào rừng đào sắn, hái các loại rau dại trong nương rẫy của bà con dân tộc Tài Nùng, tận dụng các nguồn nước từ các khe núi trong rừng để cầm cự. Máy bay vận tải của quân đội Việt Nam lên đến Quảng Uyên nhằm hướng về đèo Khao Chỉa để tiếp đạn dược, vũ khí, lương thực cho các đơn vị đang chốt giữ tại đây. Nhưng quân Trung Quốc đã bao vây toàn bộ khu vực này, do đó các lực lượng tiếp tế của Việt Nam phải quay về. Như vậy có thể thấy khả năng chiến đấu của quân đội Việt Nam là rất tốt dù trong điều kiện thiếu thốn và bị cô lập. Ngày 26 tháng 2 năm 1979, quân Trung Quốc điều động thêm hơn 10.000 quân đến Quảng Uyên, rồi từ đó tấn công vào trận địa Khao Chỉa. Tại Khao Chỉa, lực lượng của tiểu đoàn 1 và tiểu đoàn 5 thuộc Trung đoàn 567 của Việt Nam tổ chức chặn đánh quân đối phương vô cùng ác liệt. Để tránh các loạt đạn liên tiếp từ phía Trung Quốc, quân đội Việt Nam nấp dưới những hòn đá mấp mô xung quanh đèo Khao Chỉa. Phía Trung Quốc quan sát được và tổ chức bắn pháo dồn dập, làm những khối đá lớn lăn xuống khiến nhiều bộ đội Việt Nam tử trận. Sau những đợt tấn công, Trung Quốc bị đánh bật xuống chân đèo, thì phía Việt Nam phải dùng thuốc nổ phá đá để đưa các thi thể đồng đội bị đá lấp ra ngoài. Do thương vong phía Việt Nam là rất lớn, nên Trung đoàn 567 vừa đánh trận vừa phải tuyển quân bổ sung tại địa phương. Đó là những thanh niên miền biên viễn, lòng đầy căm hận, quyết đấu tranh bảo vệ quê hương làng mạc. Nhiều người trong số họ khi được nhận vào quân ngũ còn không có quần áo bộ đội để mặc, chỉ kịp báo danh rồi cầm súng xông ra chiến trường. Đơn vị súng máy 14,5 ly thuộc đại đội 16 Trung đoàn 567 của Việt Nam có 36 người được cơ động lên tiếp ứng cho tiểu đoàn 1 và tiểu đoàn 5 ngay từ những ngày đầu của cuộc chiến. Đến ngày 26 tháng 2 năm 1979, đơn vị chỉ còn 9 bộ đội sống sót nhưng vẫn tiếp tục chiến đấu anh dũng. Sự phối hợp phòng thủ của nhiều đơn vị phía Việt Nam đã khiến quân Trung Quốc dù được yểm trợ bởi xe tăng, pháo binh nhưng vẫn không thể chiếm được đèo Khao Chỉa. Một cựu binh Việt Nam cho biết, có nhiều đồng đội của tôi bị đạn xuyên ngực, gục xuống bờ hào nhưng tay vẫn ôm súng trong tư thế chặn quân đối phương. Khi lính Trung Quốc lao đến bắt sống thì ngay lập tức bộ đội Việt Nam rút lựu đạn cảm tử để kéo theo lính Trung Quốc phải chết cùng, quyết một mạng người Việt phải đổi vài mạng lính Trung Quốc. Cũng trong ngày 26 tháng 2 năm 1979, ở hướng Trà Lĩnh, quân đội Trung Quốc tăng cường thêm một lữ đoàn với gần 8.000 quân,
tái chiếm được cao điểm 815 nằm giáp cửa khẩu Phai Can. Trung đoàn 677 phải lui về phía sau, phân tán lực lượng, phối hợp với dân quân ở các bản làng tiếp tục chiến đấu. Trước tình hình chiến sự căng thẳng, quân khu 1 gấp rút điều động trung đoàn 183, tiểu đoàn pháo tầm xa 122 ly của lữ đoàn 675, phối hợp với các đơn vị địa phương tổ chức phòng tuyến mới ở phía nam cầu Tài Hồ Xìn, đường số 3, Mỏ Thiếc Tĩnh Túc. Tại trận địa Khao Chỉa, sau nhiều ngày chiến đấu giằng co, đến ngày 27 tháng 2 năm 1979, 4 chiếc xe tăng của Trung Quốc từ phía cửa khẩu Tà Lùng đã tiến đến chọc thủng phòng tuyến, chạy thẳng lên đèo Khao Chỉa. Nhưng trên đường tiến quân thì quân Trung Quốc đụng phải chướng ngại vật là một chiếc xe quân sự do quân Việt Nam dựng sẵn cùng với nhiều thân cây chắn ngang đường. Chưa kịp xoay sở, 4 xe tăng đã bốc cháy ngùn ngụt sau mấy quả đạn B-41 được bắn ra từ các mỏng đá của bộ đội Việt Nam. Lính Trung Quốc trong các pháo nhảy xuống rút chạy, nhưng đã phải chịu những loạt đạn từ đơn vị súng máy 14,5 ly của Việt Nam và toàn bộ 16 lính Trung Quốc tử trận. Bộ đội Việt Nam kìm chân quân đội Trung Quốc tại Khao Chỉa, làm cho đối phương không tiến thêm được, chỉ có thể hoạt động trong khu vực từ cửa khẩu Tà Lùng về đến chân đèo Khao Chỉa. Không chiếm được đèo Khao Chỉa, phía Trung Quốc tập hợp lực lượng ở thị xã Cao Bằng theo hướng đèo Mã Phục đánh lên, kết hợp với quân lính từ hướng cửa khẩu Tà Lùng tiến đến với ý định tạo thành thế bao vây nhằm bóp nát lực lượng quân Việt Nam tại đèo Khao Chỉa. Sự kháng cự không hề nao núng của bộ đội và dân quân Việt Nam trên đèo Khao Chỉa buộc Trung Quốc phải thay đổi chiến thuật, chia quân thành nhiều đơn vị tiểu đoàn để tham gia vào các hoạt động tìm kiếm, khóa đường, lùng sục. Tuy nhiên, với sự cơ động và linh hoạt của phía Việt Nam, lính Trung Quốc vẫn không thể chiếm được con đèo này. Việt Nam đã giữ vững được trận địa Khao Chỉa ngay từ những ngày đầu Trung Quốc tấn công. Tính đến ngày 27 tháng 2 năm 1979, tại trận địa Khao Chỉa, phía Trung Quốc có ít nhất 3.000 thương vong, trong khi đó số thương vong của Việt Nam ở trận địa Khao Chỉa là hơn 1.000 quân. Ngoài ra, có tổng cộng 10 chiếc xe tăng, hàng loạt xe bộ binh, thiết giáp của Trung Quốc bị bộ đội Việt Nam phá hủy. Ngày 28 tháng 2 năm 1979, Bộ Tư lệnh Mặt trận Cao Bằng ra chỉ thị cho Trung đoàn 677 ở Trà Lĩnh và Trung đoàn 567 đang trấn giữ đèo Khao Chỉa vượt vòng vây rút về phía sau để bảo toàn lực lượng, chuẩn bị đánh một trận phản kích quy mô lớn. Đơn vị súng máy 14,5 ly của Việt Nam tại Khao Chỉa chiến đấu đến viên đạn cuối cùng. Trước khi rút quân, những bộ đội còn sống sót đã chia nhau phá súng, tháo súng để tránh rơi vào tay quân đối phương. Ngày 1 tháng 3 năm 1979, trên mặt trận Cao Bằng, Sư đoàn Bộ binh 311 và Trung đoàn Pháo binh 456 của Việt Nam được thành lập. Tuyến phòng ngự tiếp theo được hình thành từ Tài Hồ Xìn, Cao Bằng đến Ngân Sơn, Bắc Cạn. Chiến sự diễn ra quyết liệt trên khắp địa bàn tỉnh Cao Bằng với sự tham gia đông đảo của lực lượng bộ đội chủ lực. Từ đây, các đơn vị quân chủ lực của Việt Nam bắt đầu tổ chức phòng thủ chặt chẽ và tấn công quyết liệt. Sư đoàn 311 phía Việt Nam với hơn 10.000 quân tổ chức lực lượng để chia cắt đường số 3, ngăn chặn tiếp tế của quân đối phương. Cũng trong ngày 1 tháng 3 năm 1979, thị trấn Quảng Uyên bị bao vây cô lập bởi các mũi tấn công của Trung Quốc từ Tà Lùng tấn công lên, từ thị xã Cao Bằng đánh sang và Trà Lĩnh đánh xuống. Do cạn kiệt súng đạn, lương thực và bị thương vong nhiều sau gần nửa tháng cầm cự từ đầu cuộc chiến, Sở Chỉ huy Trung đoàn 567 ra lệnh rút quân và cho một lực lượng hậu cần chuyển hơn 100 thương binh lên hang Ngầm Hẩu thuộc xóm Lũng Giềng, xã Quốc Phong, huyện Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng, cách đó gần 10 km để tránh đạn pháo của Trung Quốc. Rạng sáng ngày 2 tháng 3 năm 1979, hơn 100 thương binh đã được chuyển đến hang Ngầm Hẩu an toàn. Khoảng 4 giờ sáng ngày 2 tháng 3 năm 1979, một trung đoàn quân Trung Quốc gần 2.000 quân từ Trà Lĩnh luồn sang Quảng Uyên để đánh tập hậu Trung đoàn 567. Trên đường tiến công, quân Trung Quốc phát hiện một lực lượng quân đội Việt Nam trên hang Ngầm Hẩu nên đã tấn công vào địa điểm này. Quân Trung Quốc bao vây hang, liên tục nã đạn pháo vào gần cửa hang để thị uy và yêu cầu lực lượng quân Việt Nam ở trong hang ra đầu hàng. Các đơn vị hậu cần của Việt Nam gồm khoảng 15 người nhanh chóng đưa hơn 100 thương binh vào sâu trong hang đá chờ lực lượng tiếp viện. Một lực lượng khoảng 5 người khác bí mật trở về căn cứ để xin chi viện đánh quân đối phương. Yêu cầu quân Việt Nam đầu hàng bất thành, quân Trung Quốc tiếp tục nã đạn pháo vào hang, dùng súng phun lửa đốt hang nhằm giết chết quân Việt Nam ở trong hang. Vụ thảm sát tại hang Ngầm Hẩu kết thúc khi trời tờ mờ sáng. Một đại đội quân Việt Nam được cử lên để tiếp viện thì quân Trung Quốc đã rút khỏi khu vực này, để lại một đống đổ nát, khói đen ám đặc và các thi hài nằm ngổn ngang. Sau đó, một tổ công binh của Việt Nam kiểm tra hang, chỉ tìm thấy 28 thi thể trong hang, số còn lại đã mất tích không rõ nguyên nhân. Ngoài các lực lượng quân đội chiến đấu ở các thị xã, thị trấn, Trung Quốc còn có một lực lượng vô cùng thiện chiến, chuyên hoạt động trên những vùng núi non hiểm trở, đó là lính Sơn Cước. Đội quân này được trang bị nhiều vũ khí hơn so với bộ binh thông thường,
có sức khỏe tốt và khả năng chịu đựng bền bỉ. Đồng thời, họ có những kỹ năng đặc biệt như ẩn nấp, cơ động, vượt qua các loại chướng ngại vật như vách núi, khe suối, thác nước. Các kỹ năng này được hình thành sau khi trải qua các khóa huấn luyện đặc biệt dài ngày và phải được luyện tập thường xuyên. Một đại đội sơn cước của Trung Quốc thuộc Trung đoàn Bộ binh 448, Sư đoàn 150, Quân đoàn 50, Quân khu Thành Đô, do đại đội trưởng Lý Hòa Bình, chính trị viên Phùng Tăng Mẫn chỉ huy, được giao nhiệm vụ lợi dụng địa hình rừng núi, luồn sâu vào đất Việt Nam để trinh sát, nắm tình hình bố phòng khu vực biên giới, phối hợp tác chiến khi đại quân kéo sang. Khi có thời cơ thì tập kích tiêu diệt quân đối phương. Quân số đại đội này là hơn 100 người được trang bị vũ khí đầy đủ. Theo nhiệm vụ được giao, ngày 3 tháng 3 năm 1979, đại đội sơn cước của Trung Quốc luồn sâu vào địa bàn huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng. Sau khi dừng chân trên một ngọn núi đá ở khu vực Minh Tâm, Nguyên Bình, Cao Bằng, quân Trung Quốc đã cho dựng lán trại để nghỉ ngơi. Một nhóm đặc công khoảng 10 người thuộc tiểu đoàn đặc công 45 của Việt Nam đang trinh sát khu vực này, phát hiện ra trại nghỉ của quân đội sơn cước Trung Quốc. Đến đêm ngày 3 tháng 3 năm 1979, tiểu đoàn đặc công 45 cơ động một lực lượng khoảng 40 đặc công, đột kích vào trại nghỉ của đại đội quân sơn cước Trung Quốc này. Tuy đây chỉ là căn cứ dừng nghỉ tạm thời của lính Trung Quốc, nhưng phía Trung Quốc vẫn cử một lực lượng thay nhau tuần tra, canh gác phía ngoài lán trại. Lực lượng đặc công Việt Nam chia làm 4 mũi, mỗi mũi 10 đặc công, được ngụy trang bằng bùn đất, rất khó phát hiện trong bóng tối, đã phục kích xung quanh trại nghỉ. Đúng 23 giờ 50 phút, toàn đội ra hiệu lệnh bắt đầu đột kích. 2 mũi đặc công luồn vào phía sau 8 lính Trung Quốc đang canh gác phía ngoài trại, sử dụng súng AK bắn gục cả 8 lính Trung Quốc. Tiếng súng vang lên khiến quân Trung Quốc trong trại lao ra ngoài. Trên người mỗi lính Trung Quốc đã được trang bị đầy đủ vũ khí. Do lực lượng này đã được huấn luyện bài bản về các kỹ thuật chiến đấu, nên dù bị tấn công bất ngờ, nhưng họ đã nhanh chóng chỉnh đốn đội hình phòng thủ. Các cuộc đấu súng diễn ra dồn dập. 2 mũi tấn công còn lại của phía Việt Nam cũng xông lên sử dụng súng AK và lựu đạn ném liên tiếp vào lực lượng quân Trung Quốc. Do địa hình trên núi cao, lại không có ánh sáng hỗ trợ, chỉ có ánh sáng phát ra từ những quả lựu đạn hoặc đám cháy nhỏ xung quanh lán trại. Mặt khác, do đặc công Việt Nam ngụy trang nên rất khó nhận ra, do vậy quân Trung Quốc xả súng liên tục vào không gian xung quanh, với phương châm giết nhầm còn hơn bỏ sót. Sau gần 20 phút tập kích, quân Trung Quốc bị thương vong rất nhiều, lên đến 80 binh sĩ, hơn 15 binh sĩ còn lại của Trung Quốc rơi vào thế bị bao vây. Trước tình thế không có quân chi viện, lại ở trong khu vực rừng núi vây quanh tứ phía, không thể đột phá vòng vây, nên những binh sĩ Trung Quốc còn sống sót đã bỏ vũ khí xin hàng. Phía Việt Nam có 5 đặc công tử trận và 5 đặc công khác bị thương do trúng đạn của quân Trung Quốc. Sau đó, đặc công đã áp giải hơn 15 lính Trung Quốc còn sống sót về căn cứ, đồng thời thu giữ toàn bộ trang bị vũ khí của nhóm lính Trung Quốc này, trong đó có cả những loại giày chuyên dùng để leo núi đá. Ngày 4 tháng 3 năm 1979, một lực lượng quân Trung Quốc với khoảng 10.000 quân từ thị xã Cao Bằng tiến thẳng theo đường số 3 hướng về phía đèo Cao Bắc, gần khu vực giáp ranh giữa hai tỉnh Cao Bằng và Bắc Kạn. Đến đây, Trung Quốc đã tiến rất sâu vào lãnh thổ Việt Nam, có nguy cơ mở rộng đánh chiếm sang các tỉnh khác thuộc miền núi phía Bắc Việt Nam, từ đó gây áp lực rất lớn đến thủ đô Hà Nội. Tại đèo Cao Bắc, ngay từ khi quân Trung Quốc chiếm được thị xã Cao Bằng vào ngày 24 tháng 2 năm 1979, quân đội Việt Nam đã điều động một lực lượng bộ đội chủ lực khoảng 8.000 quân phòng thủ tại đây. Sau khi nhận được tin báo có một lượng lớn quân Trung Quốc đang tiến về đèo Cao Bắc, quân đội Việt Nam đã bố trí một trận địa đón lõng sẵn. Khi xe tăng và bộ binh của Trung Quốc tiến đến dưới chân đèo, bộ đội Việt Nam bất ngờ nã pháo và B-41 dữ dội vào lực lượng quân Trung Quốc. Những cuộc đụng độ ác liệt đã diễn ra trong nhiều giờ đồng hồ. Lực lượng quân Việt Nam tại đây do có sự chuẩn bị từ trước nên đã nhanh chóng chuyển sang tấn công. Bộ đội chủ lực xung phong từ hai bên sườn khiến quân Trung Quốc hoảng loạn rút chạy, mất hết đội hình. Quân Trung Quốc bị tiêu diệt hơn 1/3 quân số khi bị truy kích, nhưng sau đó, với viện binh khoảng 4.000 quân chi viện, lực lượng này đã ổn định lại tình hình, quay lại phản công quân đội Việt Nam. Tuy nhiên, có vẻ lực lượng này vẫn không phải là đối thủ khi mà bộ đội chủ lực tại đây của Việt Nam là một lực lượng rất dày dặn kinh nghiệm thực chiến từ thời chống Mỹ, nên quân Trung Quốc liên tiếp thất bại, buộc phải rút chạy khỏi khu vực đèo Cao Bắc. Đến hết ngày 4 tháng 3 năm 1979, quanh đèo Cao Bắc sạch bóng quân Trung Quốc. Phía Trung Quốc đã bị thiệt hại hết sức nặng nề trước những đợt tấn công mạnh của Việt Nam. Có ít nhất 5.000 quân Trung Quốc tử trận và bị thương quanh đèo Cao Bắc, 5 xe tăng bị quân Việt Nam phá hủy. Tại ngọn đèo này, bộ đội chủ lực Việt Nam tổn thất ước tính khoảng hơn 1.500 quân. Nếu tính trên mặt trận Cao Bằng, suốt từ đầu cuộc chiến đến ngày 4 tháng 3 năm 1979, phía Trung Quốc đã phải gánh chịu thương vong lên đến hơn 20.000 binh sĩ trong tổng số 176.000 quân tham chiến. Trong đó có ít nhất 9.000 binh sĩ tử trận, còn lại là bị thương và mất tích.
Ngoài ra, hơn 100 xe tăng, thiết giáp và hàng chục xe quân sự bị phá hủy. Về phía Việt Nam, trong hơn 73.000 quân tham chiến tại Cao Bằng, số bộ đội thương vong ở đây đã lên đến 11.000 người. Đó là chưa kể hàng nghìn bộ đội địa phương và hàng nghìn dân thường bị thiệt mạng trong các đợt tàn sát của quân Trung Quốc. Tối ngày 4 tháng 3 năm 1979, Bộ Tư lệnh Quân đoàn 5 thông qua và bắt đầu triển khai phương án mở rộng chiến dịch phản công trên khắp các mặt trận. Các đơn vị quân đội đang chiến đấu trên mặt trận Cao Bằng vừa xung trận, vừa củng cố lực lượng chờ các đơn vị tiếp viện lên Cao Bằng. Đoàn bay 919 sử dụng các máy bay vận tải, thực hiện nhiều chuyến bay thả dù tiếp tế cho lực lượng vũ trang Việt Nam ở nhiều khu vực tại Cao Bằng như xã Canh Tân, xã Minh Khai thuộc huyện Thạch An hoặc khu vực Quảng Uyên. Một số đơn vị của quân đoàn 2 như Sư đoàn Bộ binh 304, Lữ đoàn Pháo binh 164, Sư đoàn Phòng không 673 di chuyển thần tốc ngày đêm và đã lên tới mặt trận các tỉnh biên giới phía Bắc, trong đó có Cao Bằng, để chuẩn bị cho một cuộc phản công dữ dội. Xin kính chào quý vị và các bạn. Cuộc tiến công của Trung Quốc vào biên giới Việt Nam suốt từ rạng sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979 ở Lạng Sơn và Cao Bằng đã gây ra những thiệt hại hết sức nặng nề cho phía Việt Nam, với tổng cộng hơn 21.000 bộ đội thương vong. Nhưng quân đội Việt Nam cũng đã khiến cho binh lính và sĩ quan chỉ huy các cấp của Trung Quốc thực sự hoảng sợ khi họ gánh chịu tổn thất tổng cộng lên tới gần 38.000 binh sĩ, trong đó có ít nhất hơn 15.000 binh sĩ tử trận. Tuy xác định hai hướng tấn công chính là Lạng Sơn và Cao Bằng, nhưng trong kế hoạch chiến tranh của phía Trung Quốc còn có 4 mũi tấn công quan trọng khác, bao gồm: thứ nhất là Hoàng Liên Sơn, tức hai tỉnh Lào Cai và Yên Bái ngày nay; thứ hai là Lai Châu; thứ ba là Hà Tuyên, tức hai tỉnh Hà Giang và Tuyên Quang ngày nay; và thứ tư là Quảng Ninh. Trong số 600.000 quân của toàn bộ cuộc chiến, lực lượng 240.000 quân đã được Trung Quốc sử dụng cho 4 mặt trận: Lai Châu, Hoàng Liên Sơn, Hà Tuyên và Quảng Ninh. Ở chiều hướng ngược lại, trong số 250.000 quân của Việt Nam, hơn 100.000 quân đã được sử dụng để phòng thủ tại 4 mặt trận nói trên trong suốt quá trình xung đột. 5 giờ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, ở khu vực biên giới Việt Trung thuộc tỉnh Hoàng Liên Sơn, khi trời còn tối đen như mực và gió mùa đông bắc thổi lạnh buốt, bỗng trời lóe sáng, những tiếng nổ rung chuyển mặt đất. Trung Quốc huy động một lực lượng với tổng quân số lên đến 90.000 quân, cùng 90 xe tăng, ngoài ra có rất nhiều xe thiết giáp, xe quân sự các loại để tham chiến. Trong khi phía Việt Nam đã huy động khoảng 37.500 quân trong suốt cuộc chiến để chặn đánh Trung Quốc trên hướng Hoàng Liên Sơn. Quân Trung Quốc chia làm hai trục tấn công chính. Trục thứ nhất, Trung Quốc điều động khoảng 40.000 quân đánh vào bản Vược, Quang Kim thuộc huyện Bát Sát, từ đó mở rộng đánh chiếm xuống thị xã Lào Cai, thị trấn Cam Đường, tỏa ra nhiều hướng đánh chiếm Sapa, tiến sâu xuống Bảo Thắng. Trục thứ hai, Trung Quốc cho 50.000 quân tạo thành mũi Vu Hồi, đánh vào Mường Khương, Nà Lốc, di chuyển xuống bản Phiệt, kết hợp với trục thứ nhất áp sát chiếm đóng thị xã Lào Cai và các vùng xung quanh. Trên trục thứ nhất, rạng sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, lợi dụng trời tối và sương mù, quân Trung Quốc với 40.000 quân chia làm nhiều mũi tấn công vào các khu vực bản Vược, Quang Kim, Duyên Hải. Sau khi cho pháo binh bắn khai hỏa, quân Trung Quốc bắc cầu phao vượt qua sông Hồng và tổ chức tấn công. Hai trung đoàn bộ binh là 192 và 254 của Ban Chỉ huy quân sự tỉnh Hoàng Liên Sơn, Trung đoàn 16 Công an Vũ trang cùng dân quân tự vệ tổ chức đánh trả quyết liệt trên tất cả các hướng. Tuy nhiên, nhờ có ưu thế vượt trội về binh hỏa lực, đến trưa ngày 17 tháng 2 năm 1979, quân Trung Quốc đã chiếm được toàn bộ cánh đồng Quang Kim, bản Qua, bản Vược, kiểm soát toàn bộ khu vực Bát Sát và tiến hành bao vây thị xã Lào Cai. Các đơn vị của Việt Nam bị tổn thất, phải lùi về phía sau để tổ chức phòng ngự. Ở trục thứ hai, hướng Mường Khương, vào sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, quân Trung Quốc chia làm nhiều mũi tiến công, trong đó có 3 hướng chủ yếu. Ở phía đông Mường Khương, 3 trung đoàn bộ binh cùng 2 tiểu đoàn quân Sơn Cước Trung Quốc với hơn 7.000 quân tràn qua xã Dìn Chin, đánh vào dãy đồi Ba Cây Thông ở ngoại vi phía nam đồn biên phòng Pha Long, với mục tiêu là cắt đứt tuyến giao thông dài khoảng 20 km từ Pha Long đi Mường Khương. Tại đây, có một lực lượng Việt Nam với khoảng 1.000 quân đang trấn thủ. Trung Quốc sử dụng pháo tầm xa bắn dữ dội vào đồi Ba Cây Thông, rồi cho bộ binh xông lên. Nhưng cũng phải mất đến 4 giờ đồng hồ, Trung Quốc mới chiếm được chốt chặn này với thương vong gần 900 nhân mạng. Phía Việt Nam có hàng trăm bộ đội bị thương, lực lượng còn lại rút về tuyến sau để thông báo tình hình và củng cố đội ngũ.
ở phía tây Mường Khương, 2 trung đoàn bộ binh Trung Quốc vượt mốc 16 tiến vào xã Tà Ngải Trồ và khu vực Nà Lốc. Cùng lúc đó, ở hướng Bắc, 2 sư đoàn bộ binh Trung Quốc ồ ạt tràn sang biên giới Việt Trung, tấn công vào trạm kiểm soát cửa khẩu Lô Cô Chin. Tuy nhiên, Trung Quốc tỏ ra khá bất ngờ khi trạm gác này không có một bóng người. Quân Trung Quốc không lường trước được rằng bộ đội Việt Nam đã phát hiện được ý đồ của đối phương ngay từ đêm 16 tháng 2 năm 1979 thông qua các cuộc trinh sát, thu thập thông tin trước khi quân đối phương tràn vào biên giới Việt Nam. Vì vậy, phía Việt Nam đã rút toàn bộ lực lượng gác trạm sang cao điểm 1612 ngay gần cửa khẩu Lô Cô Chin phục kích sẵn. Khi quân Trung Quốc đốt phá trạm gác cửa khẩu Lô Cô Chin, cũng là lúc phía Việt Nam nổ súng AK, quét đại liên và ném lựu đạn vào đội hình quân đối phương từ các điểm cao. Một cuộc chiến đã bùng nổ trên khắp tuyến biên giới ở Mường Khương. Bộ đội Việt Nam phải giữ chặt những khẩu CKC mà bóp cò. Những đôi vai gầy gò của bộ đội Việt Nam tê dại đi vì súng giật, nhưng vẫn không thể ngăn được những bước tiến như vũ bão của quân đội Trung Quốc. Nhận thấy tình hình không khả quan do quân Trung Quốc quá đông, lực lượng trạm gác Lô Cô Chin đã men theo đường núi, rút về đồn biên phòng Pha Long, cách đó khoảng 5 km để thông báo tình hình và sẵn sàng tiếp ứng. Trận càn quét nhanh chóng của Trung Quốc đã khiến ít nhất 30 bộ đội Việt Nam ở trạm gác Lô Cô Chin tử trận. Nằm trên đường tiến công của quân Trung Quốc, đồn biên phòng Pha Long là mục tiêu đánh phá tiếp theo của quân đối phương. Sáng ngày 18 tháng 2 năm 1979, từng tốp lính Trung Quốc tràn vào xã Pha Long. Tiếng hò hét lẫn trong tiếng đạn pháo rít liên hồi. Chỉ trong vài giờ đồng hồ, đồn biên phòng Pha Long đã bị quân Trung Quốc bao vây. Lúc này, lực lượng Việt Nam trấn giữ ở đồn Pha Long là hơn 100 bộ đội. Trung Quốc huy động pháo tầm xa bắn phá đồn biên phòng trong suốt nửa giờ đồng hồ. Đến trưa ngày 18 tháng 2 năm 1979, bộ đội Việt Nam đã đánh bật nhiều đợt xung phong của lính Trung Quốc, buộc đối phương phải sử dụng xe tăng để công phá đồn. Với lực lượng quá áp đảo, việc Trung Quốc chiếm được đồn biên phòng Pha Long là điều tất yếu. 3 bộ đội Việt Nam bị quân Trung Quốc bắt và tra tấn dã man. Quân Trung Quốc đã dùng lưỡi lê chọc vào hai mắt của họ, hòng khuất phục ý chí của người lính biên phòng Việt Nam. Do không khai thác được thông tin, phía Trung Quốc đã sát hại cả 3 bộ đội Việt Nam. Trận đánh kết thúc, hơn 100 bộ đội phía Việt Nam đã tổn thất gần hết. Chỉ còn vài người sống sót đã theo các đường hầm bí mật trong đồn, rút lui được vào các ngọn núi lân cận. Quân Trung Quốc tiếp tục tiến xuống, tấn công vào bản Phiệt, áp sát thị xã Lào Cai. Đến ngày 19 tháng 2 năm 1979, với hỏa lực mạnh, quân số áp đảo, bao vây vòng trong vòng ngoài, quân Trung Quốc đã chiếm được thị xã Lào Cai. Trước tình hình đó, Bộ Tư lệnh Quân khu 2 phía Việt Nam ra lệnh cho Sư đoàn Bộ binh 316 cơ động lên để tổ chức trận địa phòng ngự ở khu vực Sapa từ ngày 19 tháng 2 năm 1979. Đồng thời, Sư đoàn Bộ binh 345 ở Bảo Thắng nhanh chóng đưa Trung đoàn Bộ binh 124 vào xây dựng tuyến phòng thủ ở khu vực thị trấn nông trường Phong Hải. Trên hướng Sapa, một bộ phận quân Trung Quốc tiến công từ Cốc San lên để đánh chiếm Sapa. Một bộ phận khác luồn lách từ khu vực Quang Kim lên bản Khoang rồi đánh lên Ô Quy Hồ, nhằm phân bổ lực lượng thành hai hướng. Một là kết hợp với cánh quân ở Cốc San, tấn công vào Sapa. Một hướng khác sẽ vượt đèo Ô Quy Hồ để tiến về khu vực Bình Lư, Lai Châu. Ngày 22 tháng 2 năm 1979, một lực lượng quân Trung Quốc với khoảng 5.000 quân từ bản Khoang tiến thẳng theo đường số 8, quốc lộ 4D, hướng về phía đèo Ô Quy Hồ, gần khu vực giáp ranh giữa hai tỉnh Hoàng Liên Sơn và Lai Châu lúc bấy giờ. Tại đèo Ô Quy Hồ, ngay từ khi quân Trung Quốc chiếm được thị xã Lào Cai vào ngày 19 tháng 2 năm 1979, quân đội Việt Nam đã điều động một lực lượng bộ đội chủ lực thuộc Sư đoàn 316 với khoảng 4.000 quân phòng thủ tại đây. Sau khi nhận được tin báo có một lực lượng quân Trung Quốc đang tiến về đèo Ô Quy Hồ, quân đội Việt Nam đã bố trí một trận địa phục kích. Khi xe tăng và bộ binh của Trung Quốc tiến đến dưới chân đèo, bộ đội Việt Nam bất ngờ nã pháo và B-41 dữ dội vào lực lượng quân Trung Quốc. Những cuộc đụng độ ác liệt đã diễn ra trong nhiều giờ đồng hồ. Lực lượng quân Việt Nam tại đây do có sự chuẩn bị từ trước nên đã nhanh chóng chuyển sang tấn công. Bộ đội chủ lực xung phong từ hai bên sườn, khiến quân Trung Quốc hoảng loạn rút chạy, mất hết đội hình. Quân Trung Quốc bị tiêu diệt hơn nửa quân số khi bị truy kích, nhưng sau đó, với viện binh khoảng 2.000 quân chi viện, lực lượng này ổn định lại đội hình, quay lại phản công quân đội Việt Nam. Tuy nhiên, đèo Ô Quy Hồ là một trong số những cung đường đèo dài, hiểm trở và hùng vĩ và bậc nhất ở miền núi phía Bắc Việt Nam. Cùng với khả năng chiến đấu tốt của quân đội nhân dân Việt Nam, nên quân Trung Quốc liên tiếp thất bại. Đến hết ngày 25 tháng 2 năm 1979, Trung Quốc không thể vượt qua được con đèo này để tiến vào khu vực Lai Châu như kế hoạch, buộc phải rút về tấn công vào Sapa.
Ở trận địa Ô Quy Hồ, phía Trung Quốc bị thiệt hại hết sức nặng nề trước những đợt tấn công mạnh của quân đội Việt Nam. Có ít nhất 3.000 quân Trung Quốc tử trận và bị thương quanh đèo Ô Quy Hồ. 3 xe tăng của Trung Quốc cũng bị Việt Nam phá hủy. Tại ngọn đèo này, bộ đội chủ lực Việt Nam tổn thất ước tính khoảng hơn 1.000 người. Cũng trong ngày 25 tháng 2 năm 1979, quân đối phương tiến sâu vào nội địa tỉnh Hoàng Liên Sơn và chiếm được Cam Đường. Ngày 1 tháng 3 năm 1979, Trung Quốc chiếm được thị trấn Sapa. Đến ngày 4 tháng 3 năm 1979, quân Trung Quốc đã tiến xuống khu vực Bảo Thắng, chiếm được Bến Đền, Phố Lu. Tính đến ngày 4 tháng 3 năm 1979, trong tổng số 90.000 quân tham chiến trên mặt trận Hoàng Liên Sơn, thương vong phía Trung Quốc đã lên đến hơn 9.400 quân với gần 4.000 lính tử trận. Và cũng tại mặt trận Hoàng Liên Sơn, nếu tính trên toàn bộ cuộc chiến, tổng thương vong của Trung Quốc ở đây đã lên đến 11.500 binh sĩ. Phương tiện chiến tranh cũng phải chịu rất nhiều thiệt hại. Trên 30 xe tăng, gần 40 xe thiết giáp và hơn 180 xe quân sự các loại của Trung Quốc đã bị phá hủy trên mảnh đất này. Rất nhiều lính Trung Quốc đã mất tích không tìm thấy xác, và nhiều người không thể hiểu được vì sao những người lính này phải bỏ mạng tại nơi đất khách quê người. Trong số khoảng 37.500 quân Việt Nam chiến đấu ở mặt trận Hoàng Liên Sơn, đã có gần 6.000 bộ đội thương vong, đó là chưa kể hàng nghìn dân quân địa phương và người dân bị thiệt mạng trong các đợt tấn công của quân Trung Quốc. Cũng trong khoảng thời gian đó, tại mặt trận Lai Châu, vào sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, một lực lượng khoảng 50.000 quân Trung Quốc có xe tăng và pháo binh yểm trợ, chia làm nhiều mũi tiến vào các điểm Xì Lở Lầu, Pa Nậm Cúm, Nậm Xe để chiếm thị trấn Phong Thổ. Việt Nam đã bố trí hơn 20.000 bộ đội trong cuộc chiến trên hướng này để phòng thủ. Do nằm sát đường biên giới, đồn biên phòng Xì Lở Lầu là mục tiêu tấn công tiếp theo của quân Trung Quốc. Xã Xì Lở Lầu có một đội dân quân tự vệ hơn 80 người, phối hợp với 40 bộ đội biên phòng. Mỗi thành viên được phát một khẩu súng CKC hoặc súng trường K43, K44 và hơn 100 viên đạn. Sau một loạt đạn cối 82 ly dọc đường, quân Trung Quốc tràn vào, áp sát đồn biên phòng Xì Lở Lầu. Đến 23 giờ ngày 17 tháng 2 năm 1979, pháo kích từ bên kia biên giới vẫn không ngừng nghỉ. Đồn Xì Lở Lầu nằm trên điểm cao nên đã bị Trung Quốc chiếm đóng. Trong số 120 bộ đội và dân quân tại đây đã có quá nửa tử trận, số còn lại phải rút về Giào San, cách đó khoảng 50 km. Quân Trung Quốc tiếp tục tiến quân trên hướng về Phong Thổ. Khi đi qua khu vực Giào San, Trung Quốc đã tạm nghỉ tại đây vào ngày 18 tháng 2 năm 1979. Lực lượng bộ đội biên phòng rút từ Xì Lở Lầu về đã phối hợp với dân quân tự vệ ở Giào San tổ chức sơ tán dân bản vào các ngọn đồi hoặc nương rẫy. Trong bản chỉ còn gót giày của quân Trung Quốc với những cuộc lùng sục gắt gao. Đi đến đâu, quân Trung Quốc cho đốt phá hết nhà cửa tới đó. Vào đêm ngày 18 tháng 2 năm 1979, lực lượng phía Việt Nam với quân số khoảng 150 bộ đội đã tổ chức một cuộc tập kích vào khu vực quân Trung Quốc dừng nghỉ. Việt Nam ném lựu đạn bộc phá, đồng thời xả súng liên tiếp vào khu vực có quân Trung Quốc. Cuộc chiến giằng co suốt 2 tiếng đồng hồ. Trong lúc đang chỉ huy khẩu đội Đại Liên bắn tiếp viện cho phía Việt Nam, đồn trưởng đồn biên phòng Xì Lở Lầu đã trúng đạn của quân Trung Quốc và tử trận. Trung Quốc nhanh chóng tập hợp lực lượng, chuẩn bị hỏa lực mạnh, chuyển sang thế phản công quân Việt Nam. Quân Việt Nam sau đó đã rút vào rừng. Tuy quân Trung Quốc có lợi thế về quân số, nhưng cũng phải chịu hơn 200 thương vong vì bị tập kích bất ngờ. Phía Việt Nam có ít nhất 50 bộ đội tử trận, hàng trăm người khác bị thương. Từ Giào San, quân Trung Quốc tiến về hướng thị trấn Phong Thổ trong ngày 19 tháng 2 năm 1979. Ở phía Tây Bắc, Trung Quốc tấn công vào Pa Nậm Cúm sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, rồi nhanh chóng vượt qua Nậm Cái. Với phương châm một tấc không đi, một ly không rời, đồn Công an Nhân dân Vũ trang số 33 phối hợp với tiểu đoàn 64, trung đoàn 741 thuộc sư đoàn 326 đánh trả quyết liệt. Ngày 18 tháng 2 năm 1979, sau khi bị bộ đội phía Việt Nam bẻ gãy các đợt tấn công, Trung Quốc bắn phá ác liệt hơn. Tiểu đoàn đặc công 41 đang hoạt động ở khu vực Nậm Xe đã cử 12 đặc công vượt sông Nậm Lung tập kích quân Trung Quốc ở khu vực Khổng Lào, nơi đang có 2 tiểu đoàn quân Trung Quốc với khoảng 1.000 quân chiếm đóng. Tương quan lực lượng chênh lệch giữa hai bên là rất lớn. Đêm 18 tháng 2 năm 1979, 12 đặc công của tiểu đoàn 41 đã đến được bờ đông sông Nậm Lung và bí mật bơi qua sông, áp sát bờ bên kia của dòng sông, tiến vào bản Khổng Lào. Trung Quốc không thể ngờ rằng đặc công Việt Nam sẽ vượt sông tập kích, do trước đó Trung Quốc đã đụng độ với dân quân du kích các xã Hoàng Thèn, Malifor, Khổng Lào, Mường So, Pa So và cho rằng đến thời điểm hiện tại, lực lượng phía Việt Nam hiện hữu tại khu vực này chỉ là dân quân địa phương.
Đúng 23 giờ đêm ngày 18 tháng 2 năm 1979, 12 đặc công chia làm 2 mũi tiến vào bản Khổng Lào. Mũi thứ nhất tiếp cận nhóm lính gác Trung Quốc ở đầu bản, sử dụng súng AK bất ngờ bắn gục 4 lính đang bồng súng tuần tra. 2 mũi nhanh chóng xâm nhập vào bản, ném lựu đạn, thuốc nổ khiến lính Trung Quốc hoảng loạn. Tuy nhiên, Trung Quốc nhanh chóng tập hợp lực lượng tổ chức bắn đạn đáp trả. Một cuộc đấu súng ác liệt đã diễn ra. Do đã quen thuộc với địa hình, 2 mũi đặc công tách ra, ẩn nấp vào các vị trí, xả súng vào quân đối phương. Tuy nhiên, cuộc đụng độ đã khiến cho 3 đặc công Việt Nam bị trúng đạn và tử trận. Phía Trung Quốc bị tập kích bất ngờ nên đã thương vong khoảng 150 lính. Sau khoảng 25 phút tập kích, 9 đặc công còn sống sót đã rút ra các ruộng lúa rồi di chuyển vào rừng. Ở phía đông bắc, Trung Quốc cũng vượt biên giới tiến vào khu vực Nậm Se. Các cuộc chiến dai dẳng trong nhiều ngày phần nào làm hao tổn sức chiến đấu của quân Trung Quốc. Đến ngày 4 tháng 3 năm 1979, Trung Quốc mới chiếm được thị trấn Phong Thổ. Tại mặt trận Lai Châu, tính trên toàn cuộc chiến, với tổng số 50.000 quân tràn sang Việt Nam, Trung Quốc đã gánh chịu khoảng 5.200 thương vong, trong đó có hơn 2.000 quân tử trận. Phía Việt Nam đã thương vong hơn 3.000 bộ đội trong tổng số hơn 20.000 quân tham chiến, đó là chưa kể hàng trăm, thậm chí đến hàng nghìn dân thường đã bị tàn sát. Sự chống trả quyết liệt của phía Việt Nam khiến Trung Quốc không thể tiến sâu theo kế hoạch để hội quân với hướng ở Hoàng Liên Sơn. Hà Tuyên, tức địa phận hai tỉnh Hà Giang và Tuyên Quang ngày nay, là nơi được ví như một thao trường rèn quân, huấn luyện chiến thuật và thử vũ khí của quân Trung Quốc. Do khu vực này nằm ở vị trí cao nhất phía Bắc Việt Nam, cả ba hướng Đông, Tây và Bắc đều giáp Trung Quốc, nên Hà Tuyên khi đó đã trở thành địa điểm hứng chịu nhiều đạn pháo của Trung Quốc nhất. Ngày 17 tháng 2 năm 1979, phía Trung Quốc huy động khoảng 42.000 quân, chia làm 3 mũi tiến công vào các khu vực Thanh Thủy, Đồng Văn và Mèo Vạc, nay thuộc tỉnh Hà Giang. Trong toàn cuộc chiến trên mặt trận này, Việt Nam đã điều động khoảng 17.500 quân để chiến đấu. Ngày 18 tháng 2 năm 1979, Trung Quốc huy động bộ binh có pháo binh hỗ trợ, mở cuộc tiến công vào các chốt do đội tự vệ 784 Lâm Trường Mèo Vạc trấn giữ, kiên quyết đánh trả các đợt tiến công của quân Trung Quốc. Sau hơn 2 tuần chiến đấu, lực lượng Việt Nam ở Hà Tuyên đã bẻ gãy các mũi tiến công của đối phương vào các huyện Mèo Vạc, Đồng Văn và Thanh Thủy. Trong tổng số 42.000 quân tiến vào Hà Tuyên, Trung Quốc có khoảng 4.400 thương vong, trong đó có hơn 1.800 lính tử trận. Phía Việt Nam có khoảng 2.600 bộ đội bị thương vong trên tổng số 17.500 bộ đội phòng thủ tại Hà Tuyên. Rất nhiều đã nằm lại trên mảnh đất này, đến nay vẫn chưa tìm thấy hài cốt. Trên mặt trận Quảng Ninh, 5 giờ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, Trung Quốc huy động khoảng 60.000 quân, chia làm 2 hướng chính, một hướng tiến công vào Thán Phún ở Móng Cái, một hướng tiến công vào Cao Ba Lanh ở Bình Liêu. Khoảng 25.000 bộ đội Việt Nam trên mặt trận Quảng Ninh đã được huy động cho toàn cuộc chiến. Trên hướng Móng Cái, người già và trẻ em Việt Nam được sơ tán vào hang động ở lòng hồ Tràng Vinh, thanh niên và người trung tuổi ở lại giữ các bản làng. Tại đồn Pò Hèn, 3 tiểu đoàn quân Trung Quốc có pháo và xe tăng yểm trợ tràn qua biên giới, hình thành thế bao vây nhiều vòng với mục tiêu xóa sổ đồn biên phòng Pò Hèn. Nhận lệnh báo động, 45 bộ đội đồn biên phòng Pò Hèn phía Việt Nam đã cầm súng đánh trả. Đồn biên phòng Pò Hèn, hay còn gọi là đồn 209, thành lập năm 1959, phụ trách trấn giữ đoạn biên giới Việt Trung qua 2 xã Pò Hèn và Thán Phún. Ngay loạt pháo kích đầu tiên, 2 bộ đội Việt Nam trong đồn đã bị bắn gục, 3 người khác bị thương. Nhìn người chỉ huy mặt bê bết máu, ánh mắt rực lửa căm thù, các đồng đội của tôi vô cùng căm hận. Noi gương người chỉ huy, cả đơn vị ngoan cường chiến đấu, tiêu diệt hàng trăm lính Trung Quốc và giữ vững trận địa. Một cựu chiến binh trên mặt trận này đã cho biết. Cựu chiến binh này còn cho biết thêm, đồn phó của tôi trong trận chiến khi ấy đã bị thương nặng, người đầm đìa máu nhưng vẫn gào thét ra lệnh cho các đồng đội tử thủ quyết tâm giữ đồn. Câu nói sắt đá của đồng chí đồn phó là người Việt Nam không biết quỳ gối, chúng mày tới đây, chúng mày sẽ chết, đã trở thành một biểu tượng cho tinh thần chiến đấu của bộ đội biên phòng tại đây. Sau những đợt khai hỏa, quân Trung Quốc lại tiếp tục mở các đợt tấn công ồ ạt kết hợp với xe tăng để chiếm đồn Pò Hèn. Với tương quan lực lượng chênh lệch quá lớn, quân Trung Quốc đã chiếm được đồn biên phòng Pò Hèn sau nhiều giờ tấn công. Trong số 45 bộ đội ở đồn biên phòng Pò Hèn, chỉ còn khoảng 9 người sống sót. Trước cuộc tiến công của quân Trung Quốc, các lực lượng quân Việt Nam ở Bình Liêu, Móng Cái, Tiên Yên anh dũng đánh tan hàng chục đợt tiến công của quân đối phương, giữ vững địa bàn.
Ngày 26 tháng 2 năm 1979, lực lượng bộ đội chủ lực của Việt Nam là Trung đoàn 288 thuộc Sư đoàn 325B được tăng cường về điểm cao 1050, 585, đồi Cây Xanh, đồi Không Tên để lập trận địa phòng thủ. Ngày 28 tháng 2 năm 1979, Trung Quốc tấn công vào trận địa của Trung đoàn 41 thuộc Sư đoàn 325B ở điểm cao 500, 600, 781, đồi Khẩu Hiệu. Tuy nhiên, các đợt tiến công này đều bị quân đội Việt Nam đánh bại. Ngày 4 tháng 3 năm 1979, Trung Quốc tập trung đánh chiếm lại cao điểm 1050 lần thứ hai, nhưng một lần nữa lại bị đẩy lui với thiệt hại nặng nề. Cũng trong ngày hôm đó, Trung đoàn 41, Sư đoàn 325B phản kích lấy lại điểm cao 600 và 781. Trong 60.000 quân Trung Quốc hiện diện tại mặt trận Quảng Ninh, phía Trung Quốc có khoảng 6.300 thương vong, với khoảng 2.600 lính thiệt mạng trên mặt trận này. Về phía Việt Nam, 25.000 bộ đội đã chiến đấu vô cùng anh dũng, nhưng đã phải chịu ít nhất 3.700 thương vong trong những trận đánh ác liệt phòng thủ tại Quảng Ninh. Do không đạt được mục đích đã đề ra, lại phải chịu những tổn thất nặng nề, các mũi tiến công đã bị chặn đứng, thậm chí là bị đánh bật trở lại. Dư luận tiến bộ trên thế giới liên tục lên án mạnh mẽ, đồng thời các chỉ huy Trung Quốc trên chiến trường nhận thấy sự xuất hiện ngày càng nhiều của những sư đoàn chủ lực phía Việt Nam. Nên ngày 5 tháng 3 năm 1979, Trung Quốc bất ngờ tuyên bố mạnh miệng rằng đã đạt được mục tiêu đề ra là dạy cho Việt Nam một bài học thích đáng, tuyên bố rút quân trên tất cả các hướng. Tuy nhiên, cuộc triệt thoái của Trung Quốc không hề giảm bớt tổn thất cho người Việt, mà thậm chí còn tàn bạo hơn cả những ngày đầu ồ ạt tấn công. Đặc biệt là khi lính Trung Quốc, sau không ít những trận thua trên chiến trường, đã chỉ còn biết trút giận lên những người dân lành vô tội phía Việt Nam chưa kịp tìm nơi ẩn nấp. Và ở chiều hướng ngược lại, trong giai đoạn cuối cùng, những đợt truy kích đáp trả không khoan nhượng của Việt Nam cũng đã khiến cho quân đối phương choáng váng hơn rất nhiều, nếu không muốn nói là đã tạo ra không ít sự hoảng loạn cho binh sĩ Trung Quốc. Xin kính chào quý vị và các bạn. Sau những cuộc chiến đấu ác liệt giữa Việt Nam và Trung Quốc, tính đến ngày 4 tháng 3 năm 1979, quân Trung Quốc đã chiếm đóng được hầu hết các vị trí trọng yếu trên địa bàn của 6 tỉnh biên giới phía Bắc Việt Nam là Lạng Sơn, Cao Bằng, Lai Châu, Hoàng Liên Sơn, Hà Tuyên và Quảng Ninh. Tuy nhiên, phía Trung Quốc đã bắt đầu gặp phải bế tắc, nhiều mũi chủ công không thể tiến quân do liên tiếp vấp phải những tuyến phòng thủ, phản công của bộ đội chủ lực Việt Nam. Trước tình hình đó, tối ngày 4 tháng 3 năm 1979, Bộ Tư lệnh Quân đoàn 5 phía Việt Nam quyết định mở liên hoàn các chiến dịch phản công hiệp đồng binh chủng cấp sư đoàn. Những cuộc huy động lực lượng hoặc chuyển quân thần tốc từ chiến trường biên giới Tây Nam trở về tiếp tục được triển khai ồ ạt. Cùng thời điểm này, lực lượng tăng cường của Quân đoàn 1 cũng đã triển khai hoàn tất vào vị trí chiến đấu trên tuyến Chi Lăng, Đồng Mỏ, Hữu Kiên, phía nam thị xã Lạng Sơn. Quân đoàn 2 tiếp tục triển khai đưa thêm lực lượng lên biên giới phía Bắc. Các đơn vị pháo binh, không quân được huy động bổ sung sẵn sàng chiến đấu. Trưa ngày 5 tháng 3 năm 1979, Bắc Kinh bất ngờ tuyên bố đã hoàn thành mục tiêu chiến tranh, chiến thắng và bắt đầu rút quân. Cả thế giới ngỡ ngàng và tập trung vào những động thái cụ thể sau tuyên bố rút quân của Trung Quốc khỏi biên giới Việt Nam. Ngày 6 tháng 3 năm 1979, Ban Bí thư Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam ra chỉ thị số 69, nhận định về tình hình và đưa ra chủ trương trong điều kiện Trung Quốc tuyên bố rút quân. Chỉ thị này khẳng định Việt Nam luôn phải nâng cao cảnh giác, tăng cường quốc phòng, sẵn sàng giáng trả đối phương đích đáng nếu họ lật lọng trở lại xâm chiếm Việt Nam lần nữa. Không được một chút mơ hồ nào đối với âm mưu cơ bản của Trung Quốc là thôn tính Việt Nam, khuất phục người dân, luôn luôn sẵn sàng chuẩn bị chiến đấu bảo vệ Tổ quốc, đập tan quân xâm lược. Cũng trong ngày 6 tháng 3 năm 1979, trên mặt trận Lạng Sơn, quân Trung Quốc bắt đầu rút về phía bắc sông Kỳ Cùng. Mặc dù Trung Quốc tuyên bố rút quân, chiến sự vẫn tiếp diễn ở rất nhiều nơi. Trong thời gian chuẩn bị rút quân, Trung Quốc còn phá hủy một cách có hệ thống các công trình xây dựng, từ nhà dân hay cột điện tại Đồng Đăng, Lạng Sơn. Đó là một hành động nhằm triệt hạ đường sống của những người dân nơi đây. Sư đoàn 337 của Việt Nam lên tham chiến từ ngày 2 tháng 3 năm 1979 tại khu vực cầu Khánh Khê, Lạng Sơn để chi viện cho các đơn vị đang chặn đánh quân Trung Quốc. Tuy nhiên, khi sư đoàn này đến nơi thì Trung Quốc bất ngờ tuyên bố rút quân, làm thay đổi cục diện trận đánh tại Lạng Sơn.
Vào ngày 7 tháng 3 năm 1979, một số đơn vị của hai sư đoàn 337 và 338 của Việt Nam với quân số khoảng 10.000 quân kết hợp tổ chức phản kích đánh quân Trung Quốc khi đối phương rút lui qua ngã Chi Ma và nhiều địa điểm khác ở Lạng Sơn. Quân Trung Quốc đã bị phía Việt Nam tập kích bất ngờ trên nhiều trận địa và thương vong rất nhiều. Đó là chưa kể các phương tiện chiến tranh như xe tăng, xe quân sự bị phá hủy nghiêm trọng. Phía Việt Nam đã củng cố lực lượng và chủ động tấn công ác liệt, khiến quân Trung Quốc phải rút lui nhanh hơn tại nhiều khu vực ở Lạng Sơn. Tuy nhiên, Việt Nam cũng tổn thất hàng nghìn bộ đội trên các hướng tấn công. Cũng trong ngày 7 tháng 3 năm 1979, trên mặt trận Cao Bằng, quân Trung Quốc bắt đầu rút lui khỏi các khu vực Thông Nông và Trà Lĩnh. Vừa đi, quân đối phương vừa tàn phá các khu vực nằm trên đường di chuyển. Trước tình hình trên, cùng ngày hôm đó, Bộ Tư lệnh Việt Nam hạ lệnh chuyển sang phản kích, dùng pháo binh bắn phá vào đội hình hành quân, các điểm tập kết người và xe cơ giới của quân Trung Quốc. Trước áp lực tiến công của phía Việt Nam, nhiều đơn vị Trung Quốc vội vã rút chạy, bỏ cả xe cộ, vũ khí. Trong ngày 8 tháng 3 năm 1979, Tiểu đoàn Đặc công 45 phía Việt Nam triển khai trinh sát nhiều điểm xung quanh thị xã Cao Bằng và lên kế hoạch cho một cuộc tập kích bất ngờ khi quân Trung Quốc rút quân trên đường quốc lộ 3. Theo lời kể của một cựu chiến binh trên mặt trận Cao Bằng, tối ngày 8 tháng 3 năm 1979, Tiểu đoàn Đặc công 45 rời bản Bốc Thượng thuộc xã Bạch Đằng, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng để đi đến vị trí tập kết. Trước lúc xuất kích, có bộ đội còn nói đùa rằng hôm nay là ngày quốc tế phụ nữ, các bạn biết rồi chứ. Chúng mình phải đánh một trận thật tuyệt để báo công gửi về cho mẹ, cho vợ và người yêu. Tiểu đoàn Đặc công 45 mang theo bên người lương khô đủ ăn 3 ngày, còn lại tất cả là súng đạn và thủ pháo. Lực lượng của tiểu đoàn gồm 45 người, chia làm 3 mũi. Mũi thứ nhất có 20 đặc công, do chính trị viên đại đội 1 Đào Văn Quân làm chỉ huy trưởng, đại đội phó Tường Duy Chính làm chỉ huy phó. Mũi thứ hai là mũi phụ, có 19 đặc công. Mũi thứ ba là bộ phận cối 82 ly, gồm 6 đặc công, có nhiệm vụ bắn kiềm chế quân Trung Quốc, đề phòng đối phương phản ứng vào đội hình của đơn vị. Sau 2 đêm hành quân, ngày 10 tháng 3 năm 1979, Tiểu đoàn Đặc công 45 đến được bản Nà Tòng, thuộc thị xã Cao Bằng, thì được lệnh dừng lại để trinh sát. Tại đây, đơn vị đã gặp 3 dân quân dẫn đường, đó là 2 cô gái Phan Thị Hoa và Lã Thị Sự cùng anh Vương Văn Ngô. Họ đều thuộc đơn vị dân quân khu Thanh Sơn, đã từng đánh trận trong những ngày đầu khi quân Trung Quốc mới đặt chân vào thị xã Cao Bằng. Theo chân 3 dân quân, Tiểu đoàn Đặc công 45 được lệnh đi sâu vào khu chiến, nơi quân Trung Quốc đang đóng dày đặc trên các đồi Thiên Văn, pháo đài. Riêng tại đồi Thiên Văn, có tới một trung đoàn quân Trung Quốc với gần 2.000 quân, ngày đêm đối phương canh gác trên đoạn đường ra vào cửa ngõ thị xã Cao Bằng. Nhiệm vụ của Tiểu đoàn Đặc công 45 là phải đánh nhanh rồi tản nhanh, nếu không sẽ bị hãm trong vòng vây của quân Trung Quốc. Rạng sáng ngày 11 tháng 3 năm 1979, bộ đội Việt Nam đã đảo xong công sự chiến đấu. Bỗng từ đài quan sát báo tới, quân Trung Quốc bắt đầu xuất hiện, nhưng chỉ là một chiếc xe tải từ Tài Hồ Xìn chạy tới. Đến chân đồi Nà Cay thì chiếc xe dừng lại. Những nhóm lính Trung Quốc nhảy xuống xe và đi vào khu giao thông để bốc hàng rồi vào bản cướp bóc. Cứ cách vài phút, quân đối phương lại khiêng ra xe gà, vịt và lợn của dân bản. Bộ đội đặc công lòng đầy căm giận nhưng vẫn nén lòng để chờ những đơn vị lớn hơn của Trung Quốc tiến đến. Đến 8 giờ 30 phút sáng ngày 11 tháng 3 năm 1979, 8 chiếc xe tải khác từ Tài Hồ Xìn chạy về thị xã Cao Bằng. Trên xe đối phương chất đầy những bao hàng và những chiếc xe đạp hỏng. Đó là những thứ quân Trung Quốc cướp được của người dân Việt Nam trên dọc đường. Chiếc xe ô tô đầu tiên đã chạy lọt vào đúng trận địa phục kích của Việt Nam, nhưng Tiểu đoàn Đặc công 45 vẫn chưa được lệnh đánh. Hàng chục con mắt và đôi tai của các đặc công cứ căng ra và đổ dồn về chỉ huy để chờ đợi, chỉ sợ không nghe kịp hiệu lệnh để rút kíp nổ tung lựu đạn xuống đầu quân Trung Quốc. Và cứ mỗi chiếc xe của Trung Quốc chạy qua tầm súng, bộ đội đặc công lại một lần nữa hồi hộp chờ lệnh nổ súng. Bỗng có lệnh, hãy bình tĩnh, đã có công luồn sâu 3 ngày để vào lòng quân đối phương thì phải biết nén căm giận để đánh một trận thật giòn giã. Nửa giờ sau, lại có tiếng động cơ râm ran từ thị xã Cao Bằng vọng đến. Đài quan sát báo có 17 chiếc xe, chở tổng cộng hơn 600 lính và đạn tên lửa H-12 sắp chạy qua trận địa. Đây mới thực sự là mục tiêu trọng tâm và toàn đội đặc công được lệnh chuẩn bị khai hỏa. Từ hầm súng, các đặc công cùng 3 dân quân là Phan Thị Hoa, Lã Thị Sự và Vương Văn Ngô tay thoăn thoắt buộc từng băng AK vào nhau và mở nắp sẵn thủ pháo trao cho từng người. Bộ đội đặc công Việt Nam nằm trên đồi hướng xuống mặt đường quan sát. 3 chiếc xe đi đầu chở đầy đạn của quân Trung Quốc lao qua, những chiếc sau đều chở lính. Quân đối phương đội mũ sắt xếp hàng 7 đầy ắp.
Khi chiếc xe cuối cùng vào đúng vị trí khóa đuôi thì đặc công Nguyễn Văn Sinh được lệnh nổ súng. Trên vai đặc công Sinh, quả đạn B41 vọt ra khỏi nòng, cắm vào thùng xe nổ tung. Trong đám lửa màu da cam hiện lên rõ từng nhóm lính Trung Quốc bị hất tung lên rồi rơi xuống mặt đường. Phát đạn B41 của đặc công Sinh cũng là khẩu lệnh của trận đánh. Tiếp đó là tiếng thủ pháo, lựu đạn nổ xen lẫn từng tràng liên thanh của AK dồn dập đánh quân Trung Quốc. Tại vị trí phía trước chặn đầu, đặc công Hà Văn Nhạc bắn 3 viên đạn từ khẩu AK bắn gấp đúng vào mặt lái xe của quân Trung Quốc. Lái xe cúi gập người, tay buông vô lăng, chiếc xe lảo đảo thúc đầu vào vách núi dựng đứng, bật ngược trở lại, xoay nửa vòng chắn ngang đường. Chiếc xe thứ 3 của Trung Quốc lách sang trái tìm đường thoát. Đại đội phó Tưởng Duy Chính đứng dậy, tựa vào thành hào ngắm bắn một quả B41. Đạn tên lửa H-12 trên xe của Trung Quốc bị đốt cháy nổ tung liên tiếp. Cả đội hình 14 chiếc xe còn lại với hơn 500 lính Trung Quốc nằm gọn trong tầm súng của đặc công và biển lửa. Chỉ huy trưởng Đào Văn Quân chỉ huy các đặc công tiến hành đánh tạt sườn. Chỉ huy quân bắn luôn 6 phát B41 vào 6 chiếc xe đang nối nhau, bóp còi inh ỏi để tìm đường tẩu thoát. Lính Trung Quốc từ trên xe nhảy xuống chỉ kịp dúi đầu xuống sàn xe hoặc nằm dạp xuống hai bên rãnh thoát nước. Từ trên cao, đặc công Việt Nam ném lựu đạn, thủ pháo, bắn AK xuống, phía Trung Quốc thiệt hại nặng nề. Một lính Trung Quốc xách được khẩu trung liên từ thùng xe, lao ra đường chạy đến bụi tre và nằm xuống định bắn trả. Lúc đó, đặc công Hà Văn Triệu đã nhanh hơn, ngắm bắn một loạt đạn AK vào đối phương. Tiểu đoàn đặc công 45 đang tấn công thì có một tình huống xảy ra nằm ngoài dự kiến. Đó là hàng trăm lính Trung Quốc chốt trên các đồi Thiên Văn và Yên Ngựa khi nghe tiếng súng nổ và ngọn lửa bốc cao dưới mặt quốc lộ 3, rủ nhau chạy lên đồi cao. Nắm đúng thời cơ, trung đội trưởng Cối 82 Ly ra lệnh đánh. Hàng chục quả đạn đã được tính toán kỹ lưỡng phần tử bắn, nối đuôi nhau dội lửa xuống đầu quân đối phương. Có ít nhất hơn 100 lính Trung Quốc tử trận tại đồi Thiên Văn và Yên Ngựa, đó là chưa kể hàng trăm lính Trung Quốc bị thương. Khi Trung Quốc phản ứng thì tiểu đoàn đặc công 45 đã nhanh chóng theo 3 dân quân, thọc qua bản Nà Cay, trở về vị trí tập kết. Trận đánh chỉ diễn ra trong 20 phút. Kết thúc cuộc giao tranh, nếu tính tổng số quân Trung Quốc thương vong khi bị Việt Nam tập kích trên cả quốc lộ 3 và tại các chốt trên đồi Thiên Văn và Yên Ngựa, thì con số thiệt hại lên đến hơn 600 quân, trong đó có hơn 300 binh sĩ tử trận. Ngoài ra, 17 xe quân sự cùng rất nhiều đạn tên lửa H-12 của Trung Quốc bị hư hỏng và phá hủy hoàn toàn. 10 trong số 45 đặc công của tiểu đoàn đặc công 45 đã bị Trung Quốc bắn tử trận, số còn lại đã rút về được vị trí tập kết an toàn. Cũng trên mặt trận Cao Bằng, ngày 9 tháng 3 năm 1979, tức 4 ngày sau khi chính quyền Trung Quốc tuyên bố rút quân khỏi Việt Nam, quân Trung Quốc đã tấn công vào một trại nuôi lợn thuộc làng Tẩm Chúp, xã Hưng Đạo, Cao Bằng ngày đó. Theo những tài liệu lịch sử ghi lại, vụ thảm sát xảy ra vào tối ngày 9 tháng 3 năm 1979. 43 người, mà phần lớn là phụ nữ, trẻ em, đã bị giết hại một cách dã man bởi lính Trung Quốc. Đây là những người công nhân và con cái của họ đang làm việc tại trại lợn Đức Chính, đã không kịp chạy thoát khi quân Trung Quốc rút quân đi qua hướng này. Theo một số người dân Tổng Chúp kể lại, tất cả các thi thể đều bị bịt mắt, hai tay buộc chéo đằng sau và bị tra tấn rất dã man. Trong số những xác chết, có nhiều em bé vẫn còn bịu trên lưng mẹ. Cựu chiến binh Đinh Ngọc Tinh chiến đấu trên mặt trận Cao Bằng cho biết, trên đường di tản, mẹ tôi cùng những nhân công của một trại heo bị bắt, quân Trung Quốc giải đoàn người về Tổng Chúp. Sau khi quân Trung Quốc rút đi, anh em tôi trở về nhà tìm mẹ, mới hay bà cùng 42 người khác đã bị thảm sát tại Tổng Chúp. Mẹ tôi được vớt lên khỏi giếng trong tư thế bị bịt mắt, trói tay và bị quân Trung Quốc đâm nhiều nhát lưỡi lê. Mối căm hận này cả đời tôi sẽ không bao giờ quên. Ngày nay, dấu tích còn sót lại chỉ duy nhất là một tấm bia ghi dòng chữ vụ thảm sát tại Tổng Chúp, xã Hưng Đạo, huyện Hòa An. Quân Trung Quốc xâm lược dùng cọc tre, búa bổ củi đập chết 43 phụ nữ và trẻ em quăng xuống giếng nước. Ngày 14 tháng 3 năm 1979, tại Minh Tâm, Nguyên Bình, Cao Bằng, một đại đội chủ lực của Trung Quốc bị lực lượng địa phương của Việt Nam vây hãm, đã phải hạ súng đầu hàng vô điều kiện. Ngày 15 tháng 3 năm 1979, quân Trung Quốc rút lui khỏi thị xã Cao Bằng và huyện Hòa An. Ngày 16 tháng 3 năm 1979, Trung Quốc rút khỏi Trùng Khánh, Quảng Hòa và Thạch An. Ngày 17 tháng 3 năm 1979, quân Trung Quốc rút khỏi Trà Lĩnh. Ngày 18 tháng 3 năm 1979, Trung Quốc rút khỏi Hà Quảng và Thông Nông. Nhà báo Nayan Chanda, người sáng lập và là tổng biên tập của tạp chí trực tuyến chuyên viết về toàn cầu hóa của Mỹ,
người từng có mặt ở Việt Nam cả trước và sau khi Việt Nam thống nhất, đã mô tả về những gì ông chứng kiến tận mắt tại Cao Bằng như sau. Sau chiến cuộc, trong một chuyến đi Cao Bằng, tôi thật sự giật mình vì quân Trung Quốc đã san bằng gần như tất cả những gì có trên mặt đất, từ những tòa nhà công cộng cho đến bưu điện, trường học. Những ngọn đồi xanh tươi trở nên hoang tàn vì bom đạn. Trên mặt trận Hà Tuyên, ngày 7 tháng 3 năm 1979, trên đường rút quân, một trung đoàn quân Trung Quốc đã tập kích vào chốt 1902, khu vực Dì Thàng, là địa bàn giáp ranh của hai xã Lũng Táo và Ma Lé thuộc tỉnh Hà Giang ngày nay. Nơi đây đang có khoảng 100 bộ đội Việt Nam trấn giữ. Trung Quốc bắn nhiều loạt đạn vào chốt này nhằm phá hủy chốt giữ của Việt Nam và tiêu diệt lực lượng quân Việt Nam tại đây. Do Trung Quốc tập kích bất ngờ, lực lượng bộ đội Việt Nam tại đây rất mỏng, nên Trung Quốc nhanh chóng chiếm được chốt và tiến hành đốt phá trước khi rút quân. Hầu hết bộ đội Việt Nam tử trận, chỉ còn khoảng 20 bộ đội rút lui được vào rừng. Trung Quốc tiếp tục rút quân trên hướng về khu vực biên giới. Trên đường rút quân, Trung Quốc tiếp tục tàn phá cơ sở vật chất, đốt phá các bản làng và lùng sục tàn sát người dân địa phương. Từ ngày 6 tháng 3 năm 1979, tại các mặt trận Lai Châu, Hoàng Liên Sơn và Quảng Ninh, phía Trung Quốc vừa rút quân, vừa đánh phá, gây nhiều thiệt hại về người và của đối với người dân Việt Nam thuộc các vùng giáp biên giới. Ngày 18 tháng 3 năm 1979, Trung Quốc tuyên bố hoàn tất việc rút quân khỏi Việt Nam. Mặc dù tuyên bố hoàn tất việc rút quân, nhưng trên thực tế, từ sau ngày 18 tháng 3 năm 1979, phía Trung Quốc vẫn chiếm đóng trái phép một số điểm cao thuộc các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Tuyên của Việt Nam. Có nơi Trung Quốc đã tiến sâu vào lãnh thổ Việt Nam từ vài trăm mét đến vài km, thường xuyên gây xung đột vũ trang, làm cho tình hình hai nước luôn căng thẳng, kéo dài đến năm 1991. Cuộc chiến kết thúc để lại rất nhiều hậu quả nặng nề cho cả hai bên. Về mặt quân sự, tổng thương vong của Trung Quốc trên toàn mặt trận 6 tỉnh biên giới phía Bắc Việt Nam là hơn 63.000 binh sĩ trong tổng số 600.000 quân tham chiến. Ngoài ra, khoảng 280 xe tăng Trung Quốc trong tổng số 600 xe tăng được sử dụng trong toàn cuộc chiến, khoảng 270 xe quân sự, 95 khẩu pháo và dàn phóng hỏa tiễn, cùng rất nhiều xe thiết giáp bị Việt Nam phá hủy. Trong khi đó, phía Việt Nam đã huy động 250.000 quân phòng thủ, chặn bước tiến của quân Trung Quốc trên tất cả các hướng và thiệt hại khoảng 37.000 quân. Đó là chưa kể hàng ngàn du kích địa phương tử trận cùng hàng ngàn dân thường bị tàn sát. Các phương tiện chiến tranh của Việt Nam hầu hết đã bị phía Trung Quốc hủy diệt. Đa số các cơ sở quân sự và đồn biên phòng bị tàn phá nặng nề. Về mặt kinh tế, cuộc chiến tại 6 tỉnh biên giới phía Bắc đã gây ra những thiệt hại hết sức nặng nề về kinh tế cho Việt Nam. Các thị xã Lạng Sơn, Cao Bằng, thị trấn Cam Đường bị hủy diệt hoàn toàn trước sự tàn bạo của lính Trung Quốc. 320 xã, 735 trường học, 428 bệnh viện, bệnh xá, 41 nông trường, 38 lâm trường, 81 xí nghiệp, hầm mỏ và 80.000 hecta hoa màu bị tàn phá, 400.000 gia súc bị giết và bị cướp. Khoảng một nửa trong số 3,5 triệu dân bị mất nhà cửa, tài sản và phương tiện sinh sống. Về phía Trung Quốc, cuộc chiến ngắn ngủi này đã tiêu tốn của nước này khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ lúc bấy giờ, tương đương với khoảng 4,9 tỷ đô la Mỹ, tức là hơn 111.500 tỷ Việt Nam đồng theo thời giá năm 2021 và làm ảnh hưởng tới quá trình cải tổ kinh tế. Phía Việt Nam tổn thất về mặt kinh tế là lớn hơn rất nhiều và không thể đo đếm được. Hàng loạt thị xã biên giới bị san phẳng phải tái thiết lại từ đầu. Về mặt chính trị, ngoại giao, về lâu dài, cuộc chiến mở đầu cho hơn 10 năm căng thẳng trong quan hệ và xung đột vũ trang dọc biên giới giữa hai quốc gia, buộc Việt Nam phải thường xuyên duy trì một lực lượng quân sự khổng lồ dọc biên giới, gây hậu quả xấu đến nền kinh tế, sinh hoạt và sản xuất của người dân vùng biên giới bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Ngoài ra, nhiều cột mốc biên giới cũng bị quân Trung Quốc phá hủy, gây khó khăn cho việc hoạch định biên giới sau này. Khi quân Trung Quốc rút khỏi Việt Nam vào tháng 3 năm 1979, Trung Quốc tuyên bố họ không tham vọng dù chỉ một tấc đất lãnh thổ Việt Nam. Nhưng trên thực tế, quân Trung Quốc chiếm đóng khoảng 60 km vuông lãnh thổ có tranh chấp mà Việt Nam kiểm soát trước khi chiến sự nổ ra. Tại một số nơi như khu vực quanh Hữu Nghị Quan gần Lạng Sơn, quân Trung Quốc chiếm đóng các lãnh thổ không có giá trị quân sự nhưng có giá trị biểu tượng quan trọng. Tại các nơi khác, quân Trung Quốc chiếm giữ các vị trí chiến lược quân sự làm bàn đạp để từ đó có thể tiến đánh Việt Nam bất cứ lúc nào. Tính đến tháng 3 năm 1983, Trung Quốc còn chiếm giữ 89 điểm của Việt Nam. Việc Trung Quốc chiếm đóng các lãnh thổ biên giới làm cho Việt Nam phản ứng gay gắt và giữa hai phía nổ ra một loạt trận giao tranh nhằm giành quyền kiểm soát các khu vực đó.
từ tháng 3 năm 1979 đến hết tháng 9 năm 1983, Trung Quốc đã cho lực lượng vũ trang xâm nhập vào biên giới Việt Nam gần 49.000 vụ. Trong đó, xâm nhập biên giới trên bộ là hơn 7.300 vụ có nổ súng, khiêu khích, xâm nhập vùng biển là gần 29.000 vụ, xâm nhập vùng trời biên giới là hơn 12.700 vụ, với hơn 2.000 tốp máy bay. Trung Quốc bắn pháo thường xuyên vào các vùng dân cư, tiếp tục lấn chiếm đất đai, xâm canh, xâm cư, di chuyển, đập phá cột mốc, dựng bia, chôn mộ trong đất Việt Nam. Xung đột biên giới giữa Việt Nam và Trung Quốc vẫn tiếp diễn cho đến năm 1991, trong đó cao trào nhất là vào các năm 1984 và 1985. Đến giai đoạn năm 1991-1992, Trung Quốc và Việt Nam bắt đầu bình thường hóa quan hệ. Trên phương diện quan hệ quốc tế, cuộc chiến Việt Trung năm 1979 cho thấy rằng Trung Quốc, với sự ủng hộ từ phía Hoa Kỳ, sẵn sàng can thiệp quân sự vào Việt Nam, một quốc gia cộng sản từng là đồng minh trong nhiều năm. Kết quả cuộc chiến cho thấy Trung Quốc bất lực trong việc hỗ trợ đồng minh Khmer Đỏ trong cuộc chiến với Việt Nam và thất bại trong việc điều chỉnh quan hệ ngoại giao để tăng cường ảnh hưởng ở khu vực Đông Nam Á. Bài học từ cuộc chiến này nhắc nhở người Việt luôn cảnh giác cao độ trong bất kỳ hoàn cảnh nào đối với nước láng giềng Trung Quốc. Nếu thấy video này có ích, hãy chia sẻ và cho nó một like. Trên màn hình là một số video hay ho khác dành cho bạn. Hãy lựa chọn, nhấn vào nó để tiếp tục thưởng thức. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.